Các cụ dạy không được nhìn mặt mà bắt hình rong quả không sai một chút nào. Tại xứ sở kim chi xa xôi có một nhóm người nhìn bên ngoài chỉ là những nhân viên giao mì phèn chúa, nhưng thật ra họ lại có những sức mạnh tuyệt cả là vời. Mỗi khi màn đêm buông xuống, mỗi khi cảm nhận được đám quỷ độc ác đang lộng hành làm hại những người dân vô tội, họ sẽ lập tức lên đường truy tìm ác quỷ, sau đó căng cơ đuýt thích cơ mong chiến đấu tiêu diệt cái ác. Trên hành trình truy tìm ác quỷ, nhóm săn quỷ sẽ gặp những khó khăn trở ngại nào, những sự cố giờ khóc giờ cười nào đang chờ đón cả nhóm. Mọi người hãy cùng kênh review thưởng thức bộ phim thú vị này nhé. Trên một chiếc xe bus chở những mầm non tương lai của đất nước tung tăng tới trường học những điều hay lẽ đẹp, một cô bé vui vẻ tặng bác tài xế một cái sticker màu hồng Pinky rất là dễ thương. Nhưng chả hiểu sao khi nhìn thấy dòng chữ bạn thật tử tế trên sticker, bác tài xế lại lộ ra một nụ cười kỳ dị đến mức không thể kỳ dị hơn. Lúc này trong mắt của bác tài xế bỗng chuyển thành màu đỏ. Có lẽ ông ta đã bị quỷ nhập. Khi chiếc xe bus tiến vào lãnh địa, Hana lập tức cảm nhận được sức mạnh của thế lực hắc ám. Con quỷ lái xe bus đâm ngang đâm dọc, lạng lách đánh võng như dân tổ mà chẳng ngán bố con thằng nào. Giáo viên lập tức lên nhắc nhở tài xế lái xe chậm một chút vì đám trẻ sợ một, còn giáo viên thì sợ 10. Thấy đèn giao thông đã nhảy sang màu đỏ, con quỷ phấn khích cười như đầy ươi ăn chuối. Đúng như những gì mọi người đã lường trước, chiếc xe con phía trước bị hất văng giữa không trung. Hana vừa đuổi theo chiếc xe bus điên vừa báo cáo vị trí cho mọi người trong nhóm. Cú va chạm chấn động khi nãy khiến cô giáo chìm vào cơn mê. Thấy lũ trẻ sợ hãi bật khóc, con quỷ cảm thấy phấn khích hơn bao giờ hết. Lúc này con quỷ như xào ke quá liều, lái xe lao thẳng về phía công trường trước mặt. Thấy vậy, công nhân tại công trường hoảng hốt tránh đường vì chưa muốn đi chầu Diêm Vương. Nhưng thật không may khi có hai công nhân đeo tai nghe làm việc cho đỡ ồn. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông, chân ma ốc xuất hiện như một vị thần cứu hai người một mạng. Tuy không thể khiến chiếc xe bus lì lợm dừng lại, nhưng ma ốc đã thành công chuyển hướng xe. Bà báo vị trí cho mọi người trong đội rồi nhanh chóng quay lại chữa trị cho những công nhân bị thương. Cuối cùng Hana cũng đã đuổi tới nơi. Thấy chiếc xe bus, Hana nhảy từ trên cầu xuống nóc xe như một cao thủ đầu mưng mủ. Thấy Hana qua gương chiếu hậu, con quỷ bỗng cảm nhận được nguy hiểm cận kề. Hắn điên cuồng đánh lái muốn hất văng Hana, nhưng mọi chuyện đâu có đơn giản như vậy bé ơi. Cách đó không xa có một vài chiếc xe đang đỗ bên đường. Không nghĩ nhiều, con quỷ lập tức đánh liều lao thẳng về phía mấy chiếc xe. Vốn tưởng đã cắt đuôi Hana thành công nhưng không. Cô đã ở trên xe tự bao giờ. Cô lập tức tung liên hoàn cước khiến hắn chìm vào cơn mê. Sau khi đánh con quỷ lên bờ xuống ruộng, Hana lập tức ngồi vào ghế lái. Mo Tắc lập tức anh dũng lao lên phía trước chặn đầu xe bus nhằm cưỡng chế chiếc xe dừng lại. Đúng lúc này con quỷ bỗng hồi sinh như được uống thuốc hồi trinh của Phạm Thoại. Hắn hất văng Hana sang một bên rồi siết chặt cổ cô. Vào lúc nguy cấp, ranh giới lãnh địa lại một lần nữa xuất hiện. Khi chiếc xe bus đi vào lãnh địa, cơ thể của Hana lập tức căng tràn nhựa sống. Tầm này thì đừng nói một con quỷ chứ 10 con quỷ cũng chỉ là mũi đốt inox đối với Hana. Thấy vậy, Mo Tắc lập tức lái xe tới điểm lãnh địa tiếp theo rồi đỗ xe ngang đường. Anh quyết định dùng sức mạnh hiếm có khó tìm của mình để chặn chiếc xe bus lại. Cuối cùng Mo Tắc cũng thành công khiến chiếc xe bus dừng lại. Hana cũng có thể thở phào nhẹ nhõm. Tưởng chừng mọi chuyện nguy hiểm đã qua, Hana vội vàng đứng dậy kiểm tra vết thương cho đám trẻ. Nhưng khi cô vừa quay đầu lại đã thấy con quỷ bắt một cô bé đáng thương làm con tin. Hắn dùng kính vỡ kề vào cổ cô bé đe dọa Hana rồi từ từ xuống xe. Giang Moon và Ma Ốc cũng đã đuổi tới nơi nhưng cũng lực bất tòng tâm. Khi con quỷ đang dương dương tự đắc thì cơ thể hắn đột nhiên mất kiểm soát. Lúc này So Moon mang theo hào quang rực rỡ của nhân vật chính xuất hiện như một vị thần. Có lẽ chưa thấy quan tài nên chưa đổ lệ, lúc này con quỷ vẫn nói chuyện ngang như cua. Sau đó con quỷ ôm cô bé nhảy xuống cầu, nhưng còn chưa kịp tiếp đất, cơ thể của con quỷ đã bay lên không trung. Có thể thấy hắn đã quá coi thường sức mạnh của So Moon rồi. So Moon vừa chuyển động cổ tay một cái, cô bé đã rơi vào lòng anh. Cuối cùng anh cũng thành công giải cứu cô bé tội nghiệp. Người ác thường sống thành thơi nhưng ác quỷ thì không may mắn như vậy. Hắn bay xa mãi xa lên không trung rồi rơi mạnh xuống đất. Vừa đứng dậy chưa kịp định hình thì lại bị So Moon hất văng. Sau cùng So Moon dùng năng lực đặc biệt trục xuất con quỷ ra khỏi người đàn ông. Không ngờ người đàn ông xấu số bị quỷ nhập lại chính là một tên tội phạm đang bị truy nã. Anh ta may mắn được So Moon trục xuất con quỷ ra khỏi cơ thể nhưng lại phải vào tù chăn kiến đến mòn đũng quần. Mo Tắc thân là một cảnh sát đã đích thân dẫn anh ta về đồn cảnh sát uống nước chè tâm sự. Ngày hôm sau, So Moon bắt đầu dạy mọi người cách kiểm soát năng lực ngoại cảm. Anh lấy một quả bóng chày ra rồi triệu hồi lãnh địa. Người đầu tiên muốn thử sức mình là Ma Ốc. Bà căng cơ mông đồn cơ đít điều khiển quả bóng. Tuy quả bóng chày có bay lên thật nhưng máu mũi của bà cũng chảy ròng ròng. Vừa quay đầu lại đã thấy Hana chơi đùa với quả bóng một cách hết sức nhẹ nhàng. Người tiếp theo tham gia thử thách chính là Mo Tắc. Anh ta quỳ xuống đất cầu nguyện rồi làm đủ trò con bò nhưng quả bóng vẫn không có dấu hiệu di chuyển. Tới khi máu mũi đầm đìa, quả bóng chày mới động đậy đôi chút. Ngày hôm sau, So Moon và Hana đang đi trên đường bỗng nhìn thấy một cậu bé đang đánh đập tàn nhẫn một chú mèo. Này nhóc, em không được đánh đập động vật, không phải việc của anh. Thứ cậu nhóc ra sức đánh đập lại chỉ là một con gấu bông. So Moon đang định của trách cậu bé vô lễ không biết trên biết dưới thì bỗng nhìn thấy vết thương trên trán cậu. Anh đang định hỏi thăm thì cậu bé đã co giò bỏ chạy. Vừa về tới nhà, cậu bé lại nhìn thấy bố đang đánh mẹ nhẹ thì sang Việt Nam mua thuốc chữa bệnh xương khớp nặng thì về nhà chơi vào ngày rằm và mùng 1. Thấy con trai đã về, ông ta lập tức thay đổi ngữ khí. Cậu bé vốn định bỏ chạy thoát thân nhưng chưa chạy được bao xa đã bị bố tóm cổ. Khi hắn đang định đánh con trai một trận tơi bời hoa lá thì So Moon bỗng xuất hiện. Sau một hồi quan sát, So Moon nhận định người đàn ông đứng trước mặt anh không phải là quỷ, nhưng thông qua ký ức đen tối của hắn, So Moon nhận định hắn chính là một tên cặn bã của xã hội. Khi anh định ra tay dạy cho hắn biết thế nào là lễ hội thì Hana bỗng lên tiếng ngăn cản.
Đứa trẻ còn đang nhìn, không nên để trẻ con nhìn thấy những cảnh không hay như vậy. Nhưng hắn vừa chạy ra tới cửa đã bị Hana chặn lại. Sau khi tự mình đọc ký ức của hắn, Hana phát hiện hắn không những thường xuyên đánh đập vợ con mà còn chuyên đi vay nặng lãi. Vì sự an nguy của hai mẹ con, Hana lập tức báo cảnh sát tố cáo người đàn ông bạo lực gia đình. Tối đó hai mẹ con dẫn nhau tới quán mì Ma Ốc cũng nhiệt tình đón tiếp hai người. Đúng lúc này Mo Tắc cũng đã quay về quán. Không những vậy, anh còn đem theo kết quả điều tra của người đàn ông ban sáng. Sau khi điều tra, Mo Tắc phát hiện ngoại bạo lực gia đình hắn ta còn phạm không ít những tội danh khác. Chính vì vậy hắn sẽ phải ngồi tù bóc xấp lịch khá dày. Nghe xong, Ma Ốc căn dặn hai mẹ con kể từ nay về sau nếu gặp chuyện hãy cứ tới đây. Sau đó bà cầm tay người phụ nữ nghèo khổ giữa trời đông giá rét dặn dò, bất cứ khi nào cô cần chỉ cần gọi một tiếng bọn họ sẽ kề vai sát cánh bên cô. Cùng lúc đó một đôi tình nhân trẻ đang đi hâm nóng tình cảm ở một vùng ngoại ô Trung Quốc. Họ vuốt ve nhau, trao cho nhau những cục đờm béo ngậy. Không những vậy, trên bàn rượu còn bày đầy vũ khí. Không cần nói cũng biết hai người cũng chẳng phải hạng tốt đẹp gì cho cam. Lúc này một con xe bỗng dừng bên ngoài biệt thự. 4 thành viên trong đội săn quỷ hừng hực khí thế bước xuống. Họ dự định sau khi tiêu diệt mấy con quỷ này sẽ tới Hàn Quốc vi vu một chuyến. Vừa bước chân vào phòng, người phụ nữ đã phát hiện vô số những thi thể nằm la liệt khắp nơi. Trong góc nhà có một người đàn ông đang run như cầy sấy. Đang định an ủi người đàn ông thì cô lại phát hiện người phụ nữ nằm dưới đất vẫn còn dấu hiệu của sự sống. Khi cô đang chữa trị cho người phụ nữ thì người đàn ông ngồi trong góc đột nhiên mở miệng. Sao cô có thể làm như vậy được? Cô có thể biểu diễn thêm một lần nữa không? Nào làm đi, chữa cho tôi đi. Không ngờ người đàn ông khi nãy còn đang ngồi run lẩy bẩy lại chính là một con quỷ. Con quỷ nhấc người phụ nữ đang nằm hấp hối lên, đâm một nhát vào bụng rồi ném cô ta vào lòng người phụ nữ săn quỷ. Nhân lúc cô không để ý, con quỷ đã lao tới một nhát cắt lìa cổ cô. Sau khi đi về nơi Tây Phương Cực Lạc, linh hồn người phụ nữ cũng trục xuất khỏi cơ thể. Thấy vậy, con quỷ liền ngồi xuống hút lấy hút để linh hồn của cô. Cùng lúc đó một thợ săn quỷ khác đã lẻn vào trong phòng. Anh lén lút đi về phía Pin Wang mà không hề hay biết hắn đã phát hiện hành tung của anh từ bao giờ. Pin Wang tung đồng xu lên trời rồi lẩm bẩm, nếu ra mặt ngửa thì mày còn đường sống, chứ nếu ra mặt sấp thì thôi mày xác định luôn đi. Rõ ràng đồng xu đã ra mặt ngửa nhưng hắn lại dùng siêu năng lực khiến đồng xu chuyển thành mặt sấp trong nháy mắt. Khi bị lôi xình xịch tới trước mặt Pin Wang, thợ săn quỷ tung một cước đá văng khẩu súng. Dù biết là sẽ đau nhưng hai người vẫn lao vào đánh nhau tơi bời hoa lá. Nhưng về cơ bản hai người hoàn toàn không cùng đẳng cấp. Trước một con quỷ có tiếng trong vùng, thợ săn quỷ hoàn toàn không có cơ hội ra tay thể hiện bản lĩnh đàn ông. Nguồn năng lượng thanh khiết của thợ săn quỷ khiến mắt Pin Wang đỏ ngầu. Đúng lúc này, người có năng lực mạnh nhất nhóm cũng chính là ông chú tóc trắng cũng đã xuất hiện. Ông vừa tung một cước, Pin Wang đã bị hất văng một dặm. Ông chú tung đòn tấn công liên tội khiến Pin Wang không kịp trở tay. Mặc dù bị đánh tơi tả nhưng Pin Wang lại vô cùng phấn khích. Vốn định điều khiển súng bắn lén nhưng anh đã đánh giá quá thấp siêu năng lực của ông chú này. Cuối cùng ông chú cũng đã cướp được súng, nhưng tới khi bóp cò ông mới phát hiện đây chỉ là một cái bẫy của con quỷ xảo quyệt Pin Wang. Không ngoài dự đoán, Pin Wang lại thản nhiên ngồi hút linh hồn của ông chú. Nhưng lần này cơ thể anh có sự thay đổi rõ ràng. Năng lực của ông chú tóc ngắn khiến Pin Wang mạnh hơn rất nhiều. Một thợ săn quỷ khác đang lang thang như mèo hoang chó dại thì nữ quỷ Gelly bỗng xuất hiện tấn công từ phía sau. Khi Gelly chạm tay vào người anh, thợ săn quỷ đã đọc được ký ức của hai con quỷ này không những đã đặt vé máy bay tới Hàn Quốc mà còn tàn nhẫn giết hại biết bao người vô tội. Thấy thợ săn quỷ biết những bí mật thầm kín trong lòng mình, Gelly vô cùng kinh ngạc. Sau khi hút linh hồn của thợ săn quỷ, Gelly cũng có những triệu chứng tương tự Pin Wang. Khi Gelly đang nằm gục trên ghế thì Gong từ đâu lững thững bước ra. Thấy vết thương trên cổ cô, hắn liền dùng sức mạnh chữa trị. Có thể thấy Gong đã có được sức mạnh chữa lành của nữ thợ săn quỷ. Lúc này Gelly cũng nhận ra bản thân đã có năng lực đọc ký ức của người khác. Khi cả hai đang vui vẻ ăn mừng thì Pin Wang bỗng bước ra, khắp người hắn đều là những vệt máu đen ngòm. Lúc này hắn đã có trong mình một nguồn sức mạnh đáng kinh ngạc. Cuối cùng cũng đã đến lúc Pin Wang có thể quay về Hàn Quốc. Thời của anh tới rồi. Sau khi tiễn đội săn quỷ Trung Quốc đi chầu Diêm Vương, 3 con quỷ tiện tay hút linh hồn của họ. Sau đó chúng mang theo dã tâm lớn quay về Hàn Quốc. Chúng muốn tạo nên một thế giới hoàn toàn khác, một thế giới mà chúng có thể làm bá chủ. Không lâu sau, đội săn quỷ Hàn Quốc cũng đã nhận được tin dữ, có thể đoạt hồn của thợ săn quỷ thì 3 con quỷ này chắc hẳn không phải dạng vừa mà là dạng rất rộng. Cả nhóm vô cùng đau đầu khi phải đối mặt với kẻ thù mạnh như vậy. Thợ săn quỷ thì ngày càng vơi bớt, còn ác quỷ đoạt hồn của thợ săn thì đông như quân nguyên. Kể từ nay về sau, trận chiến giữa cái thiện và cái ác sẽ ngày càng không cân tài cân sức. Trong lúc mọi người đang tìm cách đối phó, Hana bỗng cảm nhận được nguy hiểm đang rình rập con cá mập. Hai mẹ con đáng thương kia khó khăn lắm mới yên ổn được ít hôm thì đám người cho vay nặng lãi đã nhao nhao lao tới kiếm chuyện. Hóa ra lão chồng không có tiền trả nợ nên đã ký vào giấy bán thận. Ấy vậy mà thận chưa kịp bán đã phải lê thân xác héo mòn vào tù bóc lịch. Theo lý lẽ của bọn giang hồ thì hai mẹ con đương nhiên phải thay chồng trả nợ. Một tên mặc áo blue chân nam đá chân chiêu bước ra kéo lê người mẹ vào phòng phẫu thuật. Thấy vậy cậu bé điên cuồng gào khóc gọi mẹ. Tên lang băm kia tiêm thuốc mê cho người mẹ xong lại bước ra. Hắn dùng ánh mắt đều giả nhìn cậu bé rồi nói, hiện giờ tỷ lệ sinh ở Hàn Quốc rất thấp cho nên cậu bé cũng là một món hàng khá được giá. Hắn nhấc bổng cậu bé lên rồi liếm mép liên tục. Nhìn hắn giống như đang muốn ăn tươi nuốt sống cậu bé đáng thương. Khi mũi kim sắp được đặt xuống mông cậu bé, lãnh địa bỗng xuất hiện. Tên lang băm đột nhiên không thể kiểm soát được đôi bàn tay dơ bẩn của mình. Cánh cửa mở ra, biệt đội săn quỷ xuất hiện nhìn họ lúc này oách xà lách như 5 anh em siêu nhân. Một tên nằm mơ bắt con tưởng bở cứ ngỡ bắt được gái xinh, ai ngờ lại bị Hana đánh cho sấp mặt lờ.
Mo Tắc cũng bay lên không trung vung một cú tát như trời giáng vào mặt một tên côn đồ. Những thành viên khác cũng không chịu thua kém miếng nào. Cả đội cùng nhau đánh cho đám côn đồ nhìn thấy cả ông bà ông vải đang vẫy tay gọi xuống suối vàng thì thôi. So Moon vừa đi thong dong về phía trước vừa dùng siêu năng lực khống chế tên lang băm. Tên lang băm vốn định rút dao ra xử So Moon nhưng hắn căn bản không phải đối thủ của anh. So Moon tung một cước cho hắn học bay làm cơ trưởng. So Moon vội vàng chạy vào phòng phẫu thuật kiểm tra tình hình. Sau khi kiểm tra anh liền an ủi cậu bé đang khóc nức nở rằng mẹ cậu không gặp vấn đề gì nghiêm trọng. Anh đeo tai nghe cho cậu bé rồi nói chỉ cần cậu đếm đến 100 thì mẹ sẽ tỉnh lại. Cậu bé cũng ngoan ngoãn làm theo những gì So Moon nói. Lúc này đám xã hội thâm đã không còn khả năng chống trả. Một tên định bỏ trốn nhưng chưa kịp ra tới cửa Hana đã chặn đường hắn. Sau một hồi thương lượng không mấy tốt đẹp, Hana vỗ má yêu thương khiến tên công đồ đau đớn gọi cha khóc mẹ. Tên cầm đầu cũng định bỏ chạy nhưng So Moon không cho hắn cơ hội. Anh nhấc bổng hắn lên không trung khiến hắn sợ hãi chỉ biết túm chặt lấy xà ngang. Khi mấy người đang chơi đùa vui vẻ, tên lang băm bỗng lồm cồm bò dậy cầm dao ném về phía đứa bé. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông chân, Mo Tắc đã kịp thời ngăn cản. Trời đất quỷ thần ơi, cuối cùng Mo Tắc cũng có thể sử dụng khả năng ngoại cảm của mình. Ma ốc cũng sử dụng năng lực của mình để chữa trị cho người mẹ. Đúng như những gì So Moon nói, khi cậu bé đếm đến 100 mở mắt ra đã nhìn thấy mẹ tỉnh lại. Mọi chuyện cũng đã qua, hai mẹ con ôm chặt lấy nhau bật khóc. Sau cùng cả nhóm phải dọn dẹp hiện trường. Suy đi tính lại, cuối cùng cả nhóm quyết định tạo hiện trường giả thành một cuộc hỗn chiến giữa các băng đảng. Sau khi cứu được hai mẹ con Jun Hui từ tay đám xã hội thâm, cộng thêm việc Jun Hui sắp tới tuổi bước vào đại học chữ to đi tìm con chữ, So Moon quyết định tìm cho cậu bé một gia sư thật nhiệt tình. Không ngoài dự đoán của tất cả mọi người, So Moon đã tới tìm hai người bạn thân nhất của mình. Nghe thấy có việc làm kiếm đồng ra đồng vào trang trải cuộc sống, hai người đều hết sức hăng hái. Trong lúc trí chóe, So Moon vô tình chạm vào tay hai người. Sau khi đọc ký ức của cả hai, anh kinh ngạc khi phát hiện hai đứa bạn thân của mình đã yêu nhau từ bao giờ. So Moon ngơ ngác không tin vào mắt mình khi thấy cảnh tượng hai đứa bạn thân cho nhau ăn cháo lưỡi. Nhóm xã hội thâm bắt cóc hai mẹ con Jun Hui cũng bị Mo Tắc dẫn về đồn cảnh sát tham quan. Lũ côn đồ đã bị xóa sạch sành xanh trí nhớ nên cảnh sát kết án nội bộ đấu đá đánh nhau tơi bời hoa lá. Sau khi học được tí gọi là khả năng ngoại cảm, Mo Tắc dương dương tự đắc muốn khoe khoang với mọi người. Nhưng chớ trêu thay, đó lại chỉ là khả năng bộc phát nhất thời. Còn bây giờ anh chỉ có thể nhấc được một con cá khô. Người đàn ông có quả đầu bát úp đang hot phân bò này sắp phải trải qua một cột mốc quan trọng trong đời. Anh chàng này tên Jeok Bong. Jeok Bong tính cách hiền lành ngoan ngoãn, nhà nuôi bò nhưng từ khi sinh ra đã mang đậm nét tấu hề trong người. Hôm đó là ngày Jeok Bong đi xem mắt, nhưng vừa mới tới đối tượng xem mắt đã phát hiện Jeok Bong chỉnh ảnh hơi quá tay. Cô vốn định quay người đánh bài chuồn nhưng Jeok Bong đã nhanh mắt nhìn thấy. Từ đầu đến cuối buổi xem mắt, Jeok Bong chỉ thao thao bất tuyệt về câu chuyện phân bò khiến cô gái nổi hết cả da gà da vịt. Cô thẳng thừng nói mọi người đều thích những người thú vị như Jeok Bong nhưng cô đây không phải là một thí dụ. Nói đoạn cô vội vàng co giò bỏ chạy. Cô gái đi vội tới nỗi bỏ quên cả điện thoại. Jeok Bong thật thà vội cầm điện thoại đuổi theo cô gái. Đúng lúc này Mo Tắc lái xe đi ngang qua vô tình bắt gặp hai người. Thấy cô gái sắp bị xe tải đâm trúng, Jeok Bong đã anh dũng hy sinh thân mình che chắn cho cô. Hành động trượng nghĩa nhưng cũng có phần dại gái của anh đã va phải sự chú ý của Mo Tắc. Anh bám theo Jeok Bong tới tận bệnh viện. Thấy cha của Jeok Bong gào khóc đau khổ vì con trai, Mo Tắc bỗng nảy ra một ý tưởng vô cùng táo bạo. Tinh thần trượng nghĩa vì nước quên thân vì dân phục vụ của Jeok Bong chính là phẩm chất đáng quý mà một thợ săn quỷ cần có. Không lâu sau, Wigen triệu hồi linh hồn của Jeok Bong tới vườn địa đàng rồi nói qua tình hình. Sau khi gặp tai nạn, Jeok Bong đã trở thành người thực vật. Nghĩ đến cuộc đời ngắn ngủi cả ngày chỉ biết cầm sẻng hót phân bò chứ chưa được cầm tay cô gái nào, Jeok Bong không can tâm tình nguyện ra đi. Thấy vậy, Wigen liền cho anh thêm một cơ hội. Nếu Jeok Bong đồng ý gia nhập hội săn quỷ thì bà sẽ giúp anh tỉnh dậy từ cơn mê. Wigen cũng không quên giải thích cho Jeok Bong biết về sứ mệnh và những nguy hiểm thợ săn quỷ phải đối mặt. Jeok Bong lo lắng bản thân cả đời chỉ biết hót phân bò, ngoài ra không biết làm một cái gì sẽ ảnh hưởng tới cả đội. Nhưng điều kiện quan trọng nhất để trở thành một thợ săn quỷ chính là có một trái tim lương thiện sẵn sàng hy sinh thân mình để cứu người khác. Mà Jeok Bong thì lại over hợp với điều kiện này. Nghe vậy, Jeok Bong liền quay sang hỏi về môi trường làm việc, mức lương và chính sách đóng bảo hiểm các kiểu thể loại. Nghe xong, Wigen cũng phải ngơ ngàng bật ngửa. Tại tòa tuyên án đang xét xử một vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Lúc này Minji, vợ của Ju Seok, cũng có mặt tại tòa án để xem kết quả xét xử. Cô và Ju Seok cũng là một trong những thanh niên số nhỏ bị hại. Hai người đã bị lừa hết số tiền vất vả tích góp biết bao năm qua. Thế nhưng chủ mưu của vụ lừa đảo đã tự tìm đường đi chầu Diêm Vương, còn nghi phạm Park Seong Uk chỉ bị kết án 2 năm tù giam. Không những vậy, hắn còn được quản chế có A Cay con chim cú không cơ chứ. Thấy có người ra, họ liền nhao nhao lao tới xâu xé. Thế nhưng đối phương chỉ là thế thân mà thôi. Minji đáng thương cũng rất muốn bước tới đòi lại công bằng nhưng nghĩ đến chồng cô lại chọn cách từ bỏ. Cảm thấy trong người không được khỏe, Minji vội vàng tìm đường rời khỏi đây. Phía bên này, tên Park Seong Uk cũng thành công trốn vào thang máy dưới sự bảo vệ của vệ sĩ. Đúng lúc này thang máy lại gặp sự cố, camera an ninh cũng bị làm nhiễu. Một lúc sau thang máy hoạt động lại bình thường, Park Seong Uk mới có thể thở phào nhẹ nhõm. Nhưng khi cửa thang máy mở ra, Seong Uk bỗng nghệt mặt ra như mất sổ gạo. Hey Slow anh Park, dạo này anh vẫn khỏe chứ? Không để Seong Uk đợi lâu, mấy con quỷ nhanh chóng đánh ngất đám vệ sĩ rồi ném ra ngoài thang máy. Sau khi 3 con quỷ bước vào thang máy cũng đóng sầm cửa lại. Park Seong Uk bị chặn trong thang máy hết mực cầu xin một con đường sống. Hóa ra Pin Wang mới chính là chủ mưu của vụ lừa đảo.
Lần này chúng đích thân tới đây vì muốn lấy lại khoản tiền Park giấu Park mang đi. Nghe Park Seong-uk nói dối không biết số tiền đó đang ở đâu, Kelly lập tức tung một cước khiến hắn quỳ xuống dưới chân Pin Wang. Pin Wang lập tức dùng siêu năng lực khống chế Seong-uk khiến hắn tự bóp cổ mình rồi quật vào tường. Tiếp đó Kelly liền nhấc Seong-uk dậy bắt đầu đọc trí nhớ của hắn. Đúng lúc này cửa thang máy bỗng mở ra, ba con quỷ cùng quay đầu lại nhìn thì thấy Minji đang đứng ở bên ngoài. Minji vẫn còn chưa kịp định thần chuyện gì đang xảy ra thì Kelly đã kéo cô vào thang máy. Bên ngoài tòa nhà bỏ hoang, những người bị Seong-uk lừa vẫn đang dùng hết sức bình sinh để biểu tình. Một trong số những người biểu tình đổ cả một can xăng lên người để chứng tỏ sự bất mãn của bản thân. Thấy vậy, Ju Seok cũng là một trong những người lính cứu hỏa đứng gần đó liền ra sức khuyên nhủ đối phương. Bản thân Ju Seok cũng là một trong những người bị hại. Ju Seok vốn định dùng cảnh ngộ của mình để thuyết phục đối phương, nhưng người đó lại nói anh vẫn còn người nhà, còn hắn thì tiền bạc tiêu tan, tiền tài tiêu tán. Nói xong hắn liền châm lửa. Ju Seok lập tức chạy tới ngăn cản, nhưng trong lúc hai người giằng co hắn đã va phải thùng lửa bên cạnh đó. May thay cuối cùng đội cứu hỏa cũng cứu được anh ta vì đã có sự chuẩn bị từ trước. Khi Ju Seok đang đứng bên xe cứu hỏa băng bó vết thương, đồng nghiệp bỗng hớt hải chạy tới báo cho anh tin dữ. Người ta phát hiện Minji và Seong-uk cùng nằm la liệt trong thang máy. Seong-uk mất ý thức, còn Minji cũng bị thương nặng. Khi Ju Seok tới nơi Minji đang nằm thoi thóp chờ đợi ông bà tới đón về nơi chín suối, Ju Seok nắm chặt tay vợ liên tục nói lời xin lỗi. Nhưng sau khi nhìn thấy chồng lần cuối, dấu hiệu sống của Minji dần hạ xuống. Khi So Moon và Hana tới nơi, Minji đã đi chầu Diêm Vương do vết thương quá nặng. Ju Seok đau đớn trơ mắt đứng nhìn vợ cứ vậy mà ra đi. Không lâu sau, Ju Seok tổ chức đám tang cho Minji. Biệt đội săn quỷ cũng tới chia buồn cùng gia đình anh. Ju Seok đứng ngây như phỗng vì đã mất đi người con gái anh yêu nhất cuộc đời này. Khi đồng nghiệp tới chia buồn, Ju Seok bỗng hỏi thăm tình hình của người đàn ông muốn thiêu thân trước đó. Nghe đồng nghiệp nói nhờ có anh mà hắn ta đã giữ được một mạng. Ai ngờ Ju Seok lại nói vì sao hắn ta vẫn còn sống. Vì sao một người coi thường sự sống như hắn lại bình an vô sự, còn người khát khao được sống như Minji lại phải đi chầu Diêm Vương? Tại sao Ju Seok lại phải cứu người để rồi không kịp nói lời từ biệt Minji? Vận mệnh tàn khốc đã cướp đi người vợ yêu dấu của Ju Seok. Vợ yêu mãi mãi ra đi, chút ánh sáng heo hắt cuối cùng của Ju Seok cũng theo đó mà tắt ngấm. Ju Seok thề sẽ không bao giờ tha thứ cho người đã sát hại Minji. Cảnh ngộ đáng thương của gia đình Ju Seok cũng khiến So Moon sầu não nề. So Moon liền hỏi Wigen xem linh hồn của Minji đã tới Dung chưa, nhưng Minji không thể tiết lộ những chuyện không liên quan đến quỷ. Bà an ủi So Moon nếu Minji là người tốt thì sẽ có một ngày cô được đưa tới Dung. Lúc này ba con quỷ cũng thuận lợi lấy được khoản tiền khổng lồ từ chỗ Seong-uk. Kelly và Gong vui vẻ ăn mừng chiến công lừng lẫy, chỉ mình Pin Wang trầm tư nhìn ra cửa sổ. Không ngờ sau khi hút hồn của thợ săn quỷ thì ác quỷ cũng có khả năng nhìn thấy lãnh địa. Để nhanh chóng tuyển thêm người mới cho đội săn quỷ, nhóm Wigen ra sức thuyết phục Jongkook kèm cặp Jeokbong. Nhưng Jongkook vốn đã không thích anh chàng hot phân bò Jeokbong cho nên nói gì cũng không chịu đồng ý. Bất đắc dĩ cả nhóm đành phải hùa vào uy hiếp sẽ tước tư cách ở lại Dung của Jongkook. Quả nhiên sau khi nghe xong, thái độ của Jongkook lập tức thay đổi, còn nhanh hơn cả cách người yêu cũ lật mặt. Cứ như vậy Jeokbong từ cõi chết trở về như một phép màu. Sau khi tỉnh dậy, trên bàn tay của Jeokbong bỗng mọc một chiếc nốt ruồi đen để triệu hồi linh hồn ác quỷ. Tóc của anh cũng biến thành tóc xoăn để phù hợp với tiêu chuẩn của thợ săn quỷ. Mo Tắc là người đầu tiên xuất hiện, cũng chính là người đầu tiên giới thiệu danh phận với Jeokbong. Tiếp đó Mo Tắc tận tình đưa Jeokbong về quán mì. Mọi người đều rất vui vẻ khi có thành viên mới gia nhập nhóm. Tuy Jeokbong lớn tuổi hơn So Moon nhưng trong đội săn quỷ So Moon vẫn là tiền bối của anh ta. Thân là người giới thiệu, Mo Tắc vô cùng kỳ vọng vào Jeokbong. Khi mọi người giới thiệu tới Hana, Jeokbong độc thân từ trong trứng bỗng trúng tiếng sét ái tình. Anh nhiệt tình làm thân với Hana nhưng lại không cẩn thận chạm vào giới hạn của cô. Hana không thích sợ săn quỷ khác biết được ký ức của mình. Chính vì vậy Jeokbong bị cô đánh một trận tơi bời hoa lá. Thấy vậy So Moon liền gọi mọi người tới cùng nhau chụp một bức ảnh. Đây cũng là một trong những nghi thức quan trọng của cả đội. Mọi người trong bức ảnh thề nguyện sẽ còn sống cho tới những giây phút cuối cùng. Cứ như vậy Jeokbong trở thành một thành viên chủ chốt của đội săn quỷ. Phía bên này Ju Seok vẫn đang đắm chìm trong nỗi đau mất vợ. Nhớ lại khoảng thời gian hạnh phúc bên vợ, Ju Seok đã sầu, nay lại càng sầu thêm. Trong lúc Ju Seok đang chìm trong nỗi đau, TV bỗng phát tin Seong-uk đã khôi phục ý thức. Cảnh sát cũng đang tiến hành điều tra anh ta. Tại một công trường bỏ hoang, một người đàn ông bị ném từ trên cao xuống. Dù bị thương nặng nhưng anh vẫn cố gắng lê lết thân xác chạy trốn lưỡi hái tử thần. Người ném anh từ trên cao xuống không ai khác ngoài Gong. Hắn túm cổ áo người đàn ông rồi kéo anh ta đi. Gong kéo người đàn ông lên tầng thượng rồi thẳng tay ném xuống dưới đất. Lúc này Gong bỗng nhìn thấy lãnh địa xuất hiện ở một nơi không xa. Cùng lúc đó So Moon đang đặc biệt huấn luyện cho Jeokbong. Hồi mới vào nghề anh đã phải chịu không ít đòn roi cho nên giờ cũng không thể nương tay với hậu bối được. Ai ngờ Jeokbong cũng không phải dạng vừa. Sau khi túm được chùm lông đầu của So Moon, anh nhất quyết không chịu buông tay. Kết quả chỉ trong một ngày Jeokbong đã bị đánh cho nhìn thấy cả ông bà ông vải đang vẫy tay gọi xuống suối vàng. Thấy Jeokbong bị cho ăn hành tơi tả, Mo Tắc và Ma Ốc trách hai người ra tay quá tàn nhẫn với đồng đội. Nghe vậy Hana thẳng thắn nói Jeokbong hoàn toàn không đủ năng lực để trở thành một thợ săn quỷ chính hiệu. Cô cho rằng Jeokbong đầu óc đã ngu si, tứ chi còn không phát triển. Đúng lúc này Hana bỗng cảm nhận được sức mạnh của thế lực hắc ám. Bởi Jeokbong còn quá non và xanh nên cả nhóm để anh ở lại trong quán rồi lên đường đi diệt trừ cái ác. Trên đường đi Hana cảm thấy có lẽ ba con quỷ này cũng có khả năng nhìn thấy lãnh địa.
So Moon cho rằng có lẽ kẻ thù của họ chính là ba con quỷ đã hút linh hồn của thợ săn quỷ. Thời gian trôi nhanh như lao xe xuống dốc mà không phanh, cuối cùng cả nhóm đã tới tòa nhà bị bỏ hoang. Sau khi So Moon triệu hồi lãnh địa, cả nhóm lập tức chia nhau ra tìm kẻ thù. Do phạm vi của lãnh địa có giới hạn nên So Moon nhắc nhở cả nhóm phải hành động hết sức cẩn thận. Không bao lâu sau, Ma Ốc đã tìm thấy người đàn ông bị ném từ trên cao xuống. Trong quá trình chữa trị, bà phát hiện xương của anh ta đã bị vỡ vụn trông vô cùng thê thảm. Vết thương cũ chưa kịp lành, vết thương mới đã ập đến. Ma Ốc không biết người đàn ông này đã bị giày vò biết bao nhiêu lần. Sau khi tìm thấy Gong ở bãi đỗ xe bên cạnh, Hana lập tức báo tin cho cả nhóm. Thấy bộ dạng cười cợt vênh váo ngáo đá của Gong, Hana lập tức lao tới quyết sống mái với hắn một phen. Trong lúc hai bên hỗn chiến, Hana đã đọc được ký ức của đối phương, nhưng về cơ bản Hana không phải là đối thủ của Gong. Gong mới chỉ đi một đường quyền, Hana đã bị đá văng xa vạn dặm. Trong lúc nguy cấp, một chiếc bánh xe bỗng từ đâu đập trúng đầu Gong. Hóa ra Mo Tắc đã kịp thời tới nơi cứu Hana một mạng. Không cần nhiều lời cũng không cần chào nhau, vừa gặp mặt Mo Tắc và Gong đã lao vào đánh nhau tơi tả. Chả mấy khi mới có cơ hội thể hiện bản lĩnh đàn ông, Mo Tắc tranh thủ bẻ gãy một ngón tay của Gong. Nhưng ai mà có dè con quỷ này lại có khả năng tự chữa lành. Vết thương nhỏ như vậy đối với hắn chỉ là mũi đốt inox mà thôi. Trong lúc Gong đang tự chữa lành vết thương, Hana đã kể lại cho Mo Tắc nghe quá trình hắn sát hại nữ thợ săn quỷ đáng thương. Nghe xong, Mo Tắc giận sôi máu quyết phải dạy cho Gong một bài học nhớ đời. Nhưng anh còn chưa kịp thể hiện sức mạnh thì Gong đã ra đòn tấn công trước. Hắn nhẹ nhàng ném Hana bay xa vạn dặm, nhưng may mà có Mo Tắc đỡ được. Mo Tắc cay con chim cú liều mình xông lên quyết chiến với Gong, nhưng hắn quá mạnh khiến Mo Tắc liên tục phải ăn hành. Trong lúc nguy cấp không được hấp tấp, So Moon kịp thời dùng siêu năng lực kiểm soát Gong, sau đó triệu hồi lãnh địa di chuyển tới hiện trường. Đối với một người có năng lực thuộc hàng đỉnh của chóp như So Moon thì Gong căn bản không phải là đối thủ của anh. So Moon chỉ cần búng tay một cái, xương tay của Gong đã vỡ vụn như bánh đa gặp bia hơi Hà Nội. Vết thương quá nặng khiến Gong không thể tự chữa lành khẩn cấp, nhưng hắn vẫn cố gồng cơ đít thích cơ mông ném bánh xe về phía mấy người So Moon. So Moon lập tức dùng siêu năng lực cứu Mo Tắc một mạng. Thấy So Moon đang bận tay bận chân, Gong liền tranh thủ bỏ chạy thoát thân. Phía xa xa trên nóc nhà, Gelly và Pin Wang đã chứng kiến toàn bộ trận chiến khi nãy. Sau khi kéo Mo Tắc về từ tay tử thần, So Moon tặng miễn phí Mo Tắc một cái ôm công chúa. Lúc này Ma Ốc cũng đã chữa lành vết thương cho Hana. Nhìn cảnh tượng trước mắt, hai người con gái cũng cảm thấy ngượng đến chín mặt. Trời ơi, chọc mù mắt tôi đi. Sau khi quay về quán mì, mọi người tập trung bàn bạc kế sách đối phó kẻ thù. Chuyện ác quỷ có khả năng nhìn thấy lãnh địa khiến cuộc vây bắt trở nên khó khăn hơn bao giờ hết. Lúc này Hana tiết lộ thêm một thông tin vô cùng quan trọng. Trong lúc đọc ký ức của Gong, cô đã nhìn thấy Minji. Mặc dù chỉ là cảnh tượng thoáng qua, nhưng cô cho rằng sự ra đi của Minji có liên quan tới ba con quỷ này. Không nghĩ nhiều, cả đám liền kéo nhau tới bệnh viện. Tới nơi, So Moon dùng siêu năng lực khiến cảnh sát phân tâm để cả nhóm thuận lợi đột nhập vào phòng bệnh của Park Seong-uk. Hana đặt tay lên trán Seong-uk nhằm xâm nhập vào ký ức của hắn. Thế nhưng sau khi bước vào thang máy, Hana lại phát hiện khuôn mặt của ác quỷ đã bị xóa. Cô cố gắng khôi phục lại khuôn mặt của ác quỷ nhưng không thành. Hana lực bất tòng tâm đành nhờ So Moon triệu hồi lãnh địa. Dưới sự giúp sức của lãnh địa, Hana thành công thấy được gương mặt vênh váo bố láo bố tuét của ba con quỷ. Đồng thời Hana cũng biết được toàn bộ những chuyện đã xảy ra vào ngày hôm đó. Sau khi Gelly kéo Minji vào thang máy, cả đám không biết nên xử lý Minji ra làm sao. Một ý tưởng độc ác bỗng nảy ra trong đầu Pin Wang. Hắn nhìn Seong-uk nằm la liệt một góc rồi điều khiển Seong-uk cầm dao đi về phía Minji. Cứ như vậy, Minji đáng thương đã ra đi dưới lưỡi dao của Seong-uk. Tất cả mọi người đều vô cùng kinh ngạc sau khi biết được nguyên nhân Minji ra đi mãi mãi. Khi nghe Hana kể lại quá trình bọn ác quỷ tàn nhẫn sát hại mẹ con Minji đáng thương, So Moon tức nổ đom đóm mắt. Bộ đếm hạ quyết tâm phải trả thù cho mẹ con Minji. Cánh tay bị So Moon đánh gãy vụn của Gong khó khăn lắm mới hồi phục được. Sau khi theo dõi toàn bộ trận hỗn chiến, Pin Wang đoán So Moon có khả năng triệu hồi lãnh địa. Gong ở bên cạnh sợ thiên hạ chưa đủ loạn còn thêm mắm dặm muối. Theo hắn thì một người có sức mạnh thiên hạ vô định như Pin Wang nên dần cho So Moon một trận. Hắn còn không quên nói hết năng lực của So Moon cho Pin Wang nghe. Quả nhiên Pin Wang vừa nghe xong đã thấy hứng thú liền. Ngày hôm sau, qua lời miêu tả của Hana, So Moon đã thành công phác họa lại khuôn mặt của ba con ác quỷ. Đúng lúc này, hai người bạn thân tới tìm So Moon tính chuyện làm ăn. Ngày hôm nay quán mì vô cùng náo nhiệt khi đón tiếp một đoàn khách quý đến từ trường mầm non. Trong lúc mọi người đang vui vẻ nói cười, ngoài cửa bỗng xuất hiện một vị khách không mời mà tới. Sau khi nghe Gong xúi dại đôi ba câu, Pin Wang liền tới quán mì thăm dò năng lực của So Moon. Bởi vì đám trẻ vẫn còn trong quán cho nên So Moon không thể dùng siêu năng lực. Anh đành ngoan ngoãn ngồi xuống ghế theo yêu cầu của đối phương. Pin Wang dương tự đắc ném đồng xu trong tay, nhưng So Moon đã dùng siêu năng lực bẻ đôi. Pin Wang thật sự không hiểu vì sao một người có năng lực như So Moon lại cứ phải truy đuổi gắt gao bọn chúng làm gì. Nhưng đây chính là sứ mệnh của một người săn quỷ. Anh cần phải thay trời hành đạo, trừng phạt đám quỷ xấu xa độc ác, đồng thời cứu những linh hồn đáng thương đang bị chúng giam cầm. Nghe xong, Pin Wang lập tức cười như để ươi ăn phải bà. Hắn vênh váo cho rằng nhóm bộ đếm còn quá non và xanh, về căn bản không đủ tuổi để đấu với hắn. Không ngờ So Moon lại bắt bẻ lại. Vậy mày tới đây vì mày tự tin sẽ giành chiến thắng hay mày không biết tao mạnh tới cỡ nào? Nghe xong, mặt Pin Wang lập tức chảy như cái bơm. Hắn lập tức sử dụng siêu năng lực hù dọa So Moon. Thấy vậy, So Moon cũng không hề khách sáo mà đáp trả. Bụi từ trần nhà rơi xuống bỗng dừng lại giữa không trung. Khi Hana bưng thức ăn ra ngoài cũng cảm nhận được năng lực hắc ám mà ác quỷ mang lại. Thấy hai người đàn ông đang ngầm giao chiến, Hana và Mo Tắc cảm thấy lo lắng cho sự an nguy của đám trẻ.
Dù rất muốn tẩn Pin Wang một trận nhưng cả hai không dám bứt dây động rừng. Không lâu sau cửa sổ bỗng xuất hiện một vài vết nứt. Thấy So Moon mạnh như vậy, Pin Wang tò mò muốn biết siêu năng lực của anh rốt cuộc từ đâu mà có. Hắn cho rằng So Moon đang lãng phí sức mạnh để bảo vệ những thứ không cần thiết. Im đi thằng khốn, đừng tưởng hút được hồn của thợ săn quỷ thì sẽ có sức mạnh thiên hạ vô địch. Cứ chuẩn bị tinh thần đi theo các cụ về nơi chín suối đi nhé. Nghe vậy Pin Wang cay hơn Chinsu lập tức tăng sức tấn công về phía So Moon. Cứ tưởng một trận chiến lớn sắp nổ ra nhưng Pin Wang đã kịp thời dừng tay đúng lúc. Không sao chứ bé yêu? Dạ không sao ạ. Trước sự khiêu khích của Pin Wang, Hana thật sự muốn xông lên cho bộ nhá của hắn đi tập thể dục nhưng cuối cùng cũng chỉ biết nuốt cục tức vào trong. Sau khi đạt được mục đích, Pin Wang xoay người rời đi. So Moon cũng gục xuống, không cần nói cũng biết cuộc chiến vừa rồi hoàn toàn quá sức với anh, nhưng Pin Wang cũng không khá khẩm hơn là bao. Trong trận chiến này hai người không má nào chịu thua má nào. Nghĩ đến việc con quỷ sát hại Minji xuất hiện trước mắt nhưng chỉ có thể trơ mắt nhìn hắn rời đi, So Moon không khỏi tức giận. Càng đau đầu hơn nữa là cả nhóm không biết vì sao Pin Wang có thể điều tra được địa chỉ của quán mì. Lúc này đội cứu hỏa đang kiểm tra trang thiết bị như mọi ngày. Đột nhiên Ju Seok như mất hết lý trí lái xe cứu hỏa lao như điên ra đường. Mục đích của chuyến đi lần này của Ju Seok chính là báo thù cho vợ. Bên này Mo Tắc đang tận tình huấn luyện tân binh Jeokbong. Tất cả thợ săn quỷ đều phải để lại dấu tay trên bức tường này để thử siêu năng lực của bản thân. 2 năm trước So Moon với sức mạnh kinh người đã nhảy gần tới nóc. Mo Tắc tò mò muốn biết năng lực của Jeokbong mạnh đến mức nào. Kết quả vượt tầm suy nghĩ của Mo Tắc. Ngay cả mức 2 mét Jeokbong cũng không chạm tới chứ đừng nói là nhảy đến nóc. Thấy kết quả của Jeokbong, Mo Tắc không khỏi nghi ngờ nhân sinh. Anh thật sự rất muốn hỏi Wigen rằng Jeokbong có thật sự được kết nối với Dung không. Wigen còn chưa kịp giải đáp thắc mắc, Mo Tắc đã nhận được điện thoại từ đồn cảnh sát. Cảnh sát báo tin đã có người trộm xe cứu hỏa, mà người này không ai khác ngoài chú báo Ju Seok. Sau khi tỉnh lại từ cơn mê, Park Seong Uk bị áp giải tới tù giam. Xe áp tải tù nhân vừa tiến vào trong hầm, tài xế đã nhìn thấy một chiếc xe đang chắn ngang giữa đường giữa lối. Thấy chiếc xe đỗ ngang như cua giữa đường, cảnh sát lập tức xuống kiểm tra tình hình. Nhưng vừa bước xuống, Ju Seok đã dùng vòi rồng tấn công hai người. Sau đó Ju Seok hùng hổ lao lên xe kéo cả cảnh sát và tài xế xuống. Không nhiều lời, anh dùng búa đập nát cửa phòng giam sau xe. Thấy Ju Seok như muốn ăn tươi nuốt sống mình, Seong Uk hoảng loạn tìm đường trốn nhưng không thể. Một giây sau, Ju Seok đã thành công phá khóa lao vào phòng giam. Sau một hồi rượt đuổi, Seong Uk bị Ju Seok dồn vào đường cùng. Ju Seok vừa điên cuồng đập vỡ cửa kính vừa chất vấn đối phương có còn tình người hay không khi sát hại người vợ đang mang thai của anh. Nhưng Seong Uk đã bị xóa sạch sành xanh ký ức, không hề nhớ chuyện gì đã xảy ra. May thay Mo Tắc đã kịp thời tới nơi nhưng Ju Seok cũng đã mất hết lý trí. Nghĩ đến Minji đáng thương cùng đứa con chưa kịp nhìn thấy ánh mặt trời, anh càng đau đớn hơn bao giờ hết. Mặc cho Mo Tắc đứng một bên hết lời khuyên ngăn, Ju Seok vẫn quyết định tự tay tiễn Seong Uk đi chầu Diêm Vương. Nhưng vào giây phút cuối cùng, một chút lý trí còn sót lại khiến Ju Seok không thể ra tay. Sau cùng Ju Seok bị đưa về đồn cảnh sát uống nước chè. Tại đây anh thẳng thắn nhận tội, cũng không có ý định tìm luật sư bào chữa. Có lẽ anh đã chuẩn bị đủ tâm lý sẵn sàng đối mặt với mọi hình phạt của pháp luật. Không lâu sau, So Moon đích thân tới trại giam thăm Ju Seok. So Moon thông báo anh đã lo xong hậu sự cho Minji. Nghe xong, Ju Seok liền cảm ơn So Moon rồi quay người rời đi. Thấy Ju Seok bất cần đời như vậy, So Moon liền kể lại hoàn cảnh đáng thương của mình cho anh nghe. 2 năm trước So Moon cũng từng gặp lại hung thủ sát hại cha mẹ mình. Vậy nên anh có thể hiểu được ngọn lửa hận thù đang rực cháy trong Ju Seok. Anh hy vọng Ju Seok sớm ngày lấy lại tinh thần chuẩn bị chào đón một cuộc đời mới. Nhưng Ju Seok lại cho rằng anh không thể buông bỏ hận thù. Sở dĩ lúc đó anh không xuống tay tiễn Seong Uk đi chầu Diêm Vương bởi vì anh cảm thấy hơi sợ. Anh không phải người tốt như So Moon nghĩ. Vì vậy anh mong So Moon từ nay về sau đừng tới thăm anh nữa. Thấy Ju Seok đã hoàn toàn mất đi lý trí, So Moon cũng chỉ biết bất lực thở dài. Để đối phó với 3 con quỷ có sức mạnh đáng kinh ngạc đang luẩn quẩn xung quanh, So Moon bắt đầu vượt nắng thắng mưa say sưa luyện tập. Luyện ngày không đủ, So Moon lại tranh thủ luyện đêm. Anh mải mê luyện tập tới nỗi vết thương thì dày như mạng nhện, còn mắt thì thâm như gấu trúc. Thấy vậy, Ma Ốc vô cùng lo lắng cho So Moon. Mo Tắc ngồi bên cạnh cũng không ngừng khuyên anh ép bản thân cố quá kẻo lại quá cố. Để So Moon không phải đau đầu vì chuyện xử lý ác quỷ, Ma Ốc liền động viên tinh thần anh. Nếu cháu cảm thấy lo lắng thì bọn cô cũng thấy. Nếu cháu có thể xử lý đám ác quỷ thì bọn cô đương nhiên cũng có thể. I can do it, we can do it. Nhờ có sự ủng hộ của tất cả mọi người, So Moon cũng cảm thấy an lòng hơn rất nhiều. Nhiệm vụ cấp bách trước mắt của bộ đếm là tìm căn cứ mới. Cuối cùng cũng đã tới lúc thủ quỹ Choi Jang Moon cho mọi người thấy sức mạnh của đồng tiền. Không lâu sau, cả nhóm được thủ quỹ dắt tới công ty của mình. Mặc dù cả nhóm đã biết Choi Jang Moon đang kinh doanh một công ty vận chuyển, nhưng khi tận mắt chứng kiến quy mô của công ty, mọi người vẫn kinh ngạc tới rớt cả hàm. Sau khi cân nhắc tới vấn đề kín đáo của căn cứ mới, Choi Jang Moon đã chuẩn bị riêng cho cả nhóm một căn cứ mới ngay trong nhà kho của công ty. Căn cứ mới không những có thiết bị tập luyện tối tân mà còn được trang bị đầy đủ cả thiết bị giải trí. Không những thế, Choi Jang Moon còn chu đáo chuẩn bị thêm đồng phục mới cho mọi người. Thấy vậy, cả nhóm phấn khích thay đồ rồi tới sân tập. Đúng lúc này, So Moon đột nhiên đánh úp cả nhóm. Khi mọi người còn chưa kịp phản ứng, So Moon đã vào trạng thái chuẩn bị chiến đấu. Tốc độ tấn công khi nãy của So Moon cũng chính là tốc độ tấn công của Gong. Nhưng điều đáng nói là Pin Wang còn nhanh và mạnh hơn Gong rất nhiều. Nếu muốn tiêu diệt đám kẻ thù không đội quần chung, nhóm bộ đếm buộc phải nhanh hơn và mạnh hơn. Lúc này Hana cũng nhận ra trong 2 năm qua năng lực của So Moon đã vượt xa cả nhóm.
Đúng là có công mài sắt có ngày thành phóng lợn mà. Nhìn bộ dạng vinh vinh váo váo của So Moon, cả nhóm không nể tình nghĩa anh em bấy lâu bâu lại để anh xuống sàn, nhưng chỉ trong nháy mắt cả nhóm đã bị So Moon đánh bại. Anh lần lượt ném từng người một xuống sàn đấu. Bài huấn luyện đầu tiên của So Moon khiến mọi người ai ai cũng thương tích đầy mình. Thấy mọi người đều đã bị đánh tơi tả, So Moon khệnh khạng nói hôm nay luyện tập như vậy là đủ rồi. Nhưng hành động này của So Moon đã đánh thức tính háo thắng của Hana. Cô quyết xanh chín với So Moon tới cùng. So Moon cũng không còn cách nào khác ngoài việc tiếp chiêu. Cứ như vậy hai người đánh qua đánh lại, đánh tới đánh lui. Thế nhưng cho dù Hana có dùng hết sức bình sinh cũng không thể chạm vào một cọng lông của So Moon. So Moon nhắc nhở Hana phải dùng cơ thể để cảm nhận tốc độ. Không ngờ Hana tiếp thu kiến thức rất nhanh. Chỉ trong nháy mắt cô đã tung một cú đấm như trời giáng hất văng So Moon. Cuối cùng bà đây cũng hả giận. Nói đoạn So Moon còn lao tới bồi thêm vào cú nữa. Không biết hai người đang luyện tập hay thanh toán ân oán với nhau nữa. Lúc này Ju Seok cũng đã được chuyển tới trại giam Chăn Kiến. Trong tù mấy tên côn đồ thấy Ju Seok còn non tưởng ngon ăn cho nên thường xuyên kéo bè kéo phái tới làm khó làm dễ anh. Khi nghe thấy đối phương cười nhạo bản thân vô dụng khi không thể bảo vệ được vợ con Ju Seok như hóa thú. Ju Seok cây con chim cú đấm đối phương nổ đom đóm mắt. Được đà anh cưỡi lên người tên đó cho bộ nhá của hắn đi tập thể dục buổi sáng quên đường đi lối về. May thay cai ngục kịp thời xuất hiện, nếu không tên kia cũng không biết sống chết ra sao. Sau chuyện đó Ju Seok bị nhốt vào phòng biệt giam vì tội đánh bạn tù. Vợ đã mất cơ hội báo thù cũng đã không còn. Ju Seok cảm thấy cuộc đời này không còn gì để luyến tiếc nữa. Anh quyết định tự tìm đường đi về nơi chín suối nhanh chóng đoàn tụ cùng vợ con. Đúng lúc này ngọn lửa hận thù rực cháy trong lòng Ju Seok đã thu hút sự chú ý của một con quỷ. Ác quỷ đã nhắm tới sự uất ức đến cực cùng của Ju Seok. Trước khi nhắm mắt ra đi, Ju Seok dường như đã nhìn thấy hình bóng của Minji. Trong cơn mơ màng, Minji chất vấn Ju Seok tại sao lại chọn cái chết. Người nên đi chầu Diêm Vương phải là người khác chứ không phải anh. Đúng vậy, ác quỷ đã cải trang thành Minji nhằm đánh thức ngọn lửa báo thù của Ju Seok. Sau đó ác quỷ thuận lợi nhập vào cơ thể của Ju Seok. Cứ như vậy Ju Seok thiện lương ngày nào đã biến thành ác quỷ, hoàn toàn bước vào con đường báo thù. Buổi sáng Hana chuẩn bị ra ngoài tập luyện như mọi ngày, nhưng vừa tới nơi cô đã bắt gặp Jeokbong. Tới tận giờ phút này Jeokbong vẫn không biết siêu năng lực của mình là gì, vì vậy anh muốn tập luyện cùng Krat. Nhưng Jeokbong làm gì đủ tuổi theo kịp tốc độ của Hana, nhắm mắt mở mắt một cái anh đã không thấy bóng dáng cô đâu. Tới khi Jeokbong đuổi kịp Hana cũng là lúc họ đã chạy hùng hục như trâu như chó 6 tiếng ngoài đường. Jeokbong gục ngã cầu xin Hana cho mình đi mua chút đồ ăn đồ uống. Sau khi Hana đồng ý, anh lập tức co giò chạy về phía cửa hàng tiện lợi. Trong lúc chờ đợi, Hana bỗng nghe được tiếng đàn thánh thót đâu đây. Ký ức của cô bỗng quay về những năm tháng còn ngồi dưới mái trường cấp 3. Hana lần theo tiếng đàn đi về phía một cửa hàng nhạc cụ. Tại đây cô bất ngờ gặp lại người bạn học chung lớp ngày nào. Anh chàng này tên là Park Jo Hee, cũng chính là mối tình đầu thuở 18 đôi mươi của Hana. Mặc dù đã lâu không gặp nhưng hai người vẫn nhận ra nhau. Gặp lại tình xưa nghĩa cũ, Hana lập tức quay người bỏ đi. Jo Hee liền đuổi theo để xác nhận lại nhưng Hana đã phủ nhận thân phận của mình. Không ngờ Jeokbong vừa đi mua đồ ăn về lại gọi to tên của cô. Cảm nhận được bầu không khí ngượng ngùng của hai người, Jeokbong lập tức giải vây. Thế nhưng Giang Sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Jeokbong hậu đậu chân nam đá chân chiêu ngã sấp mặt khiến máu mũi cứ thế chảy ròng ròng. Thế nhưng cú va chạm này đã đánh thức siêu năng lực kỳ lạ của Jeokbong. Anh bỗng cảm nhận được trên người Jo Hee có mùi thum thủm. Nhào cho sạch có mùi không thơm thì phải mua xà bông về tắm chứ ông anh. Hana tưởng anh đang đùa, lập tức cho anh vài cái đánh đau thấy cha thấy mẹ. Thế nhưng sắc mặt của Jeokbong vô cùng khó coi. Jo Hee và Hana lập tức dìu anh vào trong quán. Ai ngờ lúc này triệu chứng của Jeokbong càng nghiêm trọng hơn. Mùi thối ngày càng nồng nặc, Jeokbong cũng cảm thấy bản thân sắp không thể gắng gượng thêm. Cuối cùng anh không nhịn được liền liber phun lên người thợ sửa đàn. Nhưng vừa tay chạm tay, Hana đã nhìn thấy một hình ảnh vô cùng đáng sợ. Không ngờ tên này lại là một con quỷ đội lốt người. Thấy thân phận đã bị lộ, con quỷ lập tức tung búa tấn công Hana, thế nhưng hắn căn bản không phải đối thủ của cô. Chớp mắt Hana đã xử gọn con quỷ trước mắt. Đánh không lại Hana, hắn liền bắt một người qua đường làm con tin. Thế nhưng Hana và Jeokbong vẫn chặn hắn ở hai đầu hành lang. Thấy đối phương không chịu xuống nước, con quỷ định ra tay sát hại con tin. Đúng lúc này Hana dùng tốc độ ánh sáng lao tới giải cứu cô gái thành công. Sau chuyện này Hana nhận ra siêu năng lực của Jeokbong là ngửi thấy mùi của thế lực hắc ám. Do Hee mua thuốc xong quay về cửa hàng đã không còn một bóng người. Siêu năng lực của Jeokbong khiến mọi người vô cùng thích thú. Giờ đây họ không cần lãnh địa cũng có thể đánh hơi được ác quỷ. Nhìn mọi người tán dương, Jeokbong mo tắc lại cảm thấy có chút chạnh lòng. Anh một thân một mình cô độc tập luyện tới tận nửa đêm. Trong lần giao chiến trước đó với Gong, mo tắc không hề có cơ hội đánh trả đối phương dù chỉ là một cái. Nghĩ đến đây anh phẫn nộ đấm rơi bao cát. Nhận thấy tâm trạng mo tắc không tốt, Ma ốc liền bước tới an ủi anh. Không ngờ mo tắc lại nói bản thân muốn rửa tay gác kiếm sớm. Thực lực của mọi người ngày càng mạnh. Đã vậy bây giờ cả nhóm cũng đã có con chó cảnh khuyển Jeokbong. Mo tắc lo lắng bản thân bất tài vô dụng sẽ trở thành gánh nặng cho cả nhóm. Ma ốc tức giận véo méo mặt anh. Ma ốc là người chữa trị cho cả nhóm cho nên bà biết rất rõ xương cốt và thể lực của mo tắc mạnh đến nhường nào. Bà khuyên anh không cần phải giả vờ yếu đuối cho ai xem. Sau khi được ma ốc an ủi, mo tắc mới có thể an tâm hơn phần nào. Cùng lúc đó Pin Wang cùng đồng bọn tìm thấy 2-3 con quỷ cấp thấp ngụ tại trạm xăng. Thấy đối phương cũng là đồng loại, tên kia liền buông lỏng cảnh giác. Không ngờ Gong lại coi hắn là bao cát đánh một trận tơi bời hoa lá. Gelly thắc mắc không biết Pin Wang đang bày mưu tính kế gì. Thế nhưng Pin Wang chỉ tỏ vẻ thần bí mà không đáp.
Trong khi cả nhóm tập tụ ăn uống với nhau, Jeobong đột nhiên ngửi thấy một mùi hôi thối khó chịu. Không nghĩ nhiều, cả nhóm bắt đầu lên đường bắt quỷ, nhưng năng lực của Jeobong vẫn chưa ổn định. Lúc thì anh chỉ mọi người rẽ đông, khi thì anh lại chỉ mọi người rẽ tây, cả nhóm lộn xộn như rắn mất đầu. Sau một hồi chật vật, cuối cùng cả nhóm cũng đã tới nông trại. So-moon triệu hồi lãnh địa nhưng không cảm nhận được sức mạnh của thế lực hắc ám. Mọi người bắt đầu nghi ngờ nhân sinh cái mũi của Jeobong. Khi cả nhóm chuẩn bị rời đi, Hana bỗng cảm nhận được tiếng động của ác quỷ. Không những vậy, nơi này còn có tận 2 con quỷ. Một con quỷ cấp 3 đang lẩn trốn trong bãi lau, còn một con quỷ cấp 1 đang ngụ tại bảo tàng mỹ thuật. Cả nhóm quyết định chia làm 2 phía tóm gọn 2 con quỷ. Lúc rời đi, So-moon phát hiện Jeobong có chút do dự, bởi vì con quỷ ngụ tại bảo tàng mỹ thuật chỉ là quỷ cấp độ 1, cho nên Ma ốc và Choi Jang-moon sẽ phụ trách tiêu diệt. Vừa tới nơi, hai người đã bắt gặp con quỷ đang gây chuyện phá làng phá xóm. Thấy vậy, Jang-moon lập tức chơi trò đuổi bắt với con quỷ, còn Ma ốc cũng kịp thời giải cứu người đàn ông xấu số. Mặc dù đi theo cả nhóm truy tìm con quỷ cấp 3, nhưng Jeobong vẫn không yên tâm, dùng mũi đánh hơi khắp nơi. Bị Mo Tắc khiển trách, Jeobong cũng không dám có ý kiến. Thấy Jeobong có điều muốn nói, So-moon liền động viên anh cảm nhận được gì thì cứ nói ra. Thực ra Jeobong cảm thấy mùi hôi thối phát ra ở viện bảo tàng mỹ thuật nồng hơn rất nhiều. Nghe vậy, Mo Tắc liền nhắc nhở Jeobong tốt nhất nên ngồi yên một chỗ, không nên gây thêm rắc rối cho cả nhóm. Lúc này So-moon cũng cảm thấy hơi nghi ngờ. Quả nhiên cái mũi của Jeobong không bao giờ đánh hơi sai. Sau khi tìm thấy ác quỷ cấp thấp, Ma ốc phát hiện đây là một cái bẫy hoàn hảo của Pin Wang. Không ngờ Pin Wang đã lợi dụng lãnh địa để tách nhóm bộ đếm ra làm 2 với ý định giải quyết từng người một. Không ngờ người tới lại là 2 người có sức mạnh không được cao cho lắm. Choi Jang-moon và Ma ốc chưa kịp xông lên chiến đấu hết mình đã bị Gong đánh tơi tả. Tất nhiên khi đứng trước siêu năng lực cực mạnh của Pin Wang, 2 người làm gì có cơ hội trở tay. Pin Wang vừa vung tay một cái, cả hai đã bị hất văng vạn dặm. Phía bên này, nhóm người So-moon vô cùng lo lắng khi không thể liên lạc được với Ma ốc, nhưng bọn họ cũng không thể bỏ qua con quỷ cấp 3 đang trốn trong bãi lau. Hana quyết định sẽ cùng Jeobong tới bãi lau giải quyết con quỷ. Trong bảo tàng mỹ thuật, Gong đang điên cuồng đánh đập Jang-moon và Ma ốc lên bờ xuống ruộng. Jang-moon đã cố hết sức nhưng ông căn bản không phải đối thủ của Gong. Không bao lâu sau, ông bị hắn đánh cho tối tăm mặt mày. Thấy Gong muốn tiến về phía Ma ốc, Jang-moon cố gắng giữ chân hắn nhưng lại bị hắn chà đạp dưới chân, không khác gì một con nhái bén. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông, chân Ma ốc bỗng cầm giáo hất văng Gong ra xa. Tiếp đó Ma ốc điên cuồng đánh Gong đôn đốt như thị nở giã gạo với chí phèo, khiến hắn không kịp trở tay. Nhưng đúng lúc này, Pin Wang đã ra tay thể hiện sức mạnh. Hắn dùng siêu năng lực khống chế Ma ốc chuyển hướng đầu giáo về phía Choi Jang-moon. Ma ốc dùng hết sức bình sinh chống lại sức mạnh của Pin Wang, mặc cho hắn không ngừng nhắc nhở hành động của bà có thể khiến bà ngỏm củ tỏi. Dù thế nào đi chăng nữa, Ma ốc vẫn cắn chặt răng không chịu khuất phục. Đúng lúc nguy cấp, cây giáo trong tay Ma ốc đã bị một sức mạnh nào đó hất văng. Bảo tàng bỗng hiện lên vài cột sáng. So-moon xuất hiện anh dũng như một vị thần. Trận chiến giữa 2 người cân tài cân sức cuối cùng cũng đã nổ ra. Ngày tàn của mày tới rồi thằng khốn ạ. Đây sẽ là ngày cuối cùng mày cảm nhận được sự ấm áp của ánh mặt trời. Thấy kẻ thù không đội quần chung xuất hiện, Pin Wang phấn kích lao tới quyết sống mái một phen với So-moon. Dù đã hút hồn của 2 thợ săn quỷ, nhưng chuyện đối phó với một cao thủ đầu mưng mủ như So-moon không phải chuyện giỡn chơi. Nhân lúc Pin Wang không chú ý, So-moon kêu Ma ốc và Jang-moon chơi bài chuồn. Cùng lúc đó, Hana dẫn Jeobong tới bãi lau truy tìm con quỷ cấp 3 kia. Nhưng khi 2 người tới nơi lại phát hiện con quỷ đó đã ngỏm củ tỏi. Hana còn đang thắc mắc thì Jeobong bỗng ngửi thấy một mùi thối nồng nặc đang bủa vây bọn họ. Tốc độ của đối phương quá nhanh khiến Jeobong không thể xác định chính xác phương hướng của con quỷ. Thấy vậy, Hana liền khuyên anh làm cái gì cũng phải bình tĩnh. Chuyện đâu còn có đó, thịt chó còn có mắm tôm cơ mà. Thoát cái, con quỷ đã lao tới tấn công 2 người. 2 người còn chưa kịp định hình chuyện gì đang xảy ra, con quỷ lại biến mất trong đám lau. Thấy vậy, Jeobong quyết định nghe theo lời Hana, bình tĩnh nhắm mắt cảm nhận phương hướng. Con quỷ đánh 2 người ngã sấp mặt lờ với tốc độ nhanh đến chóng mặt rồi lại biến mất giữa mênh mông đồi hoa cỏ lau. Sau khi phát hiện được phương hướng của con quỷ, Jeobong lập tức báo cho Hana. Hana lập tức đi một đường quyền khiến Gelly hiện nguyên hình. Ma ốc dìu Jang-moon bỏ trốn chưa được bao xa đã bị Gong chặn đường. Gong khinh thường 2 người tuổi cao sức yếu, nhưng ai ngờ lại bị 2 người liên thủ đánh tối tăm mặt mày. Thấy Gong co giò bỏ chạy, Jang-moon liền ném cây giáo về phía Ma ốc để bà đuổi theo truy sát. Sau một hồi giao chiến cam go, So-moon và Pin Wang vẫn không phân thắng bại. Lần đầu tiên gặp được đối thủ ngang tài ngang sức như So-moon khiến Pin Wang vô cùng thích thú. Còn So-moon thì không rảnh như vậy. Anh muốn nhanh chóng đánh bại Pin Wang để còn đi giải cứu đồng bọn. 2 người đánh qua đánh lại liên tiếp tung ra những đòn chí mạng. Cuối cùng So-moon cũng nắm được điểm yếu của Pin Wang. Pin Wang còn chưa kịp định hình chuyện gì đang xảy ra thì So-moon đã lôi hắn lại rồi tung liên hoàn cước cho hắn lên bờ xuống ruộng. Nhưng do quá phẫn nộ cho nên So-moon đã bị Pin Wang bắt thóp. Chỉ trong nháy máy, tình thế đã xoay chuyển hoàn toàn. Pin Wang nhanh trí bẻ gãy tay So-moon, không cho anh cơ hội giải vây. Phía bên này, Hana và Jeobong vẫn đang gắt gao truy tìm bóng dáng của Gelly. Gelly nấp ở trong góc bỗng nhảy ra đánh lén Jeobong. Cú đá trời giáng vừa rồi đã khiến Jeobong mất đi khả năng đánh hơi nhạy bén của mình. Gelly cũng nhân cơ hội đánh lén Hana. Phía bên này, Ma ốc cuối cùng cũng đã đuổi kịp Gong, nhưng do tuổi cao sức yếu rất nhanh, bà đã rơi vào thế hạ phong. Đúng lúc nguy cấp, Mo Tắc đã kịp thời xuất hiện dạy cho Gong một bài học nhớ đời. Sau đó 2 người cùng song kiếm hợp bích tấn công Gong. Không cần phải nói cũng biết Gong đương nhiên không phải đối thủ của 2 người. Không bao lâu sau, Gong đã bị 2 người đánh cho nhìn thấy cả ông bà ông vải đang vẫy tay gọi xuống suối vàng.
Phía bên này So Moon vẫn đang bị Pin Wang phong ấn trên tường không thể nhúc nhích. Pin Wang thèm khát siêu năng lực của So Moon đã lâu, thời khắc này hắn rất muốn hút được sức mạnh đáng kinh ngạc của anh. Pin Wang dùng hết sức bình sinh ép chặt So Moon. Lúc này trên cổ So Moon hằn rõ dấu tay của con quỷ Pin Wang. Đứng trước ranh giới của sự sống và cái chết, So Moon bỗng nhớ tới Minji cùng Ju Seok đáng thương. Tất cả chuyện này đều do Pin Wang gây nên. Lúc này năng lực của So Moon đã bùng phát đến đỉnh điểm. Dựa vào ý chí mạnh mẽ của mình, So Moon thành công triệu hồi lãnh địa thoát khỏi sự khống chế của Pin Wang. Giang Moon nghe thấy động tĩnh còn tưởng So Moon gặp nguy hiểm. So Moon nhấc bổng Pin Wang lên không trung rồi dùng dây trói chặt hắn lại. Đúng lúc So Moon chuẩn bị kết liễu Pin Wang thì Giang Moon bỗng từ đâu lò dò xuất hiện. Pin Wang lập tức chớp thời cơ nắm lấy khẩu súng tấn công Giang Moon. Mặc dù So Moon đã thành công cứu mạng Giang Moon nhưng lại để Pin Wang trốn thoát. Bên này Hana và Gelly vẫn đang trong trận chiến sống còn. Gelly lợi dụng tốc độ nhanh như chớp của mình đánh lén Hana vô số lần. Đúng lúc này Hana bỗng nhớ lại những gì So Moon đã dạy cô khi hai người luyện tập. Sau khi dùng cơ thể cảm nhận phương hướng, Hana đã thành công nắm bắt được hướng tấn công của Gelly. Sau khi đỡ được đòn tấn công của Gelly, Hana quyết sống mái với ả một phen. Gelly vốn định đọc ký ức của Hana nhưng lại bị Hana nắm được điểm yếu rồi tung một đòn cực hiểm. Gelly bị đấm thẳng mắt, nhanh chóng tìm đường thoát thân. Hana cũng vội vàng đứng dậy đuổi theo nhưng đã không thấy bóng dáng ở đâu. Trong ba con quỷ chỉ có Gong bị chế ngự. Ma ốc lập tức triệu hồi linh hồn trong cơ thể hắn. Sau khi ác quỷ bị triệu hồi xuống cõi âm, những vong hồn bị hắn sát hại cũng được thả ra. Linh hồn của nữ thợ săn quỷ bị Gong sát hại cũng được giải cứu. Hai người bạn thân gặp mặt, nước mắt đầm đìa lăn trên khóe mi. Trước đây hai người đã hẹn nhau gặp mặt hàn huyên không biết bao nhiêu lần, không ngờ lần đầu gặp gỡ cũng là lúc chia ly. Ma ốc hứa nhất định phải bắt được hai con quỷ kia để giải thoát những linh hồn vô tội khác. Sau đó cả nhóm ngậm ngùi tiễn đưa linh hồn nữ thợ săn quỷ. Nhưng thực lực của Gelly và Pin Wang cũng không phải đậu vừa rang rạng vừa đâu. Hana khẳng định nếu nhóm bộ đếm không có sự phòng bị đã đụng mặt hai con quỷ đó thì sẽ có kết cục không khả quan hơn nữ thợ săn kia là bao. Giang Moon vô cùng tức giận khi một phút sơ hở của ông đã khiến Pin Wang trốn thoát. Không những thế còn khiến So Moon bị thương nặng. Giang Moon nhấn mạnh mọi người phải biết lấy đại cuộc làm trọng. Dù sao So Moon mới là trụ cột của cả nhóm. Cái anh cần chú ý là tính mạng của mình và sứ mệnh tiêu diệt cái ác, còn ông sống chết như nào cũng được. Nhưng nếu So Moon có thể nhắm mắt làm ngơ nhìn đồng đội của mình bị sát hại như vậy thì đã không phải là thành viên của bộ đếm. So Moon không có quyền lựa chọn giữa việc đánh bại ác quỷ và bảo vệ đồng đội. Anh cần phải hoàn thành cả hai sứ mệnh quan trọng này. Nhưng dù sao đi chăng nữa, trong trận chiến này cả đội cũng đã thành công tiêu diệt được một con quỷ. Không cần nhiều lời, Mo Tắc liền tổ chức một bữa tiệc chúc mừng. Tiếng nhạc vang lên, bản năng nhảy nhót che giấu bao lâu nay của Ma ốc cũng được đánh thức. Thấy vậy Giang Moon lập tức mời Ma ốc nhảy một điệu. Cứ như vậy hội người già cao tuổi hai thành viên cùng nhảy một điệu nhảy nóng bỏng trên sàn đấu. Cả nhóm ngồi bên dưới phấn khích hô hào không ngừng. Đúng kiểu bố mẹ nhảy múa con ngồi khen hay. Thế nhưng bữa tiệc chúc mừng sôi động như vậy lại vắng mặt Jeong Bong. Anh vô cùng áy náy khi gián tiếp hại đồng đội bị thương nặng do đột nhiên mất siêu năng lực trong trận chiến ban nãy. Sau trận chiến quyết sống mái đó, Gelly cũng đã bị chọc mù một mắt. Cô tức ói máu khi nhìn thấy đôi mắt bồ câu con đậu con bay của bản thân trong gương. Giờ phút này Gelly rất muốn biết kế hoạch tiếp theo của Pin Wang là gì. Nhưng trận chiến này đã khiến Pin Wang nhận ra hắn căn bản không phải là đối thủ của So Moon. Nghe vậy Gelly càng cảm thấy tức cái mình hơn. Cô chất vấn Pin Wang đường đường là đại ca của một đám quỷ mà lại hèn nhát tới mức bỏ trốn sao. Nói nhiều nhức nhức cái đầu, Pin Wang liền dạy cho Gelly một bài học nhớ đời. Đối với Pin Wang mà nói, So Moon càng mạnh hắn càng muốn cướp nguồn sức mạnh đó. Các cụ đã dạy không làm mà đòi có ăn thì chỉ có ăn cướp rồi mà. Nhưng trước hết hắn cần tìm điểm yếu của So Moon, sau đó liền tung một đòn chí mạng. Trong tù sau khi bị ác quỷ nhập, ngày nào Ju Seok cũng gặp ác mộng. Mặc dù chính ngọn lửa hận thù rực cháy trong anh đã triệu hồi ác quỷ nhưng anh vẫn chưa thể chấp nhận sức mạnh của thế lực hắc ám. Thấy vậy con quỷ liền dùng sự ra đi mãi mãi của Minji để đánh tan tuyến phòng ngự cuối cùng của Ju Seok. Thế nhưng tới cuối cùng Ju Seok vẫn giữ lại được chút lý trí của mình. Sau một hồi đấu tranh tư tưởng, Jeong Bong để lại thư từ biệt sau đó rời nhóm. Những gì đã trải qua trong thời gian vừa rồi khiến Jeong Bong hiểu được những khó khăn vất vả một thợ săn quỷ phải đối mặt. Jeong Bong không muốn bản thân trở thành gánh nặng của cả nhóm, vì vậy anh quyết định từ bỏ công việc thợ săn quỷ này. Mặc dù cả nhóm rất đồng cảm với nỗi lo của Jeong Bong nhưng vẫn quyết định tới khuyên anh quay đầu là bờ. Nói gì đi nữa thì cái mũi chó của Jeong Bong cũng vô cùng quan trọng khi cả nhóm phải đối phó với những con quỷ có khả năng nhìn thấy lãnh địa. So Moon là người đồng cảm với Jeong Bong hơn ai hết. Anh cho rằng cách tốt nhất chính là vừa đấm vừa xoa. Sau khi quay về nông trại, Jeong Bong cũng phải đối mặt với vô số vấn đề đau đầu. Bởi vì muốn giấu chuyện mình là thợ săn quỷ, anh đã nói dối bố rằng bản thân đã được một công ty nhận làm. Nhưng vừa mới đi chưa nổi một tháng lại thấy Jeong Bong lững thững bỏ về. Thấy vậy cái đầu của bố anh cũng cà giật vì cậu con trai báo khoản vay trong nhà sắp không trả nổi, đến cả nông trại bò còn sắp phải bán đi. Vậy mà Jeong Bong vẫn cứ mãi lông ba lông bông không nghề không nghiệp. Trong lúc hai cha con đang cãi nhau, cả nhóm thợ săn quỷ cũng đã tới nông trại. Đúng như kế hoạch đã định, cả nhóm chia làm hai phe, một bên đóng vai thiện, một bên đóng vai ác, vừa đấm vừa xoa cổ vũ Jeong Bong các kiểu con đà điểu. Mo Tắc còn nhắc nhở Jeong Bong nếu không làm thợ săn quỷ sẽ phải quay về làm người thực vật như ban đầu. Cả nhóm khuyên hết nước hết cái nhưng vẫn không thể lay chuyển Jeong Bong. Hóa ra sau khi bị thương, chiếc mũi chó của Jeong Bong đã mất đi siêu năng lực, tự nhận thấy bản thân không có năng lực. Thứ duy nhất có tác dụng đối với nhóm bộ đếm chính là khứu giác nhạy bén. Thế nhưng giờ đây anh đã mất đi siêu năng lực,
Lúc này Jeong cảm thấy bản thân chẳng khác nào gánh nặng trên vai của cả nhóm. Vì vậy cho dù có phải trở thành người thực vật, Jeong cũng không muốn bản thân trở thành vật cản đường của đồng đội. Cha Jeong tưởng nhóm bộ đếm là đồng nghiệp của con trai liền nhiệt tình tiếp đón. So Moon nhắc nhở Jeong làm gì cũng phải nghĩ đến người cha già như chuối chín cây. Nhưng một khi Jeong đã quyết thì có trời cũng không thể thay đổi. Sự ra đi của Jeong khiến cả nhóm cảm thấy hụt hẫng. Dù sao trong thời gian vừa qua họ cũng đã quen với sự hề hước của Jeong. Bên này Jeong cũng đang vắt óc suy nghĩ phải ăn nói với cha như thế nào về chuyện mình sẽ thành người thực vật. Anh muốn khuyên cha bán nông trại lấy tiền an hưởng tuổi già nhưng lại bị cha đánh lên bờ xuống ruộng. Con cái của mọi người trong thôn đều đã công thành danh toại. Cha Jeong cũng mong con trai mình có ngày thành tài. Điều này khiến Jeong vô cùng khổ tâm. Nhìn thấy đôi giày đã rách tươm của cha, lòng Jeong càng nặng trĩu. Sau khi thương lượng cả nhóm vẫn quyết định phải đưa Jeong về bằng được. Dù cho Jeong không còn siêu năng lực thì anh vẫn mãi là cộng sự của họ. Hôm đó Jeong được cha sai tới nhà trưởng thôn. Không ngờ đây chính là một bước ngoặt lớn của cuộc đời Jeong. Con trai trưởng thôn đang hết lời khuyên cha bán ngọn núi sau nhà đi để cứu vãn công ty của mình. Sau khi bị cha từ chối thẳng thừng, anh ta như hóa thú định đưa cha mình về nơi chín suối. Jeong tới nơi vừa hay bắt gặp cảnh tượng kinh hoàng này. Thấy đối phương hiện nguyên hình, Jeong liền nhận ra anh ta đã bị quỷ nhập. Jeong vội chạy tới giữ chân con quỷ để trưởng thôn có cơ hội chạy trốn thoát thân. Thế nhưng Jeong đâu phải đối thủ của con quỷ này. Chỉ trong nháy mắt anh đã bị con quỷ hất văng xa vạn dặm. Con quỷ đuổi theo trưởng thôn muốn dồn ông vào đường cùng. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông, chân Jeong lại từ đâu xuất hiện. Sau một hồi vật lộn, ác quỷ đè Jeong xuống đất rồi tung liên hoàn cước vào mặt anh khiến anh thành kẻ có máu mặt. Cha Jeong vừa chạy tới nơi đã thấy con trai bị đấm tím tái mặt mày. Ông cầm ấm nước đập thẳng vào đầu đối phương nhưng lại bị hắn đánh ngất. Thấy vậy Jeong liền lồm cồm bò dậy cố gắng bảo vệ cha. Mặc cho con quỷ có đánh đập anh tàn nhẫn như thế nào, Jeong cũng cắn răng chịu đựng. Bởi vì thợ săn quỷ và người ở Dung có liên hệ với nhau, một người bị đánh hai người đau nên Jungkook cũng cảm nhận được cơn đau của Jeong. Jun Kyu thấy vậy liền báo tin cho Hana. Hana và Jun Kyu lập tức lên đường giải cứu Jeong. Con quỷ đập một xẻo vào mặt Jeong khiến máu mũi anh bay tung tóe rồi ngã úp mặt vào đống phân. Jungkook cũng rơi vào trạng thái bất tỉnh nhân sự, nhưng chính cú va chạm này đã một lần nữa đánh thức khứu giác nhạy bén của Jeong. Cuối cùng Jeong đã có thể ngửi được mùi hôi thối trên người ác quỷ. Anh phấn khích lao tới chỗ con quỷ hít để mùi hương không mấy thơm thơ này. Sau khi khôi phục siêu năng lực, Jeong không những tự tin hơn mà khả năng chiến đấu cũng mạnh hơn rất nhiều. Lúc này Jungkook cũng đã tỉnh dậy từ cơn mê. Khi Hana và So Moon tới nơi con quỷ đã bị Jeong đánh lên bờ xuống ruộng, suýt chút nữa thì gãy xương ngực bục xương sườn. Lo lắng cha Jeong không chịu nổi cú sốc này, So Moon đã xóa sạch ký ức của ông. Bên này Jeong và ác quỷ vẫn quyết sống mái với nhau. Thấy Jeong sung sức, So Moon và Hana chỉ dám đứng một bên quan sát. Jeong không ngừng nhét sô cô la vào miệng vào mặt con quỷ. Rất nhanh Jeong đã kết thúc trận chiến bằng tuyệt chiêu lấy thịt đè người. Sau khi trận chiến kết thúc, Jeong mới nhận ra sự xuất hiện của hai người đồng đội. Anh lập tức khoe mẽ với mọi người rằng siêu năng lực của anh đã quay trở lại và lợi hại hơn xưa. Bởi vì đây là con quỷ đầu tiên Jeong bắt được nên So Moon đã đề nghị Jeong tự tay triệu hồi. Dưới sự hướng dẫn tận tình của So Moon, Jeong thành công hoàn thành lần triệu hồi ác quỷ đầu tiên của mình. Sau khi nghi thức kết thúc, con quỷ trong con trai trưởng thôn bị triệu hồi xuống 18 tầng địa ngục. Lần đầu được chứng kiến cảnh tượng ác quỷ bị phong ấn, Jeong nhất thời kinh ngạc không nói lên lời. Đúng lúc này Jungkook mở cửa lao vào. Vốn tưởng Jungkook sẽ trách mắng Jeong tơi tả, nhưng ai ngờ anh lại nước mắt đầm đìa ôm chầm lấy Jeong. Cuối cùng sự dũng cảm của Jeong đã cảm hóa được Jungkook. Hai người ôm nhau vừa khóc vừa cười chẳng nghe ra thế nào. Sau khi phục hồi siêu năng lực, Jeong không quay về đội ngay mà quay về bên cha. Anh cạo râu nhuộm tóc, còn tặng cha một đôi giày mới làm tròn chữ hiếu của phận làm con. Cha anh cũng tặng anh một đôi giày da mới coi như quà làm hòa. Đúng là tình cha ấm áp như nồi nước sôi. Thực ra trong lòng mỗi người làm cha làm mẹ không một ai có thể sánh bằng con mình. Cứ như vậy hai cha con làm hòa với nhau. Bên này cả So Moon và Wigen đều rất vui mừng khi chứng kiến Jeong trưởng thành từng ngày. Nhiệm vụ tiếp theo họ cần làm là tìm cách tiêu diệt hai con quỷ đang lộng hành. Bin Wang và Gelly cũng đã lên kế hoạch cho riêng mình. Trong trận giao chiến lần trước, Gelly đã đọc được một chút ký ức của Hana. Sau khi nhìn thấy cái chết của Minji, ta liền đoán được mối quan hệ thân tình giữa Minji và đội săn quỷ. Lần theo manh mối quan trọng này, hai con quỷ đã tìm được Ju Seok. Gelly cảm thấy trò chơi lần này rất thú vị vì Ju Seok không biết ai mới là người ra tay tiễn vợ mình về nơi Tây Phương Cực Lạc. Sau khi đọc bài báo về Ju Seok, cuối cùng Bin Wang cũng hiểu vì sao So Moon căm hận mình như vậy. Để Ju Seok bị xử nhẹ tội, trong phiên tòa cuối cùng Jang Moon đã mời cho anh một luật sư thuộc hàng đỉnh của Chop. Nhưng trong lúc thương lượng với luật sư, Ju Seok liên tục bị con quỷ trong người quấy nhiễu. Con quỷ không ngừng cái chết thảm khốc của Minji nhằm đánh thức sự thù hận sâu trong lòng Ju Seok. Không những thế, con quỷ còn khiến Ju Seok chìm trong ảo giác như xào ke quá liều. Không ngờ người chồng Minji tin tưởng nhất lại nhẫn tâm từ bỏ cô, không báo thù giúp cô. Thời gian trôi nhanh như đi xe đạp đứt phanh. Cuối cùng ngày xét xử Ju Seok cũng đã đến. Trong ngày xét xử, Mo Tak sẽ ra tòa với tư cách là nhân chứng. Sau khi kỳ nghỉ dưỡng kết thúc, Jeong lập tức lên đường quay trở lại căn cứ. Bên này So Moon đã tới đón mẹ Ju Seok tới tham dự phiên tòa. Tuy không biết có giúp ích được gì không, nhưng anh tin bà có thể đánh thức phần thiện của Ju Seok. Mẹ Ju Seok cũng đã thu thập rất nhiều thư cảm ơn. Đây đều là thư của những người đã từng được Ju Seok cứu giúp.
Trong phiên tòa, Motak đang miêu tả lại trạng thái tinh thần không ổn định của Ju Seok khi tấn công tên Park lươn lẹo. Suy cho cùng, Ju Seok cũng không ra tay cũng không sát hại ai. Luật sư dự định bám vào mấu chốt này để bào chữa. Anh cũng liên tục nhắc nhở Ju Seok phải tự kiểm điểm bản thân như những gì đã thương lượng trước đó. Nhưng đúng lúc này, Pin Wang và Gelly hiên ngang mở cửa bước vào. Hai người ngồi hàng ghế cuối quan sát tình hình, nhưng nhóm người So Moon không hề hay biết. Ju Seok đứng dậy tự kiểm điểm lại bản thân trước tòa, nhưng khi nhắc tới chuyện xảy ra ngày hôm đó, thần sắc của anh đột nhiên thay đổi. Anh nhất định sẽ tiễn tên Park lươn lẹo kia về nơi Tây Phương Cực Lạc, cho dù có phải trả giá, Ju Seok cũng xin chấp nhận trả giá. Lời thú tội của Ju Seok khiến cả tòa ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Luật sư vội vàng giải thích với thẩm phán, còn Pin Wang đã đánh hơi thấy mùi của đồng loại. Con quỷ trong người Ju Seok cũng đã nhận ra đồng bọn. Sau đó So Moon không màng sự ngăn cản của cai ngục lao về phía Ju Seok, khuyên anh buông bỏ hận thù để được giảm án. Chắc chắn Minji ở nơi chín suối cũng không muốn nhìn thấy anh suy sụp như vậy. Thế nhưng sự ra đi của Minji là mất mát quá lớn đối với Ju Seok. Lúc này anh đã không thể buông bỏ hận thù trở về con người như trước kia. Sau cùng, So Moon tiễn mẹ Ju Seok về nhà. Bà vô cùng đau buồn vì chuyện của con trai mà không hề hay biết Pin Wang đang đứng quan sát từ xa. Đêm đó, khi mẹ Ju Seok đang đau đớn bật khóc trong mơ, Pin Wang và Gelly đã đột nhập vào nhà. Nói là đột nhập cho sang chứ thật ra hai người tự nhiên cứ như ruồi. Gelly bắt đầu dùng siêu năng lực đọc ký ức của bà lão. Thông qua ký ức của bà cùng bằng khen thưởng treo kín tường, hai người phát hiện trước khi bị ác quỷ nhập hồn, Ju Seok là một người tốt, thường xuyên giúp đỡ người khác. Chỉ sau khi Minji ra đi, mãi mãi anh mới hóa điên hóa rồi như vậy. Lúc này Pin Wang bỗng cảm nhận được sức mạnh đáng kinh ngạc vẫn đang bị kiềm chế trong Ju Seok. Nếu có thể giải phóng ác niệm trong lòng Ju Seok thì anh sẽ là một cánh tay trái đắc lực của Pin Wang. Pin Wang rất tò mò muốn biết So Moon sẽ cảm thấy như thế nào khi ân nhân của mình bỗng biến thành ác quỷ. Nhờ có biểu hiện cực đoan trước phiên tòa xét xử, Ju Seok rất có thể sẽ bị kết án nặng trong phiên tòa lần sau. Nhóm thợ săn quỷ thật sự không muốn chứng kiến Ju Seok gặp kết cục như vậy. Với kinh nghiệm làm cảnh sát lâu năm, Motak nhắc nhở mọi người ngọn lửa hận thù trong lòng Ju Seok có thể đã khiến anh thay đổi. Khả năng cao Ju Seok đã trở thành phần nguy hiểm cho xã hội. Nhưng ma ốc không tin một người tốt như Ju Seok sẽ bị hắc hóa. Có lẽ Ju Seok chỉ nhất thời phẫn nộ quá hóa rồ mà thôi. Nhưng sự thật đã bày ra trước mắt, Motak chỉ đang phân tích cho mọi người mà thôi. Đúng lúc này, Jeong Bong ngây thơ đã quay trở lại và rất có thể sẽ ăn hại hơn xưa. Vốn tưởng sẽ được mọi người nhiệt liệt chào đón, nhưng kết quả lại bị bầu không khí căng thẳng của cả đội tạt cho một gáo nước lạnh. So Moon thất thần từng bước quay về nhà. Vừa tới nơi, anh đã thấy người bà già cả lẩm cẩm của mình đang ngồi ngoài cửa. Mặc cho mọi người có khuyên như thế nào, bà cũng không chịu vào nhà. Sau khi dò hỏi ông ngoại, So Moon mới biết bà nhớ Ju Seok quá nên muốn đi gặp Ju Seok. So Moon hẹn sẽ đưa bà tới gặp Ju Seok sau khi Ju Seok được thả tự do, nhưng bà không chịu. Để an ủi bà ngoại, So Moon đã dẫn bà ra ngoài đi dạo cho khuây khỏa. Trong lúc hai bà cháu tâm sự, bà ngoại đã nói cho So Moon nghe về sự lương thiện của Ju Seok. Năm đó sau khi mất đi con gái, bà ngoại đã leo lên sân thượng tính đồng quy vô tận với con. Để trấn an bà, Ju Seok đã nói dối rằng con gái bà đã phái anh tới đây đưa bà về nhà. Ju Seok cũng nói con gái ở nơi xa xôi cũng đang rất nhớ bà, rất muốn được nghe bà kể những niềm vui trong cuộc sống. Cô hy vọng bà hãy sưu tầm thật nhiều câu chuyện vui để sau này khi hai mẹ con gặp lại, bà sẽ kể cho cô nghe. Bởi vì có những lời nói chân thành khi đó của Ju Seok, bà ngoại mới có động lực sống tiếp. Có như vậy khi gặp lại con gái, bà mới không cảm thấy hối hận. Nghe bà ngoại tâm sự, So Moon đã buồn lại càng buồn hơn. Thật ra Ju Seok vẫn chưa hắc hóa hoàn toàn. Anh vẫn nghe lọt tai những lời khuyên ngăn của So Moon. Anh vẫn cố giữ lại chút lý trí cuối cùng khi nghĩ tới người vợ quá cố của mình. Ju Seok không hề muốn hòa tan với ác quỷ, nhưng ác quỷ không ngừng dụ dỗ anh. Đến tận lúc này ngươi vẫn không hiểu sao? Ju Seok chỉ đang muốn làm sao lãng ngươi thôi. Hắn hoàn toàn không hiểu ngươi đang muốn gì hay nghĩ gì. Im miệng, Ju Seok à, ngươi cần phải trả khoản nợ máu cho Minji. Im miệng ngay. Đúng lúc này, đám xã hội thâm trong trại giam lại tới gây sự với Ju Seok. Chúng không ngừng khiêu khích Ju Seok cho tới khi cai ngục quát ầm lên mới dừng lại. Trước khi đi, lũ khốn này vẫn không quên cười nhạo chuyện của Minji. Ác quỷ không ngừng dụ dỗ Ju Seok chấp nhận hòa làm một với nó để cho bộ nhá của đám xã hội thâm kia đi tập thể dục quên đường đi lối về. Ju Seok đau đớn bịt chặt tay nhưng cũng vô ích. Đúng lúc này, ác quỷ cảm nhận được sức mạnh hắc hóa của đồng loại. Hắn tới rồi. Vừa dứt lời, cai ngục thông báo có người tới thăm Ju Seok. Người tới thăm Ju Seok không ai khác ngoài tên khốn Pin Wang. Ju Seok không biết người đứng trước mặt mình là ai, nhưng Pin Wang lại nói cái chết của Minji có uẩn khúc. Thấy Pin Wang nắm rõ chuyện nhà mình trong lòng bàn tay nhưng vẫn giả vờ thần thần bí bí, Ju Seok tức muốn ói máu. Thấy có biến, cai ngục lên tiếng nhắc nhở liền bị Pin Wang tiễn đi chầu Diêm Vương trong nháy mắt. Camera trong vòng cũng nổ tung sau khi Pin Wang liếc nhìn một cái. Ju Seok ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa khi thấy sức mạnh đáng kinh ngạc của đối phương. Rốt cuộc mày là yêu quái phương nào? Vấn đề này không quan trọng, quan trọng là tôi đến đây để nói cho anh biết sự thật. Nói được một nửa, Pin Wang bỗng quay người bỏ đi thành công, khiến Ju Seok nghi ngờ nhân sinh. Bên này, trong khi đi chạy bộ buổi sáng, Hana lại vô tình bắt gặp So-hee. Sau lần tạm biệt lần trước, hai người vẫn luôn nhớ nhung đối phương. Nhiều năm gặp lại, hai người ngại ngùng hỏi thăm tình hình cuộc sống hiện tại của đối phương. Biết những năm gần đây So-hee vẫn luôn sống rất tốt, Hana liền định rời đi. So-hee vội vàng túm lấy tay Hana khiến cô vô tình đọc được ký ức của anh. Năm đó sau khi mất người thân, Hana rơi vào trạng thái hôn mê sâu, trở thành người thực vật. So-hee là người duy nhất không bỏ rơi cô, thường xuyên tới thăm cũng như chăm sóc cô.
cho tới ngày Hana trở thành thợ săn quỷ. Cô cứ thế rời đi mà chẳng nói một lời biệt ly. Kể từ ngày đó hai người cũng mất liên lạc. Mối tình sâu đậm của Do-hee khiến Hana vừa bất ngờ vừa cảm động đến tận trời xanh. Không lâu sau, So-moon cũng đã thiết lập một kế hoạch bắt quỷ mới. Do khả năng đánh hơi của Jeobong có hạn cho nên So-moon đã liệt kê phạm vi hoạt động của ác quỷ, dự định đi tìm lần lượt từng nơi một. So-moon muốn nhanh chóng kết liễu Bin Wang và Gelly. So-moon cho rằng sau khi tiêu diệt ác quỷ kết thúc mọi chuyện, có thể nói cho Ju Seok biết sự thật, dập tắt ngọn lửa hận thù trong anh. Mo Tắc đồng ý hai tay hai chân. Để nâng cao khả năng chiến đấu toàn diện của cả nhóm, Jang Moon đã sử dụng sức mạnh của đồng tiền mua rất nhiều trang thiết bị cấp cao cho cả nhóm. Nhìn thấy thiết bị tối tân, hai mắt Jeobong sáng như đèn pha, lập tức mặc thử áo chống đạn. Đúng lúc này cả nhóm bỗng đồng loạt chĩa súng về phía anh, nói muốn thử hiệu quả của áo chống đạn. Nhưng tất cả chỉ là trò đùa của cả nhóm. Thật ra mọi người chỉ muốn bù đắp lễ chào mừng sự trở lại của Jeobong mà thôi. Jeobong lại vui vẻ quay lại làm cảnh khuyển cho cả đội. Trên đường đi, Mo Tắc hồn nhiên thả một quả bom khiến mùi trong xe nồng nặc đến rợn người. Đúng lúc này Jeobong bỗng ngửi được mùi thối rất nồng. Mo Tắc vốn cho rằng đó là mùi mình thả bom, nhưng không. Mùi thối do Mo Tắc thả bom và mùi thối phát ra từ ác quỷ nó khác nhau nhiều lắm. Jeobong nhận ra mùi thối này phát ra từ Gelly tóc trắng lấn trước giao chiến với Hana. Hơn nữa lần này chỉ có một mình không đính kèm thêm Bin Wang. Nghe vậy cả nhóm tức tốc chạy về phía Gelly. Lúc này Gelly đang gặp một vài thành viên trong băng đảng xã hội thâm dưới một căn hầm. Gelly vốn định nhờ chúng rửa khoản tiền trước đó ba người lừa đảo người khác có được, nhưng khi tới nơi lại thấy nơi này trống hôi trống hoác, chẳng có một thùng tiền nào. Cái nhóm này không làm nhưng muốn có ăn nên muốn ăn cướp. Thấy Gelly nhỏ con cứ nghĩ ngon ăn, tên cầm đầu liền sai thuộc hạ tiễn cô đi chầu Diêm Vương. Nhưng Gelly đâu phải đậu vừa rang dạng vừa đâu. Lúc này cả lũ đều không biết bản thân đã bước một chân vào cánh cửa địa ngục. Sau khi cả nhóm bộ đếm xuống đến hầm Jeobong xác định Gelly đang ở đây. Hana nhắc nhở cả nhóm mặc dù không có Bin Wang ở đây nhưng mọi người cũng không được làm liều vì tốc độ của Gelly rất nhanh. Hơn nữa Gelly còn bị điên, chỉ cần đụng là chiến. Nói đoạn cả nhóm khí thế bừng bừng truy tìm tung tích của Gelly mà không hề hay biết bản thân đã đi lạc vào lãnh địa của đám xã hội đen. Hai bên nhìn nhau ngơ ngác, mắt chữ A mồm chữ O. So-moon hết lời khuyên đối phương bình tĩnh nhưng có lẽ không có tác dụng. Một lúc sau cả nhóm đã bị đám xã hội thâm bao vây. Thấy vậy So-moon liền giao trận chiến này cho những người còn lại, còn bản thân dẫn Jeobong đi tìm Gelly. Lúc này Gelly đã đánh cho tên cầm đầu nằm noi thóp chờ các cụ về đón lên bàn thờ ngồi. Gelly vốn định đọc ký ức của hắn để truy tìm tung tích của khoản tiền. Ai ngờ chưa kịp động tay động chân, So-moon đã xuất hiện thù lù một đống. Biết rõ So-moon sức mạnh cao cường, Gelly sợ hãi bỏ của chạy lấy người. Sau khi kiểm tra tình hình, So-moon đã đọc được ký ức của tên cầm đầu đang nằm thoi thóp. Jeobong lập tức đuổi theo Gelly không để cô trốn thoát. Gelly nhanh trí làm vỡ đường ống ga nhằm cắt đuôi Jeobong. Lúc này đường hầm tràn ngập khí ga, mũi của Jeobong cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Thấy bóng dáng So-moon thấp thoáng, Gelly lập tức co giò bỏ chạy. Cũng chỉ vì muốn cứu Jeobong mà một lần nữa So-moon bỏ lỡ cơ hội tiêu diệt con quỷ cái Gelly. Khi cả nhóm tới nơi, Jeobong cũng suýt chút nữa đi gặp tổ tiên vì hít quá nhiều khí ga. Tuy Gelly đã bỏ chạy nhưng So-moon cũng đã phát hiện manh mối quan trọng khi đọc ký ức của tên cầm đầu. Anh phát hiện Bin Wang mới là ông trùm đứng sau vụ lừa đảo. Hiện giờ đôi bên đang tranh giành khoản tiền khổng lồ này. Từ manh mối quan trọng này, nhóm săn quỷ có thể dễ dàng hành động. Chỉ cần thu thập đầy đủ chứng cứ chứng minh họ không những có thể tiêu diệt ác quỷ mà còn có thể bắt Bin Wang phải chịu tội trước pháp luật. Nghe xong, Mo Tắc khí thế hừng hực quyết tâm bắt sống Bin Wang, chứng minh cho mọi người thấy sự lợi hại của cảnh sát. Gelly lồm cồm bò về khách sạn báo cáo tình hình cho Bin Wang. Biết tin trong nhóm So-moon có cảnh khuyển, hắn liền cười như đời ươi ăn phải bà. Thấy lúc này Bin Wang vẫn có thể cười được, Gelly tức giận quát tháo hắn như tát nước. Nhưng Bin Wang chỉ dùng một nụ hôn nồng cháy đã chế ngự được con quỷ cục xúc trong Gelly. Bin Wang cho rằng cục diện hiện giờ vô cùng thú vị, nhưng Gelly chỉ một lòng muốn tìm tiền về. Cô cho rằng tình hình hiện tại cực kỳ bất lợi cho hai người. Cứ tưởng có thể tránh được lãnh địa là ngon, ai ngờ giờ đây người trong nhóm So-moon lại còn có thể tìm thấy bọn họ nhờ khứu giác nhạy bén của Jeobong. Gelly sợ một ngày nào đó nhóm săn quỷ sẽ đánh hơi tìm thấy hai người. Nhưng Bin Wang đã nhận ra điểm yếu của Jeobong. Mặc dù nhóm săn quỷ có cảnh khuyển Jeobong nhưng đến tận bây giờ vẫn chưa thể tìm được tung tích của hai người. Điều này chứng tỏ năng lực của Jeobong cũng chỉ có giới thiệu. Sự xuất hiện của Bin Wang khiến Ju Seok một lần nữa chìm vào nỗi đau mất vợ. Ác quỷ ở bên trong Ju Seok không ngừng xúi giục anh mau chóng tìm ra sự thật về cái chết của Min Ji, ép anh bước chân vào con đường báo thù. Thông qua camera an ninh trong hầm, Mo Tắc đã điều tra được thân phận của Gelly. Hóa ra Gelly không những có tiền mà còn có rất nhiều tiền án tiền sự. Hơn nữa 7 năm trước Gelly đã từng bỏ trốn khỏi bệnh viện tâm thần. Bảo sao có thể hành động một cách điên loạn mất kiểm soát như vậy. Hiện giờ chỉ có tranh phác họa của Bin Wang nên Mo Tắc không thể điều tra tung tích của anh. Sau khi nhận được tin báo án, cảnh sát lập tức phát lệnh truy nã hai người. Sau lần vô tình gặp gỡ lần trước, Hana đã liên lạc lại với Do-hee. Hai người còn hẹn nhau đi ăn uống hát hò. Do-hee vẫn luôn dịu dàng với Hana như ngày nào. Lúc thì khen quần áo thể thao của cô đẹp, khi thì chu đáo cúi xuống buộc dây giày cho cô. Hana nhất thời không thể kiểm soát được trái tim rơi vào lưới tình của Do-hee. Không ngờ cảnh tượng này đã vô tình lọt vào mắt của Uông Min Anh, bạn thân của So-moon. Cơm nước gì tầm này nữa, co giò bỏ chạy đã. Ai mà có dè sự tò mò trong Uông Min còn to hơn cả con bò. Anh lập tức đạp xe bám theo đôi Shinji, sau đó gọi điện báo tin Hana đang hẹn hò với người đàn ông khác cho So-moon.
Nghe xong Jeobong không khỏi lo lắng sốt sắng, bên này Hana kéo Do-hee trốn vào khu vui chơi. Cứ tưởng đã thành công cắt đuôi Ungmin, Hana vui vẻ tận hưởng cảm giác được ở bên Do-hee. Tiếp xúc gần giữa hai người khiến tim Hana rung rinh mà không hề hay biết cảnh tượng ngọt đến sâu răng này đã bị Jeobong và Ma ốc đứng bên ngoài nhìn thấy. Jeobong rất muốn xông vào trong nhưng đã bị Ma ốc cản lại. Trước nay Ma ốc chưa bao giờ nhìn thấy Hana vui vẻ như vậy. Bà hy vọng cô có thể tận hưởng khoảnh khắc vui vẻ này dài hơn một chút. Trong lúc đó Mo Tắc đang vùi đầu trong đống tài liệu truy tìm manh mối về khoản tiền bất hợp pháp kia. Sau khi kiểm tra hệ thống định vị của đám xã hội thâm, Mo Tắc phát hiện một cửa hàng giặt là bí ẩn. Anh lập tức gọi So Moon tới kiểm tra. Bởi vì không có lệnh khám xét cho nên Mo Tắc không muốn tự ý vào trong kiểm tra. Vừa nghe So Moon liền hiểu ý của Mo Tắc, anh lập tức dùng siêu năng lực ngắt camera giám sát sau đó mở cửa. Cứ như vậy hai người thuận lợi đột nhập vào bên trong cửa hàng giặt là. Quả nhiên tiệm giặt là này có bí mật chôn giấu. Khi cả hai tưởng rằng đã tìm được chứng cứ thì máy tính đột nhiên khởi động chương trình tự hủy. Sau đó một người đàn ông bỗng chạy ra từ trong góc khuất, vừa chạy ra tới cửa hắn ta đã vội cưỡi con chiến mã nhong nhong bỏ trốn. Nhưng mọi chuyện đâu thể dễ dàng như đưa nàng đi ẻ như vậy được. Vào lúc So Moon sắp đuổi kịp cấp dưới của Mo Tắc đột nhiên lái xe tới chắn ngang đường vô tình để kẻ gian chạy mất. Trong đêm đó Pin Wang và Gelly cũng đã nhân cơ hội lén đột nhập vào trại giam. Nói là đột nhập cho sang chứ Pin Wang nhẹ nhàng mở cửa tự nhiên bước vào bên trong cứ như nhà của mình. Lúc này Ju Seok cũng cảm nhận được mùi hương thối om của hai con quỷ. Anh nhẹ nhàng mở cửa phòng giam. Trên đường đi Pin Wang và Gelly cứ tự nhiên như trốn không người. Đi đến đâu hai con quỷ ra tay làm việc ác tới đó. Đến cả tù nhân vô tội chỉ đứng nhìn như chó xem tát ao mà chúng cũng không tha. Phía bên này Ju Seok cũng đã thong dong bước ra từ nhà giam tới tụ họp cùng nhóm Pin Wang. Hai người một lần nữa mặt đối mặt trong hành lang của nhà tù. Pin Wang hỏi Ju Seok đã chuẩn bị tinh thần sẵn sàng đối mặt với sự thật chưa. Cứ tưởng Pin Wang sẽ trực tiếp nói ra sự thật nhưng không. Pin Wang yêu cầu Ju Seok phải hòa làm một với con quỷ đang ngự trong người anh, sau đó hắn sẽ giúp anh đích thân điều tra chân tướng. Ju Seok tức nổ đom đóm mắt vốn định lao tới tẩn Pin Wang một trận tơi bời hoa lá nhưng một giây sau anh đã bị ép quỳ xuống. Hiện giờ Ju Seok hoàn toàn không phải đối thủ của Pin Wang. Để đánh thức con quỷ trong Ju Seok, Gelly bước tới đọc ký ức của anh. Sau đó cô ả lợi dụng ký ức đau buồn về Minji để khiêu khích anh. Sau khi tẩn cho Ju Seok một trận, Gelly chất vấn anh lẽ nào anh trơ mắt ếch nhìn vợ con ra đi oan uổng như vậy sao? Ju Seok bị đánh thành kẻ có máu mặt nằm sõng xoài dưới đất. Thấy vậy Pin Wang liền bước tới tiếp tục khiêu khích Ju Seok. Hắn tỏ ra coi thường anh bởi anh còn không làm gì được Seong Úc, người duy nhất có liên quan tới sự ra đi của Minji. Phẫn nộ trào lên đáy mắt Ju Seok. Pin Wang đặt tay lên ngực Ju Seok, dùng siêu năng lực của mình ép anh phải chấp nhận hòa làm một với con quỷ đang ngụ trong anh. Pin Wang hứa sau khi Ju Seok hoàn thành nhiệm vụ báo thù đầu tiên, hắn sẽ dẫn anh đi tìm sự thật. Sau phiên xét xử, sức khỏe của mẹ Ju Seok đã không còn ổn định như trước. Bà nhờ So Moon mang chút đồ vào trại giam gửi Ju Seok. Lúc này Ju Seok đã mất ý thức và được đưa tới phòng y tế. Trong cơn mê, Ju Seok lại gặp ác mộng, nhưng lần này anh không còn hoảng loạn như trước mà vô cùng bình tĩnh. Dường như anh đã chuẩn bị tinh thần sẵn sàng hòa nhập với ác quỷ. Sau khi tỉnh lại từ cơn mê, Ju Seok nhận ra cơ thể mình có sự thay đổi không hề nhẹ. Đúng lúc này đám côn đồ trong trại giam lại tới gây sự. Chúng cho rằng đây là thời điểm thích hợp nhất để báo thù Ju Seok mà không hề hay biết người đứng trước mặt chúng có sức mạnh đáng sợ đến cỡ nào. Lũ khốn nạn này cười ha hả, sau đó đem chuyện của Minji ra để cười nhạo Ju Seok. Kết quả một giây sau bọn chúng đã được Ju Seok dạy cho biết như thế nào là quả táo nhãn lồng. Lúc này So Moon cũng đã đem đồ đạc của Ju Seok tới trại giam. Anh vẫn không hề hay biết chuyện Ju Seok đang quậy nát nước trong phòng bệnh. Sau khi hòa làm một với con quỷ, sức mạnh của Ju Seok đã thuộc hàng đỉnh của Chop. Thậm chí anh còn có thể điều khiển mọi thứ bằng suy nghĩ giống như Pin Wang. Ju Seok nhẹ nhàng kéo một tên côn đồ lại, sau đó thản nhiên bẻ gãy cổ hắn. Tiếp đó anh đánh gục lính gác, dễ dàng phá nát cửa sắt nhà tù. So Moon vừa bước chân ra khỏi cổng trại đã nghe thấy tiếng chuông báo động chói tai vang lên từ bên trong. Ju Seok mở cửa lớn bước ra bên ngoài sân cỏ, nhốt cai ngục đang đuổi theo phía sau ở bên trong. Cai ngục chạy tới ngăn cản cũng bị anh đánh văng xa vài mét. Lúc này không một ai có thể ngăn cản được bước chân của Ju Seok. Sức mạnh đáng sợ của Ju Seok khiến mọi người ngơ ngác đứng như trời trồng. Sau khi nhìn thấy người đang bay như chim trên không trung, So Moon không khỏi kinh ngạc ngỡ ngàng. Người trước mắt chính là vật ngáng đường, chúng ta phải xử lý hắn ngay và luôn thôi. Chỉ cần liếc mắt nhìn qua, So Moon đã có thể dễ dàng nhận ra Ju Seok đã bị ác quỷ thao túng. Vốn định sẽ giúp Ju Seok trục xuất con quỷ trong người, nhưng So Moon còn chưa kịp hành động đã bị Ju Seok hất văng. Ju Seok nói kể từ nay hai người hãy coi nhau như người lạ. Sau cùng Ju Seok cảnh cáo So Moon không được cản bước anh báo thù cho vợ, không thể chấp nhận chuyện ân nhân của mình lại thành ác quỷ. So Moon lập tức bật chế độ chiến đấu. So Moon bị anh hất văng vào tường. Sau đó Ju Seok dùng rào chắn ghim chặt So Moon trên tường. So Moon tức giận triệu hồi lãnh địa phá tan phong ấn. Lúc này lính gác ngục cũng đã phát hiện hai người, lập tức nổ súng hướng về phía Ju Seok. So Moon lập tức lao tới đỡ đạn cho ân nhân. Nhân lúc So Moon bận đối phó với lính gác, Ju Seok đã cướp một chiếc xe tải gần đó rồi cao chạy xa bay. Pin Wang và Gelly núp lùm ở phía xa xa đã chứng kiến từ đầu tới cuối toàn bộ mọi chuyện. Nhìn chú cháu So Moon tương tàn, hai con quỷ liền cười như được mùa. Bên này Hana cũng đã nhận ra Ju Seok đã bị hắc hóa nhờ siêu năng lực thần kỳ của mình. Sau khi cảm nhận được chuyện chẳng lành, Hana lập tức báo tin cho Ma ốc và Jeobong. Nhóm bộ đếm cho rằng việc đầu tiên Ju Seok làm chắc chắn là báo thù.
Cả nhóm lập tức lên đường tới trung tâm điều trị nơi tên Park Lươn Lẹo đang bị giam giữ. Thế nhưng khi tới nơi, Jeong Bong hít lấy hít để cũng không ngửi thấy gì. Hana liền kêu So Moon triệu hồi lãnh địa để cô thử dùng siêu năng lực, nhưng kết quả cũng không khả quan hơn là bao. Hana cũng không cảm nhận được điều gì bất thường. Tiếp theo Ma ốc kêu Mo Tắc đi kiểm tra tình hình của Seong Úc, còn mọi người sẽ chia nhau ra tìm Ju Seok. Thế nhưng khi Mo Tắc lên tới nơi, Seong Úc vẫn còn nguyên vẹn đến một sợi lông cũng chưa kịp dụng. Cảnh sát cũng đã tới báo cho mẹ Ju Seok biết tin con trai bà đã vượt ngục, nhưng Ju Seok không hề về nhà. Thậm chí khi còn ở trong tù, Ju Seok cũng không đồng ý để mẹ đến thăm, bởi vì Ju Seok không muốn mẹ nhìn thấy con trai trong bộ dạng tồi tệ như vậy. Thấy vậy cả đội liền rời đi mà không thu hoạch được gì. Cảnh sát vừa đi khỏi, Ju Seok đã xuất hiện thù lù một đống. Thấy con trai mặt mũi bầm dập, mẹ Ju Seok vô cùng đau lòng. Bà này nỉ Ju Seok hãy ở nhà với bà, đừng đi đâu cả. Hai mẹ con cũng đã có một khoảng thời gian ngắn ngủi để tâm sự tuổi hồng với nhau. Lúc này Ju Seok đột nhiên nói thèm bánh xèo kim chi mẹ vẫn thường làm. Trong lúc mẹ loay hoay làm bánh, Ju Seok thì thầm nói lời từ biệt rồi biến mất. Ở bên ngoài, cảnh sát vừa định rời đi thì nhận được điện đàm từ cục trưởng. Cảnh sát phát hiện chiếc xe tải Ju Seok ăn cắp đang đỗ ở phía bên ngoài nhà anh. Đúng lúc này Ju Seok mở cổng bước ra, toàn bộ cảnh sát đang bao vây bên ngoài lập tức cầm súng lao đến. Nhưng Ju Seok của hiện tại đã không còn là Ju Seok yếu đuối của quá khứ nữa rồi. Chỉ thấy Ju Seok giơ hai tay, cả đội cảnh sát đã rủ nhau thỏ thẻ học bay, tay chân không thể cử động. Mẹ Ju Seok bước ra cửa vô tình nhìn thấy cảnh tượng này. Bà vô cùng bàng hoàng trước sức mạnh đáng sợ của con trai. Con quỷ trong người Ju Seok không ngừng thúc giục anh không được chừa đường sống cho bất kỳ ai. Chút nhân tính còn sót lại trong anh bỗng trỗi dậy. Ju Seok thả mọi người xuống rồi rời đi. Trên đường đi, anh hất văng tất cả những người cản đường đi nước bước của anh. Lúc này mẹ Ju Seok vội vàng chạy ra ngoài khóc lóc khuyên ngăn con trai mình đừng sai lại càng sai. Thế nhưng Ju Seok cũng bỏ ngoài tai những lời mẹ nói. Cuối cùng So Moon và Hana cũng đã đuổi tới nơi. Chỉ thấy mẹ Hana đang đau đớn gục ngã trên mặt đất, còn anh đã mất hình mất dạng tự bao giờ. Hana dùng siêu năng lực phát hiện Ju Seok đã chạy tới một đường hầm cách đó không xa. Không ngờ Ju Seok cũng cảm nhận được sự xuất hiện của Hana. Không những vậy, anh còn có thể giao tiếp với Hana qua lãnh địa. Ju Seok khuyên So Moon và Hana đừng cố chấp cản đường đi nước bước của anh. Đây cũng là lời cảnh báo cuối cùng anh dành cho hai người. Ngay cả Pin Wang và Gelly cũng vô cùng bất ngờ trước khả năng đặc biệt của Ju Seok. Sau khi trở về Dung, So Moon và Hana kể cho mọi người biết mọi chuyện. Bọn họ thật sự chưa từng gặp trường hợp ác quỷ có khả năng kết nối với thợ săn quỷ bao giờ. Nhưng tất cả mọi người đều khẳng định Ju Seok có sức mạnh phi thường và khả năng tiến bộ vượt bậc giống như So Moon. Wigen cho rằng việc của họ là phải ngăn cản Ju Seok tiễn người khác về nơi chín suối. Chỉ cần Ju Seok tiễn một người đi chầu Diêm Vương thì mọi chuyện sẽ rất khó kiểm soát. Đồng thời họ cần nhanh chóng triệu hồi con quỷ đang chiếm giữ thể xác Ju Seok. Sau cú sốc đến tận nóc vừa rồi, mẹ Ju Seok cũng đã rơi vào trạng thái hôn mê bất tỉnh. Bác sĩ nói nếu tình trạng sức khỏe của bà ngày càng suy yếu thì họ cần tiến hành phẫu thuật. Có lẽ lần gặp vừa rồi là lần gặp mặt cuối cùng của mẹ con Ju Seok. Sau khi trả nợ máu thay vợ, chắc chắn Ju Seok sẽ không bao giờ quay lại. Nhưng Hana không nghĩ như vậy. Toàn bộ cảnh sát bị Ju Seok tấn công, không có một ai bị thương nặng. Điều này chứng tỏ Ju Seok chỉ mới hòa nhập chứ chưa hòa tan cùng ác quỷ. Lúc này Ju Seok đang đứng trước cơ sở điều trị nơi tên Park Lươn Lẹo đang bị giam giữ. Nhớ lại những lời mẹ nói, Ju Seok cũng hơi lưỡng lự về việc báo thù. Đúng lúc này Gelly xuất hiện một lần nữa khiêu khích Ju Seok mau chóng báo thù. Chỉ cần tiễn Seong Úc về nơi chín suối là Ju Seok sẽ có thể tìm ra chân tướng cái chết của Minji. Ju Seok nhẹ hàng túm cổ Gelly ném lên lan can cảnh cáo ta không được nhắc tới gia đình anh, sau đó quay người rời đi. Pin Wang xuất hiện thù lù một đống. Thấy Ju Seok vẫn chưa đủ dã tâm, hắn quyết định tiếp thêm động lực cho anh. Sáng hôm sau, Jeong Bong hì hục nấu cháo hy vọng có thể giúp mẹ Ju Seok lấy lại sức khỏe sau ca phẫu thuật. Ở trong phòng, So Moon đang chuẩn bị vào viện thăm mẹ Ju Seok thì căn bếp bỗng phát ra một tiếng nổ lớn. So Moon chạy ra tới nơi thì thấy Jeong Bong đang chổng phao câu lên trời, còn mặt thì cắm thẳng vào bồn rửa bát. Xem ra sức công phá của nồi áp suất cũng không hề tầm thường. Trong lúc hai người bận rộn dọn dẹp bãi chiến trường, Gelly và Pin Wang đã tới trước cửa phòng phẫu thuật của mẹ Ju Seok. Chỉ với vài đường quyền cơ bản, hai con quỷ đã hạ gục toàn bộ y bác sĩ đang có mặt tại đây. Tại đồn cảnh sát, đồng đội của Mo Tắc đang thắc mắc về chuyện không một ai biết Ju Seok đã vượt ngục bằng cách nào. Thậm chí toàn bộ băng ghi hình trước khi Ju Seok vượt ngục cũng đã bị xóa hết. Nhận thấy điều kỳ lạ, Mo Tắc lập tức báo tin cho So Moon. Hai người bắt đầu nghi ngờ Pin Wang có dính líu tới chuyện này. Lúc này So Moon và Jeong Bong đang trên đường tới bệnh viện thăm mẹ Ju Seok. Trên đường đi, Jeong Bong bỗng ngửi thấy một mùi thối quen thuộc. Càng tới gần bệnh viện, cái mùi khó ngửi này càng nồng nặc. Sau khi đánh gục toàn bộ y bác sĩ trong phòng phẫu thuật, Pin Wang tàn nhẫn rút ống thở của mẹ Ju Seok. Các chỉ số sống của bà bắt đầu giảm mạnh. Đột nhiên lãnh địa xuất hiện. Cảm thấy So Moon có thể xuất hiện làm hỏng chuyện, Gelly định tự mình ra tay cho nhanh nhưng đã bị Pin Wang cản lại. Ju Seok có thể nhìn thấy mọi chuyện thông qua lãnh địa. Nếu để anh nhìn thấy chuyện này thì toàn bộ công sức của hai người sẽ đổ sông đổ bể. Khi nhóm săn quỷ đuổi đến nơi thì hai con quỷ cũng đã biến mất. Lúc này mẹ Ju Seok đang nằm thoi thóp, Ma ốc liền dùng siêu năng lực chữa trị cho bà nhất định phải sống. Cuối cùng mẹ Ju Seok cũng qua cơn nguy kịch. Thấy vậy cả nhóm thở phào một hơi nhẹ nhõm. Khi So Moon và Mo Tắc tới tiệm giặt là để điều tra vụ án rửa tiền đã phát hiện một kẻ bí ẩn.
Trong lúc So Moon đuổi theo đồng đội, Mo Tắc đã vô tình ngáng đường khiến tên kia có cơ hội chạy trốn. So Moon nhanh tay nhanh mắt đã kịp thời ghi nhớ hình xăm trên cổ người bí ẩn, sau đó vẽ lại. Trong lúc tuần tra tại trại giam, Mo Tắc vô tình nhìn thấy một phạm nhân có hình xăm giống với hình xăm của kẻ bí ẩn. Sau khi tra khảo, họ phát hiện đây là hình xăm nhóm của một băng đảng xã hội thâm khét tiếng. Số sao trên hình xăm thể hiện cấp bậc của các thành viên trong hội. Mo Tắc cũng đã điều tra được tiệm xăm chuyên xăm mình cho băng đảng này. Hôm sau, Ma Ốc và Hana liền dắt díu nhau tới tiệm Tha Thu do thám tình hình. Vừa tới cửa tiệm, Hana đã xoa cái đầu chọc lóc của anh thợ xăm, đồng thời tranh thủ đọc ký ức của anh ta. Cô phát hiện anh ta vừa xóa hình xăm cho một kẻ có số 37, cũng chính là kẻ So Moon đã gặp tại tiệm giặt là. Đúng lúc này, kẻ đó mở cửa bước ra, vừa nhìn thấy hai người hắn đã co giò bỏ chạy, nhưng chưa kịp cao chạy xa bay đã bị Hana chặn đường. Sau khi đọc ký ức của hắn, Hana bỗng phát hiện một chuyện đồng trời. Thực ra kẻ đứng đầu vụ lừa đảo vẫn còn sống nhăn răng, hắn vẫn luôn đứng trong bóng tối âm thầm sai bảo làm em hoàn thành nhiệm vụ. Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã hại biết bao gia đình lâm vào đường cùng. Hàng chục người đã chọn cách chụp ảnh A4 phiên bản 4x6 đặt lên gian thờ. Mặc dù Lee Chun Jae là con người nhưng hắn cũng chẳng khác ác quỷ là bao. Bin Wang cũng đã biết chuyện Lee Chun Jae chưa đi về nơi chín suối và đang âm thầm điều tra tung tích của hắn. Nhóm bộ đếm phải nhanh chóng tìm được Lee Chun Jae trước khi Bin Wang bắt được hắn. Có như vậy thì họ mới có thể thu thập bằng chứng phạm tội của nhóm người Bin Wang, bắt chúng phải chịu sự trừng phạt thích đáng của pháp luật. Mọi người chỉ mải suy nghĩ về vụ án mà không ai thấy Ma Ốc đang trầm tư suy nghĩ về kẻ vừa mới bị Hana đánh ngất. Cảnh quay bỗng quay trở lại 9 năm trước khi Ma Ốc thực hiện nhiệm vụ đầu tiên. Nhiệm vụ đầu đời của Ma Ốc là giải cứu cậu học trò đáng thương khỏi mấy tên bụi đời chợ lớn chuyên gia bắt nạt bạn bè. Khi đó năng lực của Ma Ốc còn quá yếu, đám chip hôi này cũng là quá sức đối với bà. Suýt trước nữa Ma Ốc đã bị một trong mấy tên côn đồ đánh cho, nhìn thấy ông bà ông vải đang vẫy tay gọi xuống suối vàng. May thay cậu học sinh Im Jeon đã dũng cảm hy sinh thân mình giải cứu Ma Ốc. Điều này đồng nghĩa với việc cậu bé cũng bị đâm một nhát chí mạng. Trong lúc nguy cấp, Mo Tắc đã xuất hiện dạy cho đám xã hội thâm một bài học. Cảm thấy sức mình không thể thắng nổi, Mo Tắc cả đám lập tức co giò bỏ chạy. Lúc này cả hai phát hiện Im Jeon đã bị thương nặng. Trong lúc luống cuống không biết phải làm sao để cầm máu cho cậu bé, Ma Ốc đã phát hiện khả năng chữa lành của mình. Không ngờ kẻ bí ẩn bị Hana đánh ngất lại là cậu học sinh đáng thương năm nào. Reo Bong được phân nhiệm vụ canh giữ trước trung tâm điều trị nơi tên Park Lươn Lẹo đang bị giam giữ. Đột nhiên anh ngửi thấy mùi của ác quỷ, nhưng Reo Bong đã chậm một bước. Gelly đã bắt tên Park đến lãnh địa. Lúc này Ju Seok cũng vừa mới tới nghĩa trang thăm người vợ quá cố của mình. Bin Wang thông qua lãnh địa gửi cho anh một thông điệp ẩn. Nếu Ju Seok không dám ra tay thì hắn sẽ thả Seong Úc đi. Sau đó Bin Wang không ngừng khiêu khích Ju Seok. Anh nghĩ vợ anh muốn anh tha thứ cho kẻ đã cướp đi mạng sống của mình hay trả nợ máu thay cô. Bên này Hana cũng đã cảm nhận được sự nguy hiểm của thế lực độc ác. Mặc dù biết mục đích Bin Wang bắt Seong Úc tới lãnh địa để dụ dỗ mọi người tới đó, nhưng cả nhóm vẫn lên đường hành động. Họ nhất định phải ngăn Ju Seok làm việc thất đức. Sau khi tỉnh lại từ cơn mê, Seong Úc bắt đầu tìm cách thoát thân. Seong Úc lợi dụng góc tường nhẹ nhàng cắt đứt dây chói, nhưng vừa mới tháo được dây chói, Ju Seok đã xuất hiện thù lù một đống. Seong Úc không ngừng van xin anh tha mạng bởi hắn đã mất đi ký ức, đâu có nhớ chuyện gì. Mà thường thì kẻ không biết gì là kẻ không có tội, nhưng đối với một người đang bị ác quỷ thao túng là Ju Seok thì những lời cầu xin của Seong Úc cũng chỉ là vô nghĩa. Ju Seok vươn tay ra bắt đầu đọc ký ức của Seong Úc, nhưng lạ thay trong ký ức của Seong Úc hoàn toàn không có sự xuất hiện của Bin Wang và Gelly. Chỉ thấy Seong Úc cầm dao tiến về phía Minji đáng thương đang không ngừng van xin. Không còn gì để bàn cãi nữa, chắc chắn Seong Úc đã nhẫn tâm tiễn Minji về nơi chín suối. Trong lúc nguy cấp, Hana và So Moon đã kịp thời xuất hiện. Hai người không ngừng khuyên ngăn Ju Seok, nói Bin Wang mới là kẻ chủ mưu đứng sau mọi chuyện. Chính Bin Wang đã điều khiển tâm trí của Seong Úc gián tiếp tiễn Minji đi chầu Diêm Vương. Nhưng lúc này lửa hận thù đã đốt cháy lý trí của Ju Seok. Lúc này mọi lời nói đối với anh cũng chỉ là dư thừa. Ác quỷ cũng không ngừng thôi thúc Ju Seok ra tay báo thù. So Moon chỉ đang nói dối để ngăn cản Ju Seok báo thù. Hai đứa trẻ danh kia chỉ đang muốn ngươi từ bỏ ý định báo thù mà thôi. Ma Ju Seok, đây là cơ hội cuối cùng của ngươi. Lúc này mọi phẫn nộ kìm nén bấy lâu của Ju Seok cũng đã bộc phát. Nghĩ đến hình ảnh Minji không ngừng cầu xin sự sống, Ju Seok không do dự ra tay tiễn Seong Úc về nơi chín suối. Hana và So Moon xông lên ngăn cản cũng bị hất văng vạn dặm. Hana bị hất vào góc tường, không may bị thanh thép đâm xuyên ngực. Sau đó Ju Seok sung sướng tận hưởng cảm giác hút hồn người quá cố. Sau khi hút hồn Seong Úc, anh đã hoàn toàn hòa tan với con quỷ ngự trong người mình. Có lẽ Ju Seok có thể cưỡng lại mọi thứ trừ sự cám dỗ. Cuối cùng So Moon cũng đã không thể nhịn được mà tấn công Ju Seok. Ba người cứ mải đấu đá lẫn nhau mà không hề hay biết ở phía đối diện hai con quỷ đang vênh váo tận hưởng cảm giác chiến thắng. Tiếp theo chắc chắn là một trận chiến lừng lẫy năm châu chấn động địa cầu. Anh tung liên hoàn cước tẩn Ju Seok lên bờ xuống ruộng. Sau cùng So Moon túm cổ Ju Seok hỏi trả thù có giúp anh thoải mái hơn không, rồi lại tung liên hoàn cước khiến Ju Seok thành kẻ có máu mặt. Nhưng trong lúc lơ đãng, So Moon đã bị Ju Seok đi một đường quyền hất văng ra xa vạn dặm. So Moon lao đến định đánh trả nhưng lại bị Ju Seok giữ lại rồi ném sang một bên. Tiếp theo Ju Seok dùng siêu năng lực kéo So Moon lại rồi bóp cổ anh. So Moon cố gắng tìm sơ hở để Ju Seok xuống đất đánh trả. Hai người đánh qua đánh lại không mẹ nào chịu mẹ nào. Cả hai không hề hay biết ở phía xa xa có hai con quỷ đang cười như đời ươi ăn bà khi chứng kiến hai chú cháu tương tàn. Hóa ra trước đó Gelly đã thay đổi ký ức của Seong Úc.
Cô ả đã xóa đi hình ảnh của ba người trong ký ức hãm hại Minji của Seong Úc. Trong lúc đánh Ju Seok thành kẻ có máu mặt, So Moon đã vô tình đọc được ký ức của anh. Không ngờ người khiêu khích ý định báo thù của Ju Seok chính là Pin Wang. Thấy ân nhân cứu mạng của mình lại bị con quỷ kia dễ dàng lừa gạt, So Moon tức muốn ói máu. Anh liên tiếp tung những đòn chí mạng khiến Ju Seok không thể kháng cự. Lúc So Moon chuẩn bị triệu hồi con quỷ ngụ trong Ju Seok thì Pin Wang thù lù xuất hiện một đống. Hắn thật sự rất muốn biết So Moon cảm thấy thế nào khi ân nhân cứu mạng mình bỗng biến thành ác quỷ. Tiếp đó Pin Wang nhân thời cơ đánh lén So Moon rồi kéo Ju Seok về phía mình. Đến khi So Moon lồm cồm chạy lại thì hai người đã biến mất vào hư vô. Bên này Gelly đã tới chỗ Hana, bởi vì đang bị thương cho nên Hana không phải là đối thủ của ả. Chỉ với một vài đường quyền cơ bản, Hana đã bị Gelly áp chế. Đúng lúc nguy cấp, đám người Mo Tắc đã kịp thời đuổi tới nơi. So Moon lập tức thi triển pháp thuật đánh bay Gelly. Lúc này Gelly mới ngỡ ngàng nhận ra mình đã bị Pin Wang bỏ rơi. Biết bản thân không thể một trọi vài người, Gelly lập tức chọn kế sách chuồn là thượng sách. Khi nhóm bộ đếm đuổi tới nơi thì Hana đã nằm im bất động. Lúc này Pin Wang đã đưa Ju Seok đến trụ sở cũ của tập đoàn Pai Crew. Con quỷ trong người Ju Seok nói bản thân vẫn chưa thể kiểm soát Ju Seok hoàn toàn. Con quỷ cần Pin Wang khiêu khích khiến khát khao trả thù của Ju Seok mãnh liệt hơn. Chỉ khi đó con quỷ mới có thể hoàn toàn xâm chiếm thể xác Ju Seok. Bên này Ma ốc đang căng cơ đít thích cơ mông cố gắng chữa trị cho Hana. Jun Kyu ở trên dung cũng cảm nhận được cơ thể yếu ớt của Hana. Còn Ma ốc chỉ vì dồn hết tâm tư chữa bệnh cho Hana mà cũng gây nguy hiểm cho bản thân. Sau vài tiếng miệt mài cứu chữa, cuối cùng Hana cũng đã ổn định trở lại. Lúc này Mo Tắc bước vào chất vấn So Moon tại làm sao lại lưỡng lự để Pin Wang có cơ hội giấu Ju Seok đi. Được rồi, trăm sai vạn sai đều là So Moon sai. So Moon xin lỗi mọi người được chưa? Nhưng So Moon cũng khẳng định Ju Seok sẽ không bao giờ từ bỏ ý định báo thù những người đã khiến gia đình anh tiền tài tiêu tán, tiền bạc tiêu tan. Sau khi chạy thoát thân, Gelly đã không chọn cách quay lại phục tùng Pin Wang. Nhớ lại chuyện Pin Wang đã bỏ rơi Gong như thế nào, Gelly nghĩ bản thân sớm muộn gì cũng sẽ phải nhận cái kết thảm hại như vậy. Sau đó Gelly liền tới nhà tù nơi Gong đang ngồi chăn kiến. Lúc này Gong đã không còn nhớ Gelly là ai, cũng không hề có ý định vượt ngục. Hết cách, Gelly đành tiễn Gong đi chầu Diêm Vương tránh để hắn nhớ lại rồi khai ra thân phận của mình. Đang định rời đi thì Pin Wang xuất hiện thù lù một đống. Gelly trách Pin Wang vô tâm dùng mình làm mồi nhử để cứu mạng Ju Seok. Pin Wang vốn định dùng dăm ba trò mèo lấy lòng Gelly giống như mọi lần, nhưng lần này có vẻ không khả quan cho lắm. Gelly thẳng thừng tuyên bố từ nay mỗi người một ngả, sau đó quay người lên xe rời đi. Sau vài ngày ngủ bê bết, cuối cùng Hana cũng chịu thức giấc từ cơn mơ. Cả đội thấy Hana đã khỏe lại thì vui tới nỗi chuẩn bị mở tiệc ăn mừng. Tại sở cảnh sát, Mo Tắc cũng đang giải thích cho mọi người biết mục đích thật sự của Ju Seok chính là muốn cho nhóm lừa đảo kia biết thế nào là luật hoa quả. Anh yêu cầu cả đội mau chóng điều tra tung tích của Ju Seok. Sau đó đồng đội gửi Mo Tắc tập hồ sơ của Im Jeon, tên xã hội thâm đã bị Hana đánh lâm ly bi đát. Qua điều tra, Mo Tắc phát hiện Im Jeon đang làm trong một công ty bất động sản ma. Mo Tắc nhờ Jeong Bong giả làm nhà đầu tư, mang theo camera quay lén tiến vào hang ổ của đám xã hội thâm, ghi lại chứng cứ chứng minh chúng có tội. Nhưng ai mà có dè, Jeong Bong ngây thơ lại bị mấy tên seller lừa. Chúng đưa ra hết từ những ưu đãi này tới những ưu đãi khác. Đã vậy chúng còn giả bộ có rất nhiều khách hàng đang nhăm nhe mảnh đất chúng đang bán. Nếu Jeong Bong chậm một bước e rằng chỉ còn mỗi cái nịt. Suýt chút nữa Jeong Bong đã xui bố bán nông trại để mua chung cư cao tầng. Sau khi điều tra, Mo Tắc cũng phát hiện đàn em của Lee Chun Jae chuẩn bị xây một khu phức hợp mới, hứa hẹn sẽ có rất nhiều người chuẩn bị ăn quả lừa. Hơn thế, để có mặt bằng xây dựng, chúng cũng chuẩn bị dùng chiêu thức bẩn thỉu uy hiếp người dân ký vào giấy bán nhà với giá rẻ. Cả nhóm bộ đếm không thể tiếp tục đứng khoanh tay nhìn những người dân vô tội như Ju Seok bị chúng lừa. Toàn đội quyết định lên đường dạy cho đám khốn nạn kia một bài học nhớ đời. Bên này Do Hee đang trên đường tới nhà một cô bé học sinh, khuyến khích cô bé tiếp tục chăm chỉ đi học trở lại. Nhưng cô bé lại nói không muốn học đàn nữa. Hơn nữa cô bé sắp phải tới hội chợ cùng mẹ nên không có thời gian tiếp chuyện Do Hee. Thấy mấy tên xã hội thâm dụ dỗ người nông dân nghèo khổ tới hội chợ, Do Hee bắt đầu sinh nghi. Lúc này nhóm bộ đếm cũng đã tới văn phòng bất động sản ma, nhưng khi tới nơi họ ngơ ngàng bật ngửa khi phát hiện cửa văn phòng đã khóa chặt. Đang loay hoay không biết phải làm sao thì một tên xã hội thâm tự nguyện chui đầu vào dọ. Nhìn thấy tên côn đồ, Hana lập tức bảo mọi người tránh ra xa, sau đó thì ba la xì bùm. Sau khi bước chân vào căn cứ, nhóm bộ đếm phát hiện nơi này chỉ còn sót lại một vài tên tép diêu. Hana đọc ký ức của một tên côn đồ, phát hiện địa điểm nhóm xã hội thâm đang tập hợp. Sau khi dụ dỗ được những người nông dân vô tội tới hội chợ, đám xã hội đen liền tịch thu hết điện thoại rồi đóng cửa thả chó. Đóng cửa nhốt mọi người ở bên trong. Sau cùng lũ khốn nạn khuyết tật nhân cách này bắt mọi người ký vào biên bản xác nhận di rời nhà ở. Nhưng mấy ông bà già cũng không dễ bị lừa, nhất quyết không chịu ký tên. Hội trường bắt đầu ồn ào hỗn độn như ong vỡ tổ. Khi đám xã hội thâm định dùng vũ lực thì nhóm săn quỷ đã kịp thời xuất hiện. Vừa tới nơi, Giang Moon liền kêu Jeong Bong lấy điện thoại quay lại chứng cứ phạm tội của lũ khốn nạn này. Tên cầm đầu chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, thấy So Moon nhỏ con tưởng ngon ăn, ai ngờ lại bị So Moon đánh cho tím tái mặt mày. Ma ốc chịu trách nhiệm di rời người dân khỏi nơi này. Sau khi mọi người rời đi, cả nhóm bắt đầu dạy dỗ cho nhóm chip hôi này biết thế nào là lễ hội. Những tiếng kêu răng rắc phát ra báo hiệu một mùa nhập viện sôi động biết bao. So Moon dùng siêu năng lực điều khiển đám xã hội thâm tự đánh chính mình. Chúng tự tát vào mặt mình bôm bốp, tự đấm vào bụng, cuối cùng tự bóp nát chú họa mi đang ngủ say của mình. Mo Tắc cũng không chịu kém miếng nào. Anh dùng vật cầu lông đánh cho chúng không kịp trở tay. Lúc này Ma ốc nhìn thấy một tên lén lút tìm đường thoát thân.
Bà lập tức đẩy nhanh tốc độ đuổi theo hắn. Không ngờ kẻ bỏ đồng đội chạy lấy người lại chính là Im Jeon, cậu học sinh 9 năm trước đã được bà cứu một mạng. Trong lúc ma ốc bị phân tâm, Im Jeon đã trốn vào hư không. Chỉ trong một nốt nhạc, đám lưu manh đã bị nhóm bộ đếm trói gọn vào một góc. Hana dùng siêu năng lực đọc ký ức từng tên một nhưng không phát hiện chút thông tin nào về Lee Chun-jae. Lúc này Do-hee đột nhiên dẫn theo một chú công an bước vào. Hóa ra sau khi cảm thấy chuyện chẳng lành, Do-hee đã tới đồn cảnh sát báo án. Anh không ngờ lại có thể gặp Hana ở đây. Thấy ý trung nhân của Hana, nhóm bộ đếm lập tức mời Do-hee đi ăn. Cả nhóm chỉ mải mê quan tâm tới gia thế nhà Do-hee mà quên mất Jeong-bong đang hậm hực ngồi một góc ăn giấm chua. Thấy mọi người đẩy thuyền crash của mình với người khác, Jeong-bong giận dỗi bỏ đi. So-moon à, đừng cản anh, đã bảo đừng cản anh rồi mà. Mọi người ngơ ngác ngỡ ngàng không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Nhưng khi nhìn thấy đống xương trên bàn, Jeong-bong cảm đám cho rằng anh ăn no rừng mỡ, giở trò giở quẻ. Sau khi ăn uống no say, Do-hee nôn thốc nôn tháo trong nhà vệ sinh. Trên đường về, anh cũng tranh thủ hẹn Hana ngày mai tiếp tục đi chơi cùng nhau. Hana thỏa sức vui đùa mà không hề hay biết cách đó không xa có một con quỷ cái đang dõi theo bọn họ. Bên này Lee Chun-jae đã hay tin đàn em của mình đã bị cảnh sát tóm gọn. Hắn cũng biết tin chính Im Jeon là người đã làm lộ hành tung để cảnh sát phát hiện. Lee Chun-jae lập tức cử đàn em giết người diệt khẩu nhanh còn kịp. Sáng hôm sau, ma ốc tới tìm Im Jeon hỏi cho ra nhẽ. Vừa nhìn thấy bóng dáng ma ốc, cậu ta đã định co giò bỏ chạy, nhưng chạy không thoát được đâu con trai ạ. Nhưng ma ốc không những không đánh mà còn dẫn Im Jeon đi ăn. Mặc dù Im Jeon không nhận ra ma ốc chính là ân nhân cứu mạng mình 9 năm về trước, nhưng dù sao đây cũng là một bữa ăn miễn phí. Im Jeon ăn như bị bỏ đói lâu năm. Sau khi ăn uống no say, ma ốc lại dẫn Im Jeon về nhà. Trên đường đi, Im Jeon liên tục thắc mắc vì sao ma ốc tốt với mình như vậy, nhưng ma ốc không trả lời, chỉ nói lần sau gặp rồi quay người rời đi. Không ngờ Mo Tắc cũng nhận ra điều bất thường. Anh đột nhiên xuất hiện thù lù một đống khiến ma ốc hết hồn con trồn. Thật ra sau khi được ma ốc cứu giúp, Im Jeon có một cuộc đời vô cùng bất hạnh. Im Jeon vốn được bà nội nuôi dạy từ nhỏ, nhưng tới khi anh lên cấp 2 thì bà nội qua đời do tuổi cao sức yếu. Cũng kể từ ngày đó, Im Jeon phải vất vả bươn chải chạy cơm từng bữa. Sau đó Im Jeon dính líu tới một vụ hành hung, bị đưa tới trại giáo dưỡng. Im Jeon vừa tắm xong chân ướt chân ráo bước ra thì thấy một tên xã hội thâm đang ngồi trong nhà mình. Hắn không nói không rằng lấy dây xích cổ Im Jeon. Im Jeon cố gắng vùng vẫy trong vô vọng, cho tới khi Im Jeon sắp tắt thở, ma ốc mới xuất hiện giải cứu anh. Chỉ thấy ma ốc tung một cú đấm trời giáng khiến tên côn đồ kia xỉu cắp xỉu đao ngay tại chỗ. Hóa ra khi Mo Tắc và ma ốc chuẩn bị rời đi thì bắt gặp tên côn đồ kia. Mo Tắc phát hiện trên cổ tên to béo có một hình xăm biểu tượng của băng đảng Lee Chun-jae. Thấy vậy cả hai liền quay lại điều tra tình hình. Điện thoại của tên côn đồ bỗng nhiên reo vang. Mo Tắc bấm nghe đồng thời mở chế độ ghi âm. Bên này Pin Wang nói dối rằng mình cũng có số phận thảm thương giống Ju Seok, cũng bị tập đoàn Paikru lừa đến tán gia bại sản. Hắn còn nói cho Ju Seok biết tin kẻ cầm đầu Lee Chun-jae vẫn còn sống nhăn răng, không ngừng tiếp thêm lửa cho ngọn lửa báo thù mãnh liệt của Ju Seok. Ký ức đau thương của 2 năm trước bỗng ùa về trong tâm trí Ju Seok. Sau khi biết bản thân bị lừa, Minji đã tới cầu xin Lee Chun-jae trả lại tiền cho hai vợ chồng. Nhưng tên khốn nạn đã không trả lại tiền thì thôi lại còn nhổ nước bọt vào mặt rồi sỉ nhục Minji. Ju Seok tới nơi vừa hay chứng kiến toàn bộ mọi chuyện. Anh lao tới định tẩn cho Lee Chun-jae một trận nhưng lại bị đàn em của hắn đánh nổ đom đóm mắt. Lúc này Ju Seok bắt đầu dần mất kiểm soát. Anh muốn kiểm chứng Lee Chun-jae còn sống nhân răng hay đã ngỏm củ tỏi. Một người đàn ông vừa mới tan làm đang chuẩn bị về thưởng thức mâm cơm nóng hổi cùng với vợ con thì đột nhiên có một sức mạnh vô hình kéo anh ta lại. Người có được sức mạnh đáng sợ như vậy chỉ có Ju Seok chứ còn ai trồng khoai đất này nữa. Người đàn ông này chính là người đã ký vào giấy chứng tử của Lee Chun-jae. Chỉ cần ký tên vào một tờ giấy mà anh ta đã nhận được một khoản tiền kếch xù. Bên này nhóm săn quỷ đang vắt óc suy nghĩ về đoạn ghi âm Mo Tắc thu thập được. Lúc này Hana bất ngờ cảm nhận được sức mạnh của Ju Seok, nhưng khi cả nhóm đuổi tới nơi, Ju Seok đã bỏ đi từ bao giờ. Chỉ thấy tên khốn kia đang nằm quằn quại dưới đất, mặt mày bầm dập, tóc tai bù xù, nhìn đã thấy ngu. So-moon quyết tâm phải tìm được tung tích của Lee Chun-jae trước Ju Seok, nếu không hậu quả khó mà lường được. Lúc này Hana bỗng nhận được tin nhắn của Do-hee bởi hai người đã có hẹn từ trước. Sau khi hàn huyên ôn lại kỷ niệm xưa, Hana đột nhiên nói muốn kết thúc mối quan hệ mập mờ giữa cô và Do-hee. Nói xong cô lạnh lùng rời bước thật mau. Nhưng Hana vừa quay người rời đi thì bỗng dưng có biến. Hôm nay ngươi đi một mình nhỉ? Chắc thằng nhãi này cũng không giúp ích được gì đâu. Nói đoạn, Gelly vui tính dạy Do-hee học bay mà không cần máy bay. Ngày hôm nay Gelly quyết sống mái với Hana một trận, nhưng để mà so về tốc độ thì Hana cơ bản không phải đối thủ của Gelly. Cô nhanh chóng bị Gelly đánh tơi bời hoa lá. Với bản tính độc ác, Gelly lợi dụng sơ hở đấm một cú khiến Hana tạm thời mất đi thị lực. Đứng trước tình thế ngàn cân treo sợi lông chân, Do-hee anh dũng lao đến nhưng lại bị Gelly đấm cho một cú gục ngay tại chỗ. Khi Gelly đang định tiễn Do-hee đi chầu Diêm Vương, Hana đột nhiên lao tới đi một đường quyền khiến Gelly bay xa mãi xa. Sẵn sàng chưa? Đã đến lúc tao ra tay rồi con đi ạ. Sau khi bộc phát sức mạnh, tốc độ ra đòn của Hana còn nhanh hơn cả Flash Sale. Chỉ với một vài chiêu cơ bản, Gelly đã không còn sức chống cự. Thấy không thể đánh lại Hana, Gelly liền chơi bẩn đấm Do-hee một đòn chí mạng. Chứng kiến Do-hee đau đớn, Hana 3 máu 6 cơn đem tất cả sự phẫn nộ đấm Gelly không trượt phát nào. Đột nhiên một sức mạnh vô hình giữ chặt tay Hana, sau đó hất văng cô ra xa. Không ngờ người xuất hiện lại chính là Pin Wang. Hắn dùng siêu năng lực điều khiển Hana tự bóp chặt cổ mình. Cứ tưởng tình cũ tới cứu mình một mạng, ai ngờ Pin Wang lại ra tay xử lý Gelly.
Pin Wang thà hút hồn Gally để nâng cao khả năng chiến đấu còn hơn để cô rơi vào tay thợ săn quỷ. Tiếp theo hắn cũng kéo Hana tới trước mặt mình. Hai người phụ nữ yếu đuối nằm gọn trong tay Pin Wang, nhưng đột nhiên Pin Wang nghĩ lại, hắn chọn cách hút hồn Do-hee trước. Điều này khiến con hổ trong Hana đột nhiên sống dậy. Khi Pin Wang loạng choạng bò dậy thì cả Gally và Hana đều đã không cánh mà bay. Sau khi chạy thoát, Hana được nhóm săn quỷ tới đón về căn cứ. Về tới nhà ma ốc dùng hết sức bình sinh cứu chữa Do-hee. Mặc dù Gally đã không còn chung hội chung thuyền, nhưng So Moon không những không cảm thấy vui mừng mà còn thấy lo lắng vô cùng. Nếu Pin Wang có thể hút hồn Gally thì tất cả bọn họ hợp sức lại cũng không thể đánh bại hắn. Ba người bỗng rơi vào trạng thái hoang mang vô độ. Jeokbong có thể đánh hơi thấy mùi của ác quỷ nhưng không tài nào tìm được hang ổ của bọn chúng. Mo Tắc cho rằng Jeokbong không vệ sinh mũi thường xuyên nên mới như vậy, nhưng Jeokbong đã nhổ cả lông mũi nhưng tình hình vẫn không khả quan hơn là mấy. Sau khi chạy thoát, Gally đã đột nhập vào một hiệu thuốc. Cô tiễn dược sĩ về nơi chín suối, sau đó tự mình chữa trị vết thương. Mặc dù Gally bị thương khá nặng nhưng chuyến đi này cũng không uổng công vô ích. Trong quá trình một đấu một, Gally đã lén đọc được ký ức của Hana. Biết tin sau khi từ cõi chết trở về, Hana mới có được sức mạnh Gally như mở cờ trong bụng. Đây chính là điểm yếu của nhóm bộ đếm. Điều này sẽ gây bất lợi cho họ về sau. Cuối cùng ma ốc cũng đã thành công cứu chữa Do-hee. Vì không muốn người mình yêu gặp nguy hiểm, Hana đã xóa sạch ký ức về cô của Do-hee. Từ nay hai người sẽ đường ai nấy đi, coi như chưa từng quen biết. Chuyện tình của Hana và Do-hee chấm dứt, lại có người đục nước béo cỏ. Jeokbong ăn mặc bảnh bao tóc tai, vuốt vuốt các thứ, hy vọng Crash để mắt tới mình. Nhưng Jeokbong vừa bước chân ra khỏi cửa thì So Moon đã bắt anh thay đồ, bởi họa tiết nốt nhạc trên áo Jeokbong sẽ khiến Hana nhớ tới thầy giáo piano Do-hee. Trong lúc ăn cơm, Hana đột nhiên nhớ lại ký ức cô đã đọc được của Gally. Cô đã nhìn thấy Gally và Pin Wang chung sống trong một căn phòng sang trọng, có thể đó là một khách sạn hoặc một căn hộ cao cấp nào đó. Ngày hôm sau, So Moon dẫn cảnh khuyển Jeokbong đi một loạt các khách sạn cao cấp trong thành phố để tìm tung tích của hai con quỷ. Mo Tắc cũng tới bệnh viện tra khảo tên pháp y đã ký tên vào giấy chứng tử của Lee Chun-jae, nhưng hắn cũng không biết Lee Chun-jae đang ở đâu, sống như thế nào. Sau khi biết cảnh sát Mo Tắc là người đang điều tra tung tích của mình, Lee Chun-jae liền gọi Im Jeon tới uy hiếp anh phải làm cho hắn một việc. Tiếp đó Lee Chun-jae không ngần ngại rút hầu bao thuê 3 tên sát thủ lấy mạng Mo Tắc với mức giá trên trời. Sau khi từ nhà Lee Chun-jae trở về, Im Jeon vô cùng bất ngờ khi thấy ma ốc đang giúp mình dọn dẹp nhà cửa. Không những vậy, ma ốc còn biết hôm nay cũng chính là ngày giỗ của bà Im Jeon nên đã chuẩn bị mâm cao cỗ đầy. Im Jeon biết ơn vô cùng, ngại ngùng mời ma ốc một ly nước cam. Trong bữa ăn, ma ốc tận tình đút cho Im Jeon. Dường như ma ốc đã coi Im Jeon là con trai ruột của mình. Nhưng bỗng nhiên ma ốc cảm thấy cái đầu nhức nhức, cái mắt giật giật, cảnh tượng trong mắt quay cuồng. Không ngờ trong cốc nước cam Im Jeon đưa bà lại có thuốc mê. Khi ma ốc tỉnh lại đã thấy bản thân bị nhốt trong một nhà kho. Tên béo kéo ma ốc dậy bắt bà dụ Mo Tắc tới đây. Hắn không ngừng thúc giục ma ốc nhanh chóng gọi điện cho Mo Tắc, bởi mỗi giờ trôi qua là tiền của hắn lại không cánh mà bay vào túi mấy tên sát thủ. Các cụ nói thời gian là vàng, là bạc, quả không sai một chút nào. Ma ốc lo lắng hỏi đám xã hội thâm đã chắc chắn chưa. Mo Tắc vừa mới tới nơi còn chưa kịp thở, tên da đen đã cầm dao lao tới chém lấy chém để. Nhưng thủ pháp của hắn đối với Mo Tắc chỉ là mũi đốt cột điện. Chỉ với một vài đường cơ bản, hai tên vệ sĩ to con nhìn cứ tưởng ngon lại bị Mo Tắc đánh chạy lon ton khắp vùng. Tên còn lại cầm gậy đánh lung tung, Mo Tắc nhẹ nhàng né tránh. Sau cùng Mo Tắc đi một đường quyền khiến hắn ngã sõng xoài. Một tên côn đồ thấy mấy tay vệ sĩ giá cao mà vô dụng quá liền cầm gậy đánh lén Mo Tắc. Nhưng đối với Mo Tắc chỉ là mũi đốt inox. Tên béo cầm dao kề cổ ma ốc, yêu cầu Mo Tắc không được phép tiến lại gần, nếu không hắn sẽ tiễn ma ốc về trời. Không ngờ ma ốc đã già cả nhưng sức mạnh vẫn khiến người khác ngỡ ngàng khi chỉ với một đường quyền đã quật ngã tên béo. Nghĩ đi nghĩ lại thì số tiền lớn để thuê sát thủ đúng là ném qua cửa sổ. Đã không bắt cóc được người ta lại còn bị người ta bắt làm con tin. Hai người bắt trói tên béo lại rồi uy hiếp hắn, dẫn đường tới hang ổ của Lee Chun-jae. Cười lên vui vẻ lên, bọn tao tới để cứu Lee Chun-jae chứ có ăn thịt hắn đâu. Cái gì cơ, mấy người không được làm như vậy đâu. Nếu hắn còn sống thì tôi sẽ là người phải đi chầu Diêm Vương. Làm ơn tiễn hắn về trời giúp tôi đi. Đúng là một con ngựa đau cả tàu bỏ chạy. Không biết sau đợt này tình nghĩa anh em họ có chắc bền lâu không. Sau khi bán đứng ma ốc, Im Jeon lững thững quay về nhà. Ju Seok đã đứng chờ Im Jeon từ chiều hôm qua, đi đâu mà lâu không gặp. Hóa ra trong lúc đọc ký ức của tên pháp y đều cáng, Ju Seok đã nhìn thấy Im Jeon cũng có mặt ở đó. Im Jeon đang định co giò bỏ chạy thì bị Ju Seok dùng siêu năng lực giữ lại. Sau đó Ju Seok bắt đầu đọc ký ức của Im Jeon. Bên này Lee Chun-jae đang bắt một cô nàng cắt đi nằm xuống mặt cỏ. Hắn đặt một trái bóng chơi golf lên tay cô nàng, chuẩn bị tung một cú đánh hoàn mỹ. Đúng lúc này một trái bóng golf bay đến đập thẳng vào tay Lee Chun-jae. Người xuất hiện không ai khác ngoài Ju Seok. Anh dùng siêu năng lực khiến nước bắn tứ tung. Lee Chun-jae chưa thấy quan tài chưa đổ lệ vẫn đứng đó mắng chửi Ju Seok. Chỉ vẫy tay nhẹ một cái, hai tên vệ sĩ đã có thể học bay làm cơ trưởng. Lúc này Lee Chun-jae mới biết sợ là gì, bắt đầu co giò bỏ chạy. Nhưng làm sao có thể chạy thoát khỏi con quỷ khát khao được báo thù Ju Seok dễ dàng như đưa nàng đi ẻ như vậy được. Lee Chun-jae chưa chạy được bao xa đã bị Ju Seok lôi lại. Cảm ơn mày vì đã còn sống nhân răng để tao có thể tự tay tiễn mày về nơi chín suối. Nói xong Ju Seok tung liên hoàn cước đấm Lee Chun-jae không trượt phát nào. Mọi ân oán Ju Seok quyết thanh toán trong đêm nay. May thay Mo Tắc đã kịp thời cầm súng đuổi đến uy hiếp Ju Seok dừng tay. Lee Chun-jae như chết đuối gặp phao cứu sinh lồng cồm bò về phía hai người.
Ju Seok nhân cơ hội dùng siêu năng lực đẩy Lee Chun Jae khiến Mo Tắc ngã sõng xoài ra đất. Mo Tắc kêu Ma ốc dẫn Lee bỏ trốn, còn anh sẽ ở lại giữ chân Ju Seok. Hai người đàn ông lao vào đánh nhau bôm bốp như thị nở giã gạo với chí phèo. Tuy nhiên Mo Tắc hoàn toàn không phải đối thủ của Ju Seok. Ju Seok vui tính liên tục cho Mo Tắc thỏ thẻ học bay, nhưng suy cho cùng Ju Seok cũng không muốn sát hại Mo Tắc bởi mục đích của hắn chỉ là báo thù mà thôi. Mặc dù đã được Ju Seok tha tội chết nhưng Mo Tắc lì lợm quyết không bỏ cuộc, quyết cầm chân Ju Seok. Ju Seok tức giận liên tiếp tung liên hoàn đấm khiến Mo Tắc thành kẻ có máu mặt. Dẫu vậy Mo Tắc vẫn không bỏ cuộc, còn dùng còng số 8 gắn chặt hai người với nhau. Ju Seok ba máu 6 cơn bóp cổ Mo Tắc. Con quỷ ngụ trong người Ju Seok không ngừng xúi giục anh tiễn Mo Tắc về nơi chín suối, nhưng Ju Seok vẫn còn rất tỉnh và đẹp trai. Anh dùng siêu năng lực phá tan còng số 8, sau đó liền đuổi theo Lee Chun Jae. Ma ốc đang lái xe bỏ trốn thì đột nhiên xe không thể nhúc nhích, chắc hẳn Ju Seok đã đuổi tới nơi. Ma ốc định lao lên quyết sống mái với hắn, lại bị hắn hất văng xa vạn dặm. Bước tiếp theo Ju Seok cần làm là tiễn Lee Chun Jae đi chầu Diêm Vương. Thế nhưng Mo Tắc cứ như âm hồn bất tán, bám dai như đỉa đói. Anh cầm súng bắt Ju Seok liên tội. Cao thủ không bằng tranh thủ, thấy cơ hội thoát thân Lee Chun Jae lập tức lái xe bỏ trốn. Ju Seok dùng siêu năng lực hất văng Mo Tắc, sau đó dùng tốc độ nhanh như the flash đuổi theo Lee. Thấy đám người So Moon đã tới nơi, Ju Seok liền nhảy tùng xuống sông, sau đó trốn trong một nhà kho. Con quỷ ngụ trong người Ju Seok vẫn không ngừng khiêu khích anh. Nếu Ju Seok muốn báo thù thì anh phải ra tay tiễn hết đám người dám cản đường kia về nơi chín suối. Bên này Ma ốc đang căng cơ mông dồn cơ đít trị thương cho Mo Tắc. Mặc dù đã để Lee Chun Jae chạy thoát nhưng cũng đã thành công ngăn cản Ju Seok làm việc xấu. Lửa hận thù đang dần đốt cháy lý trí của Ju Seok. Điều này đồng nghĩa với việc con quỷ trong người Ju Seok đang dần mạnh lên. Lúc này Ju Seok đã tới tìm Pin Wang đề xuất ý kiến liên thủ để đối phó với nhóm bộ đếm. Không ngờ một người dễ mềm lòng như Ju Seok lại sẵn sàng ra tay đưa những người anh từng coi là gia đình về nơi Tây Phương Cực Lạc. Nhưng Ju Seok cũng đâu còn sự lựa chọn nào khác. Thấy đồng đội liên tiếp bị thương, ngày hôm sau Jeong Bong quyết tâm tự mình ra ngoài đánh hơi truy tìm hang ổ của lũ quỷ độc ác. Sau khi thất bại trước Ju Seok ngang tàng, Mo Tắc cũng đang tích cực luyện tập. Anh quyết tâm dùng sức mạnh chống lại siêu năng lực nên đã nhờ sự giúp đỡ của So Moon. Đúng là làm ơn mắc oán, So Moon đang yên đang lành lại bị Mo Tắc đánh nổ đom đóm mắt. Trong lúc hai người nghỉ ngơi, Jeong Bong đã tìm thấy hang ổ của Pin Wang. Bọn chúng đang trốn trong khách sạn số 2 trên đường Jungjin. So Moon rơi vào hoang mang cực độ. Trước đó anh đã cùng Jeong Bong đi qua khách sạn này, nhưng khi đó Jeong Bong không ngửi được gì. Một lúc sau khi cả đội tới nơi, Jeong Bong lại không ngửi được gì nữa. May thay Hana đã dùng siêu năng lực thấy Ju Seok bấm tầng 123. Khi cả đám lên tới tầng 76, Jeong Bong lại đánh hơi thấy mùi hôi thối của ác quỷ. So Moon chợt nhận ra siêu năng lực của Jeong Bong không những bị giới hạn bởi khoảng cách mà còn bị giới hạn bởi chiều cao. Đây cũng chính là lý do bấy lâu nay họ không thể nào tìm thấy Pin Wang. Khi cả đội đặt chân tới tầng 124, Mo Tắc liền kêu So Moon triệu hồi lãnh địa, nhưng So Moon có cố gắng như thế nào cũng không thể triệu hồi lãnh địa. Lúc này Wigen bỗng nhắc nhở So Moon, không phải cậu không triệu hồi được lãnh địa mà là lãnh địa không thể lên cao như vậy. Wigen yêu cầu mọi người mau chóng rời khỏi hang ổ của đám ác quỷ, nhưng mọi chuyện đã quá muộn màng rồi. Pin Wang đột nhiên mở cửa bước ra, Ju Seok cũng lững thững xuất hiện phía sau bọn họ. Pin Wang cười như đời ươi ăn phải bà khi thấy cả đám bị mắc bẫy, không còn sự lựa chọn nào khác, So Moon quyết sống mái một phen với Ju Seok. Trong lúc đó mọi người sẽ đấu với Pin Wang. Đúng là số lượng hơn chất lượng, cả đám liên tục đấm cho Pin Wang thành kẻ có máu mặt. Nhưng vì không có lãnh địa trợ giúp cho nên Hana cùng đồng bọn dần trở nên thất thế, liên tục bị Pin Wang đánh lên bờ xuống ruộng. Bên này So Moon không cần lãnh địa vẫn có thể dùng siêu năng lực. Hai người ngang tài ngang sức đánh qua đánh lại, không mẹ nào chịu thua mẹ nào. Nhưng khi thấy đồng đội bị đánh nằm la liệt dưới đất, So Moon liền bị mất tập trung. Ju Seok chớp thời cơ đánh So Moon không kịp trở tay, sau đó ném So Moon lăn lông lốc. Thấy So Moon gặp nguy hiểm, bốn người gắng sức đứng dậy tiếp tục chiến đấu. Jeong Bong và Hana dùng hết sức bình sinh giữ chân Ju Seok, còn Mo Tắc và Ma ốc thì kìm chân Pin Wang. Đúng lúc này cửa thang máy bỗng nhiên mở ra. Gelly từ đâu xuất hiện siết cổ So Moon, sau đó đọc ký ức của cậu. Mặc dù Gelly không phải là đối thủ của So Moon nhưng cô nàng đã biết điểm yếu của tất cả thợ săn quỷ. Gelly chỉ cần xóa đi ký ức tái sinh của So Moon thì anh sẽ mất toàn bộ sức mạnh. Sau khi bị xóa ký ức, đống tóc xoăn bù xù của So Moon bỗng biến thành tóc thẳng. So Moon ngã lăn ra đất, dần mất đi ý thức. Một giọt nước mắt lan dài trên khóe mi So Moon. Bên này Wigen cũng bị trọng thương, bà bị đẩy vào vùng trắng, mất kết nối hoàn toàn với So Moon và thế giới bên ngoài. Thấy nguồn sức mạnh bản thân thèm khát bấy lâu bỗng dưng biến mất, Pin Wang bỗng trở nên điên loạn. Chỉ thấy Pin Wang hét như bò giống Ma ốc và Mo Tắc đã bị hất sang hai bên. Tiếp đó Pin Wang dùng siêu năng lực siết chặt cổ Gelly. Mặc dù biết bản thân không còn sống được mấy phút nhưng Gelly vẫn cười cợt cho người Pin Wang. Đột nhiên Ma ốc từ đâu lao tới hất văng Gelly. Nếu để Pin Wang hút được linh hồn của Gelly thì làm gì có ai đủ sức chống lại hắn. Mo Tắc nhắc nhở Hana bảo vệ So Moon, còn bản thân sẽ đối phó với Ju Seok. Mặc dù Hana thân thủ không mạnh bằng Gelly, bị ả ta đánh tơi bời hoa lá, nhưng cô vẫn cố gắng dùng hết sức bình sinh bảo vệ So Moon. Thấy vậy Pin Wang lại túm cổ Gelly lôi về phía mình. Hắn muốn hút linh hồn của Gelly để bù đắp sự thèm khát trong lòng khi không có được sức mạnh của So Moon. Nhưng lúc này Hana lại cứu Gelly thêm một mạng nữa. Pin Wang liên tục không đạt được mục đích, tức giận bóp cổ Hana.
Thấy tính mạng bị đe dọa, Gally liền co giò bỏ chạy. Hana nhắc nhở Jeonbong mau chóng đưa So Moon rời khỏi đây, nhưng Mo Tắc không thể chống cự thêm một giây một phút nào nữa. Jeonbong cũng bị Ju Seok ném sang một bên. Sau đó Ju Seok tiến tới nhấc bổng So Moon lên không trung. Đúng lúc này thang máy đột nhiên mở ra, đại gia Giang Moon xuất hiện, trên tay ông là hàng nóng cùng 100 viên đạn. Đúng là người giàu luôn biết sử dụng siêu năng lực một cách hợp lý. Cả Pin Wang và Ju Seok đều bị Giang Moon bắn cho xách quần chạy không kịp. Nhân cơ hội hoàn hảo, nhóm săn quỷ rất díu nhau chạy vào thang máy. Sau khi bắn hết đạn, Giang Moon cũng nhanh chóng chạy theo đồng bọn. Trong khi thang máy chuẩn bị khép lại, Ju Seok lại dùng siêu năng lực kéo Mo Tắc về phía mình. Nhớ lại khoảnh khắc bản thân cùng So Moon luyện tập, Mo Tắc liền kêu mọi người thả anh ra, sau đó anh tung một đường quyền đấm tím mắt Ju Seok. Đây chính là sức mạnh hơn người của Mo Tắc. Cuối cùng cả nhóm cũng thành công rời khỏi hang ổ của đám ác quỷ. Ma ốc dùng hết sức bình sinh cố gắng chữa trị cho So Moon, nhưng tất cả chỉ là vô nghĩa. Trong lúc mọi người bàn bạc kế sách, Suho cho rằng rất có thể So Moon cũng đang bị nhốt ở vùng trắng. Cách duy nhất để So Moon tỉnh lại chính là để anh tới gặp Wigen và đồng ý trở thành thợ săn quỷ thêm một lần nữa. Sau khi đọc ký ức của So Moon, Hana phát hiện Gally chỉ mới xóa đi 2 sự kiện trong ký ức của anh. Thứ nhất là thời khắc kỳ diệu khi Wigen hòa làm một thể thống nhất với So Moon. Thứ hai là khi So Moon tỉnh dậy từ cơn mê khi còn nhỏ. Đó là 2 thời khắc quyết định chuyện So Moon được tái sinh. Quan trọng là không có cách nào có thể khôi phục ký ức của So Moon. Hana cho rằng cả nhóm phải bắt được Gally trước khi con quỷ cái đó rơi vào tay Pin Wang. Nhưng Ji-jan cho rằng nếu lúc này không may đụng mặt Pin Wang và Ju Seok thì bọn họ sẽ gặp bất lợi. Điều duy nhất họ nên làm bây giờ chính là bắt Lee Chun-jae ngăn cản kế hoạch báo thù của Ju Seok. Bên này Pin Wang vẫn không thể hiểu nổi Gally đã làm gì để So Moon mất đi hết tất cả sức mạnh. Ju Seok bắt đầu nghi ngờ Pin Wang đang lợi dụng mình để chiếm hữu sức mạnh của So Moon. Mặc dù mục đích của hai người không giống nhau nhưng bọn họ đều đi chung một con đường. Chỉ cần Ju Seok tìm ra căn cứ trú ẩn của nhóm săn quỷ, sau đó chờ đợi cả nhóm bắt được Lee Chun-jae. Khi đó Ju Seok sẽ báo được thù, còn Pin Wang sẽ hút hết linh hồn của nhóm săn quỷ. Một mũi tên trúng 2 con chim. Lúc này So Moon vẫn đang trong trạng thái hôn mê sau. Đột nhiên ông ngoại lại gọi điện tới tìm So Moon. Hết cách, Giang Moon đành nói dối rằng So Moon đang bận thi vẽ nên ông bà sẽ không thể liên lạc trong một khoảng thời gian ngắn. Nhân tiện Giang Moon cũng hỏi ông ngoại chuyện So Moon rơi vào trạng thái hôn mê khi còn nhỏ. Giang Moon rất muốn biết động lực nào đã thôi thúc So Moon tỉnh dậy. Một lúc sau, Giang Moon dẫn theo 2 người bạn thân của So Moon tới căn cứ. Vừa tới nơi, Ung Min đã chạy đi mua tã cho So Moon. Còn Jeon nhờ mọi người chuẩn bị khăn và nước ấm để lau người và massage cho cậu bạn thân. 2 người bạn thân của So Moon đúng là đáng đồng tiền bát gạo. Tại đồn cảnh sát, tên béo vẫn nhất quyết không chịu thừa nhận chuyện Lee Chun-jae vẫn còn đang sống nhăn răng. Thấy hắn lật mặt còn nhanh hơn cả người yêu cũ, Mo Tắc tức giận định lao tới dạy cho hắn biết thế nào là lễ hội nhưng lại bị đồng đội ngăn cản. Mọi người ở Dung đều đang vô cùng lo lắng. Đã mấy ngày trôi qua nhưng So Moon vẫn chưa tỉnh lại. Rất có thể Wigen vẫn chưa tìm được So Moon. Nhưng Suho lại cho rằng So Moon đang không bị nhốt ở vùng trắng, chứng tỏ So Moon không phải hôn mê mà anh đã quyết định không tỉnh lại thêm một lần nữa. Mọi người liền nhờ Jun Kyu kết nối với Hana, nhờ cô xâm nhập vào nội tâm của So Moon. Quả nhiên So Moon vẫn đang ở đây nhưng anh nhất quyết không để Hana tới gần mình. So Moon liên tục nói mọi người xung quanh anh đều sẽ có số phận bi thảm, sau đó chạy vào làn sương khói mờ nhân ảnh rồi biến mất. Hana cho rằng So Moon đang tự trách bản thân khi không bảo vệ được mọi người nên quyết định sẽ ngủ một giấc ngủ thiên thu. Trong quá khứ cũng từng có một thợ săn quỷ như vậy. Sau khi chứng kiến đồng đội lần lượt ra đi đã không chịu tỉnh lại, nhưng chỉ vài ngày sau người đó đã qua đời. Người ở Dung kết nối với anh ta cũng biến mất mãi mãi. Hiện tại chỉ có So Moon mới có thể quyết định bản thân có tỉnh lại hay không. Ma ốc khẳng định sẽ không có bi kịch nào xảy ra. Nếu dựa vào ý chí của So Moon thì anh chắc chắn sẽ tỉnh lại. Ma ốc không muốn mọi người nghĩ đến những trường hợp xấu như vậy. So Moon và Wigen nhất định sẽ quay trở lại. Bên này Gally đang nói chuyện cùng một người đàn ông. Sau khi đọc ký ức của người đó, Gally phát hiện ngày mai Lee Chun-jae sẽ cao chạy xa bay cùng số tiền đã lừa những người dân đáng thương. Sau khi đạt được mục đích, Gally liền tiễn người đàn ông về nơi chín suối. Cảnh quay chuyển về phía nhóm thợ săn quỷ. Mo Tắc vốn tưởng Im Jeon sẽ làm chứng vụ Lee Chun-jae làm giả giấy chứng tử, nhưng lúc này Im Jeon lại chơi trò mất tích. Thấy vậy, Ma ốc liền đích thân tới nhà Im Jeon. Chỉ cần nhìn về phía bàn thờ, Ma ốc đã đoán được Im Jeon đang trốn ở đâu. Trong cơn mơ màng, Im Jeon đã nhớ ra Ma ốc chính là người đã từng cứu anh một mạng. Khi Im Jeon tỉnh lại từ cơn mê thì Ma ốc đã ngồi bên cạnh anh tự bao giờ. Nhìn ân nhân cứu mạng đang đứng trước mặt, Im Jeon xúc động không thôi. Ma ốc khuyên Im Jeon hãy tự thú, hãy làm chứng chuyện Lee Chun-jae vẫn còn sống, nhưng đã quá muộn rồi. Tối nay Lee Chun-jae sẽ bỏ trốn cùng núi tiền khổng lồ. Nghe vậy, Ma ốc lập tức báo tin cho Mo Tắc, nhưng khi bà quay lại định đưa Im Jeon đi tự thú thì cậu đã bỏ đi từ bao giờ. Không có bằng chứng cũng không thể báo cảnh sát, cả đội đành xuất phát hành động. Lúc này Lee Chun-jae đã lái xe tới địa điểm bỏ trốn. Mặc dù đã tới điểm hẹn trước đúng giờ nhưng chỉ có mình Lee Chun-jae ở đây, còn đồng đội đã đi đâu hết. Đúng lúc này Gally xuất hiện thù lù một đống. Gally hùng hùng hổ hổ túm cổ Lee Chun-jae định dùng một đấm chấm dứt cuộc đời tên lừa đảo họ Lee này. May thay biệt đội săn quỷ đã kịp thời đuổi tới nơi. Ma ốc và Mo Tắc chịu trách nhiệm bắt sống Lee Chun-jae, còn Hana và Jeonbong ở lại đối phó với Gally. Trận đấu còn chưa bắt đầu, Jeonbong đã bị Gally đá cho một cú xỉu ngang xỉu dọc ngay tại chỗ. Hana cũng không khá khẩm hơn là bao. Chẳng bao lâu sau, cô đã bị Gally rạch một đường dài trên tay.
Biết bản thân không phải đối thủ của Gally, Hana liền chơi bài chuồn, nhưng còn chưa chạy được bao xa Hana đã bị Gally tóm cổ. Lúc này Jeobong từ đâu xuất hiện giữ chặt Gally để Hana có cơ hội chạy thoát thân. Một lúc sau Gally đã tìm thấy Hana bị thương đang ngồi trong góc thùng container. Gally đang cười như để ươi ăn chuối tận hưởng cảm giác chiến thắng thì Hana cười tươi đứng dậy. Cửa thùng container đột nhiên đóng sầm lại. Hóa ra trước khi hành động Hana đã lên kế hoạch trước cho việc này. Hana muốn dụ Gally tới góc tối, sau đó cô sẽ dùng giác quan thứ chủ nhật của mình để hạ gục Gally. Chỉ thấy Hana nhắm mắt lại, sau đó nhẹ nhàng tháo tai nghe. Gally liên tục tấn công nhưng đòn nào Hana cũng có thể nhẹ nhàng đỡ được. Sau đó Hana đi một đường quyền khiến Gally ngã sấp mặt lờ. Sau khi liên tiếp bị đánh tím tái mặt mày, Gally liên tiếp đấm loạn xạ khiến thùng container thủng lỗ chỗ. Cứ tưởng sau khi có ánh sáng bản thân sẽ có lợi thế hơn, nhưng Gally vừa ra đòn đã bị Hana dùng siêu năng lực khống chế. Vũ khí trên tay ả ta cũng bị Hana nhẹ nhàng bẻ gãy. Tiếp theo Hana tung một đòn chí mạng khiến Gally bất tỉnh nhân sự ngay tại trận. Sau cùng Hana đích thân triệu hồi con quỷ ngụ trong người Gally. Bên này Ma ốc và Mo Tắc cũng đã chia thành hai ngả tìm kiếm bóng hình Lee Chun-jae. Không ngờ Lee Chun-jae trốn trong góc tối đã bắn lén Ma ốc. May thay Im Jeon đã kịp thời xuất hiện đỡ đạn cho bà. Nghe thấy tiếng súng nổ vang trời, Mo Tắc liền chạy tới. Lee Chun-jae cầm súng định kết liễu Mo Tắc nhưng nhọ thế nào lại hết đạn. Thấy vậy Lee Chun-jae liền giơ tay đầu hàng, nhưng đâu có dễ dàng như vậy. Mo Tắc tung liên hoàn cước đấm Lee Chun-jae không mở nổi mắt. Mặc dù không thể triệu hồi lãnh địa nhưng cả đội vẫn toàn thắng trở về. Người ở Dung rất tự hào về họ. Bên này trong lúc đi siêu thị, bà ngoại So Moon bỗng chơi trò mất tích. Trên đường đi lạc bà đã vô tình hình thấy Ju Seok. Tối đến ông ngoại cùng Giang Moon đã tìm thấy bà ở sở cảnh sát. Nhưng Giang Moon vừa tiễn hai ông bà về nhà, Ju Seok bỗng từ đâu xuất hiện bóp cổ Giang Moon. Ju Seok đọc ký ức của Giang Moon tìm kiếm căn cứ bí mật của biệt đội săn quỷ. Nhưng khi nhìn thấy hình ảnh So Moon đang chìm trong cơn mê, Ju Seok bỗng quay người bỏ chạy không rõ lý do. Bên này hai xe cảnh sát đang áp giải Gally về đồn thì bỗng có vật ngáng đường. Hóa ra Pin Wang đã sớm chặn đường chờ đợi Gally. Pin Wang nhẹ nhàng hạ gục hai cảnh sát đầu tiên. Hai anh cảnh sát phía sau lôi súng ra định bắn nhưng cũng bị hắn dùng siêu năng lực hất văng ra xa. Đương nhiên Pin Wang tới đây không phải để cứu Gally mà là giết người diệt khẩu. Đồng thời hắn muốn hút linh hồn yếu ớt của Gally để tăng thêm một chút công lực. Nhóm săn quỷ nhận ra Ju Seok sớm muộn cũng sẽ tìm ra căn cứ của bọn họ. Thấy tình hình có vẻ khá căng, Hana quyết định sẽ xâm nhập vào nội tâm của So Moon thêm một lần nữa. Khi vào bên trong, Hana đã thấy hết người này tới người khác buông lời cay đắng với So Moon. Điều này chứng tỏ So Moon đang cảm thấy không tự tin về bản thân. Anh đang cho rằng mình không đủ năng lực bảo vệ những người xung quanh nên mới không chịu tỉnh dậy từ cơn mê. Hana không hề có ý định từ bỏ, liên tục động viên So Moon. Lúc này không gian xung quanh bỗng chuyển tới khách sạn nơi Pin Wang đang ẩn náu. Thấy đồng đội nằm la liệt dưới đất, So Moon cho rằng bản thân quá vô dụng khi không thể bảo vệ mọi người. Trước khi rơi vào trạng thái hôn mê sâu, So Moon đã nhìn thấy mọi người đứng trước tình thế ngàn cân treo sợi lông chân. Bởi vậy So Moon cho rằng biệt đội săn quỷ đã bị ác quỷ sát hại. Suy cho cùng So Moon cũng không thể bảo vệ mọi người. Lúc này Hana bỗng chạy tới dùng siêu năng lực để So Moon nhớ lại những kỷ niệm đẹp của biệt đội săn quỷ. Nhưng tất cả cũng chỉ là dư thừa. So Moon cảm thấy bản thân đã kiệt sức. Lúc này không gian lại quay trở lại, ngay cả gia đình So Moon gặp tai nạn. Hana cố gắng khuyên So Moon quay về bên những người đang chờ đợi anh. Đúng lúc này một chiếc xe tải lao tới. Hana vội chạy lên phía trước đỡ cho So Moon. Đúng lúc nguy cấp, thời gian và không gian bỗng dưng ngừng lại. Lúc này lãnh địa đột nhiên xuất hiện. Wigen cũng thành công kết nối được với So Moon. Tóc của So Moon cũng đã xoăn trở lại. Cuối cùng So Moon của chúng ta đã tỉnh lại. Cả đội ai nấy đều vô cùng vui mừng mà không hề hay biết nguy hiểm vẫn đang rình rập con cá mập. Trong khi Hana xâm nhập vào nội tâm giải cứu So Moon thì Ju Seok bên này cũng đang nhớ lại những hình ảnh anh đã đọc được trong ký ức của Giang Moon. Thấy người cháu mình đã từng vô cùng quý mến đang hứng chịu hậu quả do chính mình gây ra, Ju Seok bắt đầu có chút dao động. Anh đứng dậy tuyên bố với Pin Wang từ nay hai người đường ai nấy đi nước sông không động nước giếng. Mục đích của Ju Seok chỉ là trả thù mà thôi. Dẫu sao Lee Chun-jae cũng đã bị bắt, bây giờ anh sẽ tới trại giam tìm hắn báo thù. Nhưng mục đích của Pin Wang cũng đã thay đổi chút nhẹ. Hiện tại So Moon đã mất hết sức mạnh nằm đâu nằm đó. Thứ mà Pin Wang luôn ao ước bao lâu nay đã biến mất. Nhìn thấy những siêu năng lực Ju Seok có, hắn bắt đầu thèm nhỏ dãi. Mục tiêu của hắn đã thay đổi hoàn toàn. Sau khi hất văng Ju Seok ra xa, hắn lại kéo anh ta lại. Ju Seok có thể đọc và xóa ký ức. Không những vậy, anh còn có thể thấy lãnh địa và kết nối với chúng. Đây cũng chính là thứ Pin Wang không có. Ju Seok định chống trả lại bị Pin Wang cho ăn một cú đấm trời giáng. Không dừng lại ở đó, Pin Wang bước tới tung một cước khiến Ju Seok ngã sõng xoài. Lúc này Hana đột nhiên cảm nhận được Ju Seok đang gặp nguy hiểm. So Moon cũng đã tỉnh dậy. Năng lực của So Moon thức tỉnh khiến lãnh địa được triệu hồi trên toàn thành phố. Thông qua lãnh địa, Ju Seok cũng đã biết tin So Moon đã tỉnh lại. Sau khi nhìn thấy lãnh địa, Pin Wang cũng phần nào đoán được sự việc. So Moon đã tỉnh lại, Pin Wang càng có thêm lý do để hấp thụ sức mạnh của Ju Seok. Nhưng lúc này Ju Seok đột nhiên đỡ được đòn chí mạng của Pin Wang. Anh nhẹ nhàng bẻ tay hắn khiến xương cổ tay vỡ vụn như bánh đa gặp bia hơi Hà Nội. Tiếp theo Ju Seok còn khuyến mãi cho Pin Wang thêm một cú đấm xê sẩm mặt mày. Anh từ từ bước tới túm cổ Pin Wang nâng lên không trung. Thấy đánh không được, Pin Wang lại bắt đầu chơi trò nịnh hót. Pin Wang cho rằng Ju Seok muốn trả thù thì cần phải có hắn kề bên. Bởi lẽ So Moon đã tỉnh lại, một mình Ju Seok không thể đối phó được với đội săn quỷ. Nhưng Ju Seok không cần Pin Wang giúp đỡ cũng không thèm lấy cái mạng chó của hắn.
Sau khi hất văng Pin Wang sang một bên thì anh cũng rời đi. Không ngờ con quỷ trong người Ju Seok còn có thể hút được năng lượng của lãnh điện, chỉ cần ở trong đó nó sẽ hoàn toàn kiểm soát được cơ thể Ju Seok. Tại Dung mọi người cũng rất vui khi gặp lại Wigen. Wigen không ngờ So Moon không cần ký vào bản giao ước vẫn có thể kết nối với bà. Anh chính là đứa trẻ có thể làm được những điều phi thường. Lúc này biệt đội săn quỷ cũng đang ăn mừng sự trở lại của So Moon. Mọi người bắt đầu kể lại những chiến tích bản thân lập được trong lúc So Moon hôn mê. Giang Moon kể lại quá trình ông đã cầm khẩu tiểu liên bắn khách sạn 5 sao thành khách sạn ngàn sao. Mo Tắc thì khoe khoang cú đấm trời giáng knock out Ju Seok. Reo Bong cũng không kém cạnh khi đóng vai trò chủ chốt trong quá trình tóm gọn Gelly. Đột nhiên So Moon hỏi thăm tình hình của Ju Seok. Lúc này Hana mới nhớ lại chuyện cô nhìn thấy khi So Moon vừa mới tỉnh lại. Mọi người đều cho rằng Pin Wang muốn kết liễu Ju Seok để hấp thụ sức mạnh gia tăng công lực. Đương nhiên nhóm săn quỷ cũng biết việc tiếp theo Ju Seok muốn làm là gì. Đối với Ju Seok làm gì còn chuyện gì quan trọng hơn việc tiễn Lee Chun-jae đi chầu Diêm Vương. Lúc này Giang Moon cũng nói ra chuyện bản thân đã gặp Ju Seok vào ngày bà So Moon mất tích. Có thể Ju Seok đã tới thăm bà So Moon trong thời gian So Moon bất tỉnh nhân sự. Nghe vậy So Moon lập tức quay về nhà thăm ông bà một chuyến. Vừa mới thấy cháu trai quay về, ông ngoại đã nói kể từ ngày tìm được bà trong sở cảnh sát bà như trở thành một con người hoàn toàn khác. Đến cả ông mà bà cũng cấm không cho lại gần. So Moon liền tiến tới đọc ký ức của bà ngoại. Lúc này anh mới biết cuộc trò chuyện giữa bà nội và Ju Seok. Ngày hôm đó Ju Seok đã thừa nhận chuyện anh đã nói dối bà chỉ vì mong bà không nhảy lầu. Bà ơi, Moon Jong đã đi xa thật rồi. Min Ji cũng đã đi rồi. Tất cả đều đã bỏ chúng ta mà đi xa mãi xa. So Moon dường như cũng cảm nhận được sự mệt mỏi ẩn sâu trong lòng của Ju Seok. Lúc này người dân đang tập trung bên ngoài sở cảnh sát yêu cầu pháp luật phải trừng trị mạnh tay tên khốn Lee Chun-jae. Mẹ Ju Seok đang nằm trong bệnh viện cũng hóng hớt tin tức về Lee Chun-jae. Mỗi lần nhìn thấy tên khốn đó bà lại nhớ đứa con trai đang mang trong người ngọn lửa hận thù rực cháy của mình. Mo Tắc cùng đồng đội bắt đầu lên xe áp giải Lee Chun-jae tới trại giam. Không cần đánh cũng khai, Lee Chun-jae thừa nhận chính Pin Wang mới là chủ mưu của vụ lừa đảo. Lee Chun-jae yêu cầu Mo Tắc phải bảo vệ hắn trước sự nguy hiểm của Ju Seok. Chỉ có như vậy Mo Tắc mới có thể bắt sống Pin Wang. Lúc này Lee Chun-jae vẫn không biết hối cải là gì. Nhìn những người nông dân vô tội bị bản thân lừa đến tán ra bại sản, Lee Chun-jae còn bày ra vẻ mặt khinh thường. Biết rằng Ju Seok chắc chắn sẽ cho Lee Chun-jae ăn hành cho nên nhóm săn quỷ cũng đi theo sau bảo vệ hắn ta. Hana Jeong Bong cùng Ma Ốc lái xe theo sau xe áp giải tù nhân, còn So Moon tới trại giam thám thính tình hình trước. Gần tới trại giam, Jeong Bong đã đánh hơi thấy mùi của Ju Seok. Lúc này xe bus áp giải tù nhân đột nhiên mất lái. Thấy vậy Mo Tắc liền kêu đồng đội tránh sang một bên để anh lái xe. Nhưng Ju Seok đã dùng siêu năng lực kiểm soát hoàn toàn chiếc xe bus. Đến cả Mo Tắc cũng không thể xoay chuyển tình thế. Nhưng may mà anh đã kịp thời phanh gấp để chiếc xe dừng lại, tránh được một vụ tai nạn kinh hoàng. Không những vậy, Ju Seok còn dùng siêu năng lực điều khiển xe của nhóm săn quỷ tông thẳng vào lề đường. Sau đó Ju Seok siết chặt dây an toàn khiến ba người nhất thời không thể cử động. Mo Tắc cầm súng bước xuống liền bị Ju Seok hất văng xa vài thước. Tiếp đó Ju Seok dùng siêu năng lực phong ấn Mo Tắc để anh tạm thời không thể động đậy. Hai cai ngục lao xuống xe cũng bị Ju Seok cướp mất súng rồi nâng lên bay giữa ngân hà. Cai ngục duy nhất còn sót lại trên xe cũng bị Ju Seok dễ dàng hạ gục. Sau cùng Ju Seok lái xe đưa Lee Chun-jae tới nơi hoang vu không một bóng người. Lee Chun-jae sợ đái ra máu không ngừng cầu xin Ju Seok tha mạng. Sau khi thành công phá giải phong ấn, nhóm săn quỷ bắt đầu đuổi theo Ju Seok. Một lúc sau Ju Seok đã chở tên khốn họ Lee tới nghĩa trang nơi Min Ji đang an nghỉ. Trùng hợp thay lúc này mẹ anh cũng tới đây thăm con dâu. Vừa dừng xe, Ju Seok đã đuổi cai ngục xuống xe. Anh lững thững đi về phía Lee Chun-jae, khẳng định hôm nay cả hai sẽ cùng bỏ mạng tại nơi này. Tuy hai người không là anh em xương máu nhưng nhất định phải đi chầu Diêm Vương cùng nhau. Tiếp đó Ju Seok dùng siêu năng lực điều khiển động cơ xe bus chạy hết công suất. Lúc này khói bắt đầu lan dần vào trong xe. Đây là nơi Min Ji an nghỉ, vì vậy Lee Chun-jae phải bỏ lại cái mạng chó của mình tại đây để bù đắp cho cô. Đồng thời Ju Seok cũng phải trả nghiệp mình gây ra. Con quỷ ngụ trong người Ju Seok thấy thế thì bắt đầu hoang mang style. Lee Chun-jae quỳ xuống không ngừng cầu xin Ju Seok tha mạng. Lúc này mẹ Ju Seok từ trong nghĩa trang đi ra, vô tình nghe được cuộc trò chuyện của cai ngục. Biết tin con trai đang làm liều tại đây, bà lập tức chạy tới khuyên anh dừng lại ngay trước khi quá muộn. Nhìn thấy mẹ, nội tâm Ju Seok bắt đầu dao động. Nhân cơ hội nghìn năm có một, Lee Chun-jae liền cong cơ đít thít cơ mông đập vỡ cửa kính xe nhảy ra ngoài. Thấy vậy Ju Seok liền xuống xe đuổi theo Lee Chun-jae. Anh vừa đưa tay ra định tóm gọn Lee Chun-jae thì mẹ lại tới ngáng đường Ju Seok. Bà không ngừng khuyên con trai hãy dừng những việc làm sai trái này lại, hãy kiềm chế cơn giận trong lòng. Lee Chun-jae lồm cồm bò dậy, co chân bỏ chạy. Mặc dù Ju Seok rất muốn đuổi theo nhưng mẹ anh quyết tâm giữ anh lại. Nếu Ju Seok muốn đi thì hãy kết liễu cái mạng già của bà. Không ngờ Ju Seok giơ tay lên bóp cổ mẹ mình thật. Con quỷ đang ngày càng chiếm giữ quyền kiểm soát cơ thể Ju Seok. Ju Seok hoang mang không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Anh không ngừng cầu xin con quỷ tha mạng cho mẹ, nhưng đối với con quỷ, mẹ Ju Seok cũng là chướng ngại vật trên con đường báo thù của anh. Chính vì vậy họ cần phải tiêu diệt bà. Con quỷ không ngừng sai khiến Ju Seok bóp cổ mẹ ngày càng chặt hơn. Đúng lúc nguy cấp, nhóm người So Moon đã kịp thời đuổi tới. So Moon tức giận đấm Ju Seok một cú trời giáng, sau đó lập tức triệu hồi lãnh địa. Không ngờ đây lại là điều con quỷ mong muốn bấy lâu. Ju Seok chỉ cần vung nhẹ tay, So Moon đã bay xa vài mét. So Moon vốn định phản công nhưng lại bị con quỷ áp chế không thể nhúc nhích.
Lúc này So Moon mới nhận ra con quỷ cũng có khả năng hấp thụ năng lượng của lãnh địa. Chỉ bằng vài chiêu thức cơ bản, con quỷ đã đè So Moon xuống đất, bóp chặt cổ cậu. Con quỷ cầm mảnh kính vỡ lên chuẩn bị tiễn So Moon đi chầu Diêm Vương. Đúng lúc này nội tâm của Ju Seok trỗi dậy, cảm thấy có điều gì đó không ổn. Ju Seok cầm mảnh kính tự đâm chính mình. Thấy Mo Tắc cầm súng dí đến, So Moon hất Ju Seok sang một bên tạo điều kiện cho anh bỏ chạy thoát thân. Sau khi quay về Dung, So Moon nói cho mọi người biết bí mật kinh hoàng ác quỷ có khả năng hấp thụ năng lượng của lãnh địa. Khó khăn lớn nhất của họ bây giờ chính là ác quỷ đã kiểm soát hoàn toàn Ju Seok và có thêm khả năng kiểm soát lãnh địa. Hiện tại Ju Seok sẵn sàng khô máu với bất kỳ ai ngáng đường, bao gồm cả người đã sinh ra mình. Nhưng So Moon không nghĩ như vậy. Anh cho rằng Ju Seok vẫn còn sót lại một chút phần người trong mình. So Moon cũng kể lại chuyện Ju Seok đã đâm chính mình để bảo vệ anh. Có thể thấy Ju Seok đã và đang ân hận về những chuyện xấu bản thân đã gây ra. Lúc này Mo Tắc mới ngộ ra chuyện So Moon tiếp tay cho Ju Seok bỏ trốn. Mọi người bắt đầu khiển trách So Moon phải công tư phân minh, không được để tình cảm cá nhân ảnh hưởng tới đại cuộc. Tại một căn nhà bỏ hoang, Ju Seok đang vật lộn đấu tranh tư tưởng với con quỷ đang ngự trong cơ thể mình. Ju Seok cầu xin con quỷ mau chóng đăng xuất ra khỏi cơ thể mình, nhưng không được đâu bé ơi. Chính lửa hận thù trong Ju Seok đã triệu hồi nó tới đây, làm sao có thể nói đi là đi được. Ju Seok uất ức nhặt mảnh kính vỡ định tìm đường leo lên bàn thờ ăn chuối cả nải ăn gà cả con, nhưng con quỷ đã ngăn lại. Đã thế nó còn hất văng Ju Seok vào tường. Ju Seok không thể đi chầu Diêm Vương khi chưa có sự cho phép của nó. Nói xong con quỷ liền cười như đời ươi ăn phải bà. Quay về nhà, nhóm săn quỷ chắc chắn Pin Wang sẽ không từ bỏ ham muốn nuốt chửng sức mạnh của Ju Seok nếu hắn biết khả năng hấp thụ năng lượng từ lãnh địa của anh. Lúc này So Moon đang ở trong bệnh viện chăm sóc mẹ Ju Seok. Sau khi chìm vào cơn mê, bà đã được ma ốc xóa toàn bộ ký ức kinh hoàng xảy ra ở nghĩa trang. Nghĩ đến đứa con trai lầm đường lạc lối của mình, bà không ngừng khóc như mưa. Bên này Lee Chun Jae yêu cầu gặp mặt riêng cảnh sát Mo Tắc. Lee Chun Jae vinh vinh váo váo yêu cầu Mo Tắc đưa hắn vào danh sách nhân chứng cần được bảo vệ, giúp hắn bảo toàn cái mạng chó của mình. Chỉ cần được sống sót vẹn toàn, Lee Chun Jae sẽ đưa chứng cứ chứng minh Pin Wang là kẻ chủ mưu đứng sau vụ lừa đảo. Sau khi bị Lee Chun Jae cũng mất số tiền khổng lồ, Pin Wang đã tìm tới xào quyệt tiễn đàn em của Lee Chun Jae về nơi chín suối. Một tên trốn trong góc đã lén quay lại gửi cho Lee Chun Jae. Sau đó hắn cũng không thoát khỏi số phận, đi theo đồng bọn về nơi chín suối. Sau đó Pin Wang uy hiếp Lee Chun Jae trả lại hắn số tiền kia. Trong đoạn video hắn cũng thừa nhận chính hắn là kẻ đứng sau mọi chuyện. Sau khi có được bằng chứng, Mo Tắc liền đem chiến công về cho nhóm săn quỷ. Hana cho rằng bây giờ không phải thời điểm thích hợp để công khai video này. Nếu Ju Seok biết chuyện Pin Wang đang rất mũi mình bấy lâu, anh chắc chắn sẽ truy sát hắn ta. Như vậy sẽ khiến con quỷ trong anh ngày càng mạnh hơn. Bọn họ cần phải triệu hồi con quỷ trong Ju Seok trước khi đoạn video này được công bố. Cho tới tận bây giờ So Moon vẫn không chịu từ bỏ ý định, nhẹ nhàng khuyên bảo Ju Seok. Mo Tắc kịch liệt phản đối. Bây giờ ngoài việc canh giữ Lee Chun Jae, bọn họ không còn cách nào khác để kiềm chế con quỷ trong Mo Tắc. Hana chợt nhớ ra Ju Seok có thể giao tiếp với mọi người thông qua lãnh địa, cho rằng có thể triệu hồi lãnh địa, thông qua đó nói chuyện khuyên nhủ Ju Seok quay đầu là bờ. Đây sẽ là cơ hội cuối cùng để chấm dứt mọi chuyện. Tối đến, So Moon tới bệnh viện nơi mẹ Ji Seok đang chữa trị rồi triệu hồi lãnh địa. Cuối cùng So Moon cũng đã có cơ hội hiếm hoi nói chuyện cùng Ju Seok. So Moon nói ma ốc đã chữa trị và xóa hết mọi ký ức tồi tệ của mẹ Ju Seok. Nhưng ngày hôm đó nếu bọn họ chỉ tới chậm hơn một chút thì mẹ Ju Seok đã đi theo các cụ về nơi Tây Phương Cực Lạc. So Moon biết Ju Seok rất muốn dừng lại. Bây giờ vẫn chưa quá muộn để chấm dứt mọi chuyện. Chắc hẳn Minji ở trên cao cũng không muốn nhìn thấy người chồng mình hết mực yêu thương thành ra như vậy. Ju Seok bắt đầu nhớ lại những kỷ niệm đẹp với vợ. Điều này đã động đến trái tim thiện lương vốn có của Ju Seok. Sự phẫn nộ trong lòng Ju Seok cũng dần được hóa giải. Con quỷ cũng bị Ju Seok đẩy xuống 18 tầng địa ngục. Ju Seok quyết định tới tìm So Moon để chấm dứt chuyện này. Lee Chun Jae trong trại giam lòng nóng như lửa đốt. Anh liên tục hỏi bác sĩ xem Mo Tắc có gọi điện báo tin gì không. Không hiểu vì sao tới tận bây giờ anh vẫn chưa được liệt kê vào danh sách nhân chứng quan trọng cần được bảo vệ. Đúng lúc này Pin Wang xuất hiện thù lù một đống. Vừa tới nơi, Pin Wang không nói không rằng chỉ đứng đó bóp cổ anh bác sĩ. Thấy vậy Lee Chun Jae liền cầm kéo lên định xanh chín với con quỷ chúa này. Đương nhiên Lee Chun Jae còn chưa kịp làm gì đã bị Pin Wang nâng lên giữa không trung. Một lúc sau Pin Wang đã xuất hiện tại sảnh của đài truyền hình Hàn Quốc. Trên tay Pin Wang ôm một thùng giấy nhuốm đầy máu tươi. Hắn vừa ném cái thùng xuống, tất cả mọi người có mặt ở đó đều la hét thất thanh. Thấy vậy phóng viên lập tức giơ ống kính lên tác nghiệp. Pin Wang thản nhiên nói cái xác không hồn trong thùng giấy là của Lee Chun Jae. Bên này nhóm săn quỷ đang chờ đợi Ju Seok tới thì vô tình nhìn thấy tin tức được phát sóng trên TV. Trên sóng truyền hình, Pin Wang thừa nhận mình chính là người đã tiễn Lee Chun Jae đi chầu Diêm Vương. Hắn cũng là người đứng sau vụ lừa đảo chấn động Đại Hàn Dân Quốc của Lee Chun Jae. Không những thế, Pin Wang còn đắc ý thừa nhận chính mình là người tiễn vợ Ju Seok về nơi chín suối. Trên đường tới gặp So Moon và đồng bọn, Ju Seok cũng vô tình nhìn thấy tin tức này. Nhớ lại những lần tên khốn Pin Wang đã lừa dối mình, nhớ lại những lần hắn úp mở nói về chuyện hung thủ thực sự sát hại Minji, ngọn lửa hận thù trong Ju Seok lại rực cháy một lần nữa. Anh lập tức quay xe tới tìm Pin Wang trả thù thay vợ. Cảnh sát thấy Ju Seok liền cầm súng lên sẵn sàng hành động, nhưng cũng bị anh khống chế. Không những vậy, Ju Seok còn dùng siêu năng lực làm hỏng toàn bộ hệ thống máy quay của đài truyền hình. Thấy Pin Wang vẫn nhăn nhở, Ju Seok tức giận túm cổ hắn ta kéo về phía mình. Nhưng nhìn mặt Pin Wang xem hắn có biết sợ là gì không.
Có lẽ Pin Wang đã sẵn sàng đối mặt với cái chết cho nên mới hành xử liều mạng như vậy. Nhìn thấy những hình ảnh cuối đời của Minji trong ký ức của tên khốn Pin Wang, Ju Seok không khỏi tức giận. Anh lập tức bẻ gãy cổ Pin Wang mà không hề có một động tác thừa. Cuối cùng Pin Wang cũng đã ngỏm củ tỏi, nhưng hắn cũng đã đạt được mục đích của riêng mình. Nếu Pin Wang không thể hấp thụ sức mạnh của Ju Seok thì hắn muốn anh hấp thụ toàn bộ sức mạnh của mình. Sau khi Ju Seok hút linh hồn của Pin Wang, hắn sẽ chiếm quyền kiểm soát cơ thể anh. Lúc này con quỷ trong người Ju Seok cũng đã hòa làm một với Pin Wang. Con quỷ mạnh nhất server đã được hình thành. Pin Wang đã kiểm soát hoàn toàn cơ thể của Ju Seok. Từ bây giờ Ju Seok đã không còn tồn tại mà chỉ còn Pin Wang trong thân xác của Ju Seok mà thôi. Ju Seok nhặt đồng xu bên cạnh lên, nhẹ nhàng dùng đồng xu sát hại 2 vị cảnh sát. Tất cả những người chứng kiến đều khiếp sợ trước cảnh tượng này. Để bảo toàn tính mạng, mọi người lập tức co giò bỏ chạy. Lúc này nhóm săn quỷ cũng đang trên đường tới đài truyền hình, nhưng nhọ thế nào khi họ gần tới nơi thì lại tắc đường. So Moon và Hana mất kiên nhẫn liền nhảy xuống xe chạy cho nhanh. Khi hai người tới nơi thì bắt gặp cảnh tượng cảnh sát đang đẩy thi thể Pin Wang ra xe cứu thương. Cả hai đều kinh ngạc, ngơ ngác, ngỡ ngàng bật ngửa. Trở về Dung, Wigen nói Pin Wang không hề đi chầu Diêm Vương, hắn chỉ hy sinh cơ thể mình để nhập vào người Ju Seok, từ đó có thể kiểm soát sức mạnh của anh mà thôi. Linh hồn của Ju Seok cũng đã con quỷ trong Pin Wang nuốt chửng. Người ở Dung gọi nó là một con quỷ hoàn chỉnh. Jeok Bong nói con quỷ đó có một mùi hôi thối vô cùng nồng nặc khiến anh không thể nào ngửi nổi. Không những vậy, con quỷ này không những có khả năng hấp thụ năng lượng của lãnh địa mà còn có thể ẩn thân ở trong đó. Chính vì vậy quỷ hoàn chỉnh có thể tìm được thợ săn quỷ thông qua lãnh địa. Kể từ nay trở đi, người lẩn trốn sẽ không còn là quỷ mà chính là thợ săn quỷ. Wigen cho rằng kể từ giờ phút này mọi người phải chuyển từ phương án bắt quỷ sang tiêu diệt quỷ. Điều đó đồng nghĩa với việc tất cả linh hồn bị Pin Wang chiếm giữ cũng sẽ biến mất cùng hắn. Không chỉ có Ju Seok mà còn có cả những thợ săn quỷ người Trung Quốc đã bị hắn đoạt hồn. Nghe vậy So Moon liền phản đối kịch liệt. Việc của họ không chỉ có săn quỷ mà còn là giải cứu và đưa những linh hồn đáng thương quay về Dung. Nhưng Mo Tắc không đồng tình với quan điểm của So Moon. Nếu họ còn lưỡng lự thêm 1 giây 1 phút nào thì sẽ có thêm vô số người vô tội bị Pin Wang sát hại. Hana và mọi người đều đồng tình với quan điểm của Mo Tắc. Mo Tắc dặn dò đại gia Giang Moon chuẩn bị thần nhiều vũ khí hạng nặng để tiêu diệt Pin Wang. Đến lúc này rồi mà So Moon vẫn ngoan cố muốn cứu Ju Seok và những linh hồn vô tội. Mo Tắc thật sự phát điên trước sự ngoan cố của So Moon. Chúng ta đã bị ép vào đường cùng rồi. Bây giờ việc của chúng ta là chuẩn bị cho những tình huống xấu nhất có thể xảy ra. Lúc này Pin Wang đã chiếm hữu thể xác của Ju Seok nên chúng ta tạm gọi Ju Seok là Pin Wang nhé. Sau khi rời khỏi đài truyền hình, Pin Wang lững thững quay về căn hộ rộng rãi của mình. Hắn thỏa mãn tận hưởng nguồn sức mạnh dồi dào hắn vừa chiếm hữu được của Ju Seok. Giờ đây Pin Wang không chỉ có khả năng hấp thu năng lượng của lãnh địa mà còn có thể tự chữa lành vết thương. Lúc này So Moon đã biết tin trước khi bị Pin Wang khiêu khích, Ju Seok đã tới bệnh viện nhờ mọi người trục xuất con quỷ ra khỏi cơ thể. So Moon cho rằng Ju Seok vẫn chưa hoàn toàn bị hắc hóa, con quỷ Pin Wang vẫn chưa chiếm giữ cơ thể anh ta hoàn toàn. Muốn xác minh chuyện này chỉ có một cách, đó chính là nhập tâm vào suy nghĩ của Ju Seok thông qua lãnh địa. Để làm được điều này, So Moon đành phải nhờ tới sự giúp đỡ của Hana. Hai người tới một nơi hoang vu hẻo lánh bắt đầu triệu hồi lãnh địa. Nhờ có lãnh địa, So Moon và con quỷ hoàn chỉnh đã có thể kết nối được với nhau. Nhưng lúc này Ju Seok của So Moon đã không còn nữa mà chỉ còn một Pin Wang sức sược ngạo nghễ. Vừa mới chào hỏi được mấy câu hắn đã dùng siêu năng lực hút So Moon lại. So Moon tương kế tự kế lao thẳng vào sâu trong tâm trí của Pin Wang. So Moon liên tục gọi Ju Seok nhưng chỉ có tiếng Anh vang rừng núi, không một ai trả lời. Lúc này Pin Wang đột nhiên xuất hiện kéo So Moon dìm xuống vũng bùn. Tại sao ngươi dám vào đây? So Moon ở thế giới thực bắt đầu co giật, hơi thở yếu ớt. Nếu anh bị Pin Wang dìm xuống dưới đáy thì sẽ không thể nào quay trở về được nữa. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông chân, một luồng ánh sáng chiếu thẳng vào mắt Pin Wang. So Moon à, cháu phải rời khỏi đây. Nhân cơ hội hiếm có khó tìm, So Moon thành công thoát ra ngoài. Sau khi tỉnh lại, So Moon và Hana 3 chân 4 cẳng trở về Dung bàn chuyện với Wigen. So Moon cho rằng vẫn còn cơ hội cứu vớt Ju Seok bởi chính Ju Seok là người đã giúp anh thoát khỏi con quỷ. Nhưng cả Hana và Wigen đều nghi ngờ lời nói đã không còn trọng lượng của So Moon. Wigen khẳng định cho dù phần nhân tính của Ju Seok vẫn còn tồn tại thì quyết định của Dung cũng không thay đổi. Chuyện đã đến nước này, họ thà giết nhầm còn hơn bỏ sót. Tại sở cảnh sát, mọi người liên tục nhận được điện thoại báo tin Pin Wang lảng vảng gần nhà mình của người dân. Mo Tắc cùng đồng đội bắt đầu lên đường xác minh từng địa điểm một. Hai người đi từ khi trời còn sáng cho tới khi tối mịt nhưng vẫn không thấy trình báo nào chính xác. Trên xe, Han Un gửi thiệp mời cưới cho Mo Tắc. Sắp tới anh và người yêu sẽ chính thức về chung một nhà. Nghe vậy Mo Tắc rất mừng thay hai người họ. Nơi tiếp theo hai người tới kiểm tra chính là trụ sở cũ của tập đoàn lừa đảo Pai Crew. Cửa vừa hé mở, Mo Tắc đã phát hiện điều bất thường. Lo lắng Han Un gặp nguy hiểm, Mo Tắc liền kêu cậu ta ra ngoài gọi viện trợ, còn bản thân từ từ bước vào bên trong. Tại đây, những vết tích từ cuộc chiến giữa Ju Seok và Pin Wang vẫn còn nguyên. Đột nhiên Han Un từ đâu xuất hiện phía sau Mo Tắc, liên tục chỉ về phía trước nói nơi đó có một thi thể. Mo Tắc bước đến xác minh nhưng hoàn toàn trống trơn, không có gì cả. Han Un bất ngờ rút súng ra dí vào đầu mình. Nếu Mo Tắc chậm thêm một chút thì Han Un đã về chầu ông bà rồi. Hóa ra Han Un đã bị Pin Wang điều khiển tâm trí. Mo Tắc vừa rút súng ra chưa kịp bắn đã bị Pin Wang hất xa vạn dặm. Han Un cũng không khả quan hơn là mấy khi bị Pin Wang đánh bay. Chính con quỷ Pin Wang đã cố tình để lộ thông tin để dụ dỗ Mo Tắc tự chui đầu vào hang cọp.
Mo Tắc chớp thời cơ liên tiếp nã súng vào người Pin Wang nhưng chẳng nhằm nhò gì cả. Những viên kẹo đồng liên tiếp bị cơ thể hắn đẩy ra ngoài. Pin Wang coi Mo Tắc cứ như bao cát đấm anh không trượt phát nào. Chưa kịp đứng vững, Pin Wang đã cầm dao liên tiếp chém lên người Mo Tắc. Pin Wang dự định sẽ đọc suy nghĩ của Mo Tắc để tìm ra nơi ẩn náu của nhóm săn quỷ, nhưng Mo Tắc quyết không để hắn tọa nguyện. Mo Tắc cầm súng lên dự định tự tìm đường về nơi chín suối. Đúng lúc này Han Un bất ngờ bắn vào điểm yếu của con quỷ khiến nó ngã nhào. Con quỷ tức giận ném cho Han Un một dao gục ngay tại chỗ. Chưa hết cơn tức, Pin Wang kéo Han Un lại rồi bẻ gãy cổ cậu. Mo Tắc muốn cứu đồng đội nhưng cũng lực bất tòng tâm bị Pin Wang tung một cước bay xa vài 3 mét. Jijan ở Dung liên tục nhắc nhở Mo Tắc phải biết lấy đại cuộc làm trọng. Điều anh cần làm lúc này là nhanh chóng rời khỏi hang ổ của Pin Wang. Mo Tắc vạn bất đắc dĩ đành phải nghe theo Jijan. Vừa về tới nhà, anh đã vào kho chuẩn bị vũ khí sẵn sàng chiến đấu. Thấy vậy cả nhóm săn quỷ liền tới hỏi thăm tình hình. Mo Tắc kể lại cho mọi người nghe chuyện bản thân đã gặp Pin Wang ra sau Han Un đã bị con quỷ sát hại như thế nào và quyết tâm tiêu diệt con quỷ đang rực cháy trong anh hiện tại. So Moon chạy tới ngăn cản Mo Tắc bởi anh cho rằng vẫn còn cơ hội để cứu Ju Seok và những linh hồn vô tội khác. Còn chưa kịp dứt lời, So Moon đã bị Mo Tắc đấm cho một cú trời giáng. Làm ơn tỉnh táo lên đi So Moon. Cậu có biết con quỷ đó vừa mới làm gì không? Chính Ju Seok thiện lương của cậu đã tự tay tiễn Han Un đáng thương đi chầu Diêm Vương đó. Nói đoạn Mo Tắc liền quay người rời đi bắt đầu sự nghiệp báo thù. Mo Tắc vừa lên xe thì Hana cũng đuổi theo phía sau. Chắc chắn không có một ai bị bỏ lại phía sau. Nhưng khi hai người quay lại thì Pin Wang đã không còn ở đó nữa. Không những vậy, thi thể của Han Un cũng đã không cánh mà bay. Bên này So Moon đã tới thăm mẹ Ju Seok. Bà nói chủ tịch Giang Moon đã ra lệnh cấm không cho mọi người đọc báo và yêu cầu mang hết DVD. Việc này khiến mẹ Ju Seok nghi ngờ con trai của mình lại gây ra chuyện tày đình gì đó. Bà ước bản thân có thể gánh toàn bộ tội lỗi thay Ju Seok để con trai và Minji có thể gặp lại nhau trên thiên đường. Sau khi đưa bà về phòng, So Moon cũng nhớ lại những kỷ niệm đẹp giữa mình và Ju Seok. Sâu trong nội tâm So Moon, hai luồng suy nghĩ đang không ngừng giằng co đấu đá. Bên này Hana và Mo Tắc vẫn đang kiên nhẫn chờ đợi Pin Wang quay lại. Thế nhưng Hana cũng không có ý định tiêu diệt ác quỷ. Đối với Hana mà nói, ác quỷ ngày càng đông như quân nguyên cho nên bọn họ không đủ khả năng tiêu diệt hết bọn chúng. Chính vì vậy nhiệm vụ tiên quyết của nhóm săn quỷ là bắt quỷ và giải thoát những linh hồn vô tội. Lúc này Mo Tắc đột nhiên nhận được một cuộc điện thoại. Sau khi cúp máy, hai người lập tức chạy tới bệnh viện. Không ngờ Han Un bé nhỏ vẫn còn sống và đã được chữa trị kịp thời. Nhận thấy điều bất thường, Hana liền thử đọc suy nghĩ của Han Un. Hóa ra sau khi Mo Tắc bỏ bạn chạy lấy người, phần nhân tính còn sót lại của Ju Seok đã trỗi dậy. Mặc dù Ju Seok không biết bản thân vừa làm cái gì nhưng thấy Han Un bị thương nặng, anh lập tức dùng siêu năng lực chữa lành giúp Han Un. Nhưng còn chưa kịp chữa xong, Pin Wang lại xuất hiện đấu tranh giành lại quyền kiểm soát. Thấy vậy Ju Seok liền tự đánh chính bản thân mình, tạo điều kiện cho Han Un chạy trốn. Quả nhiên Ju Seok vẫn còn tình người khi không màng nguy hiểm giải cứu Han Un. Jeok Bong cũng đang vượt nắng tháng mưa say sưa luyện tập để đối đầu với con quỷ khát máu Pin Wang. Mày là quỷ hoàn chỉnh hả? Cho dù có là quỷ hoàn chỉnh cũng phải tới số với tao, con đĩ quỷ ạ. Nhưng vừa tháo kẹp mũi, Jeok Bong đã đánh hơi thấy mùi của ác quỷ. Chưa kịp báo tin cho mọi người, Jeok Bong đã nôn ra mật xanh mật vàng vì cái mùi khó chịu của con quỷ hoàn chỉnh đem lại. Không lệch đi đâu được, đây chính là mùi của Ju Seok. Hóa ra sau khi Han Un chạy thoát, Pin Wang đã tự bóp cổ Ju Seok. Lúc này hắn vô tình đọc được ký ức của Ju Seok và biết được vị trí nhóm săn quỷ đang ẩn náu. Khi Pin Wang tới nơi thì ba người đã trốn lùi dưới gầm sàn đấu võ. Pin Wang thản nhiên đi từng phòng tìm kiếm mấy người. Trước tình thế ngàn cân treo sợi bún, Giang Moon đề nghị bản thân sẽ hy sinh cái mạng già này để đánh lạc hướng Pin Wang. Trong lúc đó, Jeok Bong và Ma Ốc phải tìm tới căn phòng bí mật, nơi đó có một cái nút màu đỏ. Đó chính là cơ chế tự hủy của tòa nhà. Sau khi bấm nút, hai người cần 3.4 cẳng rời khỏi đây, còn Giang Moon sẽ ở lại giữ chân ác quỷ. Lúc này Pin Wang đã đi tới gần phía họ. Jeok Bong không thể nào chịu đựng được cái mùi thối nồng nặc này, đã vô tình phát ra tiếng động. Hết cách, Ma Ốc liền lao ra ngoài nhưng chưa kịp làm gì đã bị Pin Wang vui tính cho học bay mà không cần máy bay. Giang Moon vốn định lao ra diễn màn anh hùng cứu mỹ nhân cũng bị Pin Wang cho ăn hành ngập mồm. Không còn cách nào khác, Jeok Bong đành chạy tới chỗ kích hoạt cơ chế tự tủy của tòa nhà. Nhưng anh còn chưa kịp nhấn nút đã bị Pin Wang kiểm soát suy nghĩ rồi kéo mạnh lại. Đúng lúc Jeok Bong sắp bị Pin Wang tiễn về nơi chín suối, So Moon đã kịp thời xuất hiện. Thấy mục tiêu chính của mình đã xuất hiện, Pin Wang không thèm đếm xỉa tới Jeok Bong. So Moon triệu hồi lãnh địa lao tới cho Pin Wang ăn một cú đá trời giáng. Nhưng cũng nhờ có lãnh địa mà sức mạnh của con quỷ đã tăng lên đáng kể. Pin Wang ném So Moon lên sàn đấu võ rồi tặng cho anh một bát cháo toàn hành là hành. Ba người thấy So Moon bị đánh, nhìn thấy cả ông bà ông vải đang vẫy tay gọi xuống suối vàng thì liều mình xông lên bảo vệ anh. Nhưng cả ba căn bản đều không phải là đối thủ của Pin Wang. Pin Wang nhẹ nhàng dùng một tay bóp cổ cả ba người. Thấy vậy So Moon dồn hết sức lực căng cơ đít thích cơ mông đánh Pin Wang một cú thật đau. Wigen ở trên Dung cũng sốt ruột khuyên So Moon mau chóng đưa mọi người rời khỏi đây, nếu không tất cả sẽ trở thành món tráng miệng của con quỷ. Nghe vậy So Moon lập tức kích hoạt cơ chế tự tủy, sau đó đưa ba đồng đội rời khỏi đây. Đúng lúc này Pin Wang đột nhiên dùng siêu năng lực khống chế Ma Ốc. Cũng may So Moon nhanh trí kịp thời chạy tới giải cứu bà. Sau khi giúp Ma Ốc chui qua cửa sắt, So Moon đã chọn cách ở lại cùng Ju Seok. So Moon à, cháu đang làm gì vậy? Cháu có nhận thức được bản thân đang làm cái gì không? Cháu sẽ thay trời hành đạo kết thúc mọi chuyện tại đây. Vừa quay đầu lại, So Moon đã bị Ju Seok dùng siêu năng lực kéo lại gần.
Ju Seok quay sang nhìn thời gian nói bản thân vẫn đủ thời gian để kết liễu So Moon hút cạn siêu năng lực của cậu sau đó rời khỏi đây. Nói xong hắn liền tung một đòn chí mạng. Tiếp đó Pin Wang siết chặt cổ khiến So Moon không thể cử động. Ngày hôm nay sẽ là ngày tận của ngươi. Lúc này cánh cửa sắt đột nhiên được nâng lên. Thì ra Hana và Mo Tắc đã kịp thời quay về căn cứ. Hana dùng siêu năng lực khống chế Pin Wang, còn Mo Tắc tung một cú nộ long cước khiến hắn bay xa vài mét. Không ngờ lúc này đến Mo Tắc cũng cho rằng Ju Seok vẫn còn hy vọng. Mo Tắc quyết định sẽ bắt con quỷ rồi nhốt nó xuống 18 tầng địa ngục thay vì tiêu diệt nó. Cuộc chiến được mong chờ nhất cuối cùng cũng bắt đầu. Toàn đội cùng nhau hợp sức đánh Pin Wang không kịp trở tay. Mãi cho tới khi Pin Wang bị đánh hộc máu mồm, sức mạnh của hắn mới chính thức bộc phát. Chỉ thấy Pin Wang nhẹ nhàng đi một đường quyền, cả nhóm săn quỷ đã rủ nhau học bay làm cơ trưởng bóng điện trong nhà cũng nổ tanh bành. Mo Tắc, Hana và So Moon không chịu khuất phục tiếp tục xông lên chiến đấu nhưng cũng lần lượt bị Ju Seok đánh bay. Nếu đã không thể đánh được hắn thì mọi người đành hợp sức dùng siêu năng lực khống chế sức mạnh của hắn. Hana liền kêu So Moon xâm nhập vào tâm trí của Pin Wang tìm kiếm Ju Seok. Chỉ có như vậy bọn họ mới có thể kết thúc cuộc chiến. Nhưng So Moon lại hơi lưỡng lự, bởi vì muốn xâm nhập vào tâm trí của Ju Seok thì cần triệu hồi lãnh địa. Làm như vậy không khác gì tiếp thêm sức mạnh cho con quỷ. So Moon lo sợ mọi người không đủ sức chống đỡ, nhưng đây lại là cách duy nhất để nhóm săn quỷ giành được chiến thắng. Không còn cách nào khác, So Moon đành làm theo. Vừa triệu hồi lãnh địa, Ju Seok đã như hổ mọc thêm cánh, vết thương trên người cũng mau chóng lành lại. Các ngươi có chắc các ngươi sẽ giành chiến thắng không? Bỏ ngoài tai những lời nói dè bỉu, So Moon nhanh chóng truy cập vào nội tâm của con quỷ. So Moon liên tục gào thét gọi tên Ju Seok nhưng không một ai trả lời anh. Lúc này một bóng đen đột nhiên xuất hiện sau lưng So Moon, nhưng đó không phải là Ju Seok mà chính là con quỷ Pin Wang. So Moon tung liên hoàn cước rồi bồi thêm một đường quyền khiến Pin Wang bay xa mãi xa. Tiếp đó anh lao tới định tung một đòn chí mạng, thế nhưng bất ngờ chưa bà già. So Moon ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa ăn trọn một cú đấm trời giáng của Pin Wang. Sau đó Pin Wang lại chui từ dưới đáy vũng bùn lên túm chặt cổ So Moon. Ngươi thật sự tin Ju Seok vẫn còn sống sao? Thứ duy nhất ngươi tìm được ở đây chỉ có cái chết mà thôi. Nói đoạn Pin Wang siết chặt cổ So Moon. Ở bên ngoài cũng không khá khẩm hơn là bao khi cả nhóm bị con quỷ đánh lên bờ xuống ruộng. Jeobong thấy Krat bị đánh liền xông lên làm anh hùng cứu mỹ nhân nhưng cũng chịu chung số phận với Hana. Khi con quỷ bước về phía So Moon đang nằm bài bại, Mo Tắc liền cầm cục tạ ném về phía hắn ta. Hana chớp thời cơ bay đến cho con quỷ ăn một gối. Nhờ cú đá này mà So Moon ở trong tâm trí cũng thoát khỏi nguy hiểm cận kề. Ju Seok tức giận đánh Hana tơi bời hoa lá. Ma ốc cũng bị hắn đánh tới nỗi nhìn thấy cả ông bà ông vải thì thôi. Ju Seok lại lững thững đi về phía So Moon. Mo Tắc lại lao tới đấm hắn một cú trời giáng. Anh quyết không để Ju Seok động tới một sợi lông đầu của So Moon. Một lúc sau, Jeobong và Hana cũng tiến tới bảo vệ thân xác héo mòn của So Moon. Bên trong tâm trí, ác quỷ phân thân thành vô số bản thể liên tục cho So Moon ăn hành ngập mồm. Khi So Moon phản đòn thì không hiểu sao chúng lại biến mất vào hư vô. Trong lúc So Moon đang hoang mang không hiểu thì ác quỷ từ đâu xuất hiện kéo chân khiến anh ngã sõng xoài rồi dùng siêu năng lực nhấc bổng anh lên cao. Bên ngoài nhóm săn quỷ cũng có chung số phận với So Moon. Tất cả mọi người đều bị Ju Seok siết chặt cổ. Thể xác của So Moon cũng không phải là trường hợp ngoại lệ. Mặc dù rất muốn ngăn cản nhưng mọi người căn bản không phải là đối thủ của con quỷ gian ác này. Ju Seok từ từ nâng So Moon lên không trung. Hơi thở của So Moon dần trở nên yếu ớt. Lãnh địa theo đó cũng dần biến mất. Bên trong tâm trí So Moon cũng mất đi khả năng kháng cự. Chú Ju Seok ơi, cầu xin chú hãy mau xuất hiện giúp cháu. Thấy vậy con quỷ bắt đầu tận hưởng niềm vui của sự chiến thắng. Khi giọt nước mắt của So Moon rơi xuống cũng là lúc lãnh địa một lần nữa được triệu hồi. Luồng sáng của lãnh địa khiến Pin Wang đau đớn ôm mặt khóc cha khóc mẹ. Bên ngoài, phần người trong Ju Seok cuối cùng cũng đã thức tỉnh. Nhìn tất cả mọi người đều bị thương nặng bởi đôi bàn tay độc ác của mình, Ju Seok cảm thấy ăn năn hối lỗi vô cùng. Lúc này Pin Wang cũng đang cố gắng giành lại quyền kiểm soát cơ thể. Ju Seok chỉ còn một cách duy nhất để chấm dứt mọi chuyện. Chỉ thấy anh lao như con thiêu thân tới bên lan can sắc nhọn tự kết liễu hành trình tội lỗi của mình. Pin Wang cũng vì chuyện này mà bị thương nặng. So Moon nhân cơ hội hiếm có khó tìm tranh thủ triệu hồi con quỷ hoàn chỉnh này. Đến cả đồng hồ đếm ngược của hệ thống tự hủy cũng vì sức mạnh đáng kinh ngạc của Ju Seok mà ngừng chạy. Thấy ác quỷ cuối cùng cũng đã bị triệu hồi, Ma ốc liền chạy tới dùng siêu năng lực trị thương cho Ju Seok. Mặc dù mọi chuyện đã kết thúc nhưng So Moon vẫn chưa thể trở về. Hóa ra chấp niệm của Ju Seok còn quá lớn cho nên anh không thể tỉnh lại. So Moon được dẫn tới tòa nhà bỏ hoang tập đoàn Pai Crew đã xây dựng. Anh lò dò bước vào căn hộ nơi đáng lẽ phải là tổ ấm của gia đình Ju Seok. Trong tâm trí của Ju Seok mọi thứ đều đã được hoàn thiện chỉnh chu. Không những vậy, bên trong căn hộ còn có ảnh chụp Ju Seok hạnh phúc bên vợ con. Ở bên cạnh còn có rất nhiều bằng khen anh lính cứu hỏa tốt bụng Ju Seok. Hóa ra Ju Seok vẫn luôn ở đây. Anh muốn kết thúc cuộc đời mình ở trong giấc mơ không có thực này. Đúng lúc này căn hộ đột nhiên rung lắc mạnh. Ju Seok đang hấp hối nơi này sẽ sớm sụp đổ. Chính vì vậy So Moon phải rời khỏi đây nhanh nhất có thể. Nhưng So Moon không chịu đi nếu Ju Seok không đi theo mình. Anh hết lời khuyên Ju Seok phải tiếp tục sống. So Moon hứa sẽ đưa Ju Seok tới gặp Minji khi hai người an toàn trở về thế giới thực. Cuối cùng Ju Seok cũng chịu nắm lấy sợi dây thừng hy vọng So Moon ném cho anh. Sau khi được đưa lên dung, Pin Wang đã bị Wigen đẩy xuống 18 tầng địa ngục. Tại đây hắn bị hàng nghìn con quỷ khác giằng xé. Lúc này những linh hồn bị Pin Wang giam cầm cũng đã được giải thoát, trong đó có cả những thợ săn quỷ người Trung Quốc bị Pin Wang hút hồn.
Ma ốc đã đặc biệt chuẩn bị những bát mì siêu ngon châu Á để tiếp đón mọi người. Trước đây cả nhóm thợ săn quỷ người Trung Quốc đã có dự định tới Hàn Quốc ăn thử mì do đích thân Ma ốc nấu. Không ngờ đây là lần đầu cũng là lần cuối bọn họ được thưởng thức mỹ vị nhân gian này. Bên này Mo Tắc đích thân đưa Ju Seok tới đồn cảnh sát thú tội để hưởng khoan hồng. So Moon cũng đưa mẹ Ju Seok tới gặp mặt con trai. Nhìn thấy mẹ già dấu yêu Ju Seok không thể giấu đi những giọt nước mắt ân hận. Mo Tắc cho Ju Seok thời gian hàn huyên với mẹ nhưng anh đã từ chối. Ju Seok thật lòng không muốn mẹ nhìn thấy bộ dạng tội lỗi của mình. Sau khi quay về Dung, Wigen không ngừng khen ngợi So Moon và đồng đội thành công bắt được con quỷ hoàn chỉnh. Mọi người đều vô cùng kinh ngạc trước khả năng phi phàm của So Moon. Wigen muốn So Moon dạy lại kỹ năng cho thợ săn quỷ ở những nước khác, nhưng So Moon cũng có một thỉnh cầu. Anh muốn giúp Ju Seok được gặp lại Minji dù chỉ một lần. Wigen cho rằng điều đó là không thể bởi bàn tay của Ju Seok đã từng nhuốm máu. So Moon ra sức nài nỉ. Anh không ngừng kể lại chuyện Ju Seok đã giúp mình đánh bại Pin Wang ra sao, sâu trong lòng Ju Seok vẫn luôn hướng thiện như thế nào. Thấy vậy Wigen cũng mủi lòng mà đồng ý. Hôm sau So Moon tới trại giam thăm Ju Seok. Anh báo cho Ju Seok biết tin mẹ Ju Seok đã khỏi bệnh cũng đã được xuất viện. Có rất nhiều luật sư giỏi sau khi biết hoàn cảnh đáng thương của Ju Seok đã đồng ý biện hộ cho anh. Thế nhưng Ju Seok lại không muốn nhờ luật sư. Anh cho rằng bản thân phải trả giá cho những lỗi lầm mình đã gây nên. Sau nhiều biến cố lớn cuối cùng Ju Seok lương thiện cũng đã tìm lại được bản ngã của mình. Thấy Ju Seok như vậy So Moon cũng mừng thay anh. Tối đó khi Ju Seok đang say giấc nồng lãnh địa đã được triệu hồi. Trong cơn mê Ju Seok được đưa về cô nhi viện nơi anh và Minji cùng sinh sống. Nhìn thấy hình ảnh của bản thân và Minji hồi nhỏ, nụ cười hiếm hoi cuối cùng cũng nở rộ trên khuôn mặt của Ju Seok. Một giọng nói quen thuộc bỗng truyền tới từ phía sau lưng Ju Seok. Anh à, Minji à. Khoảnh khắc được gặp lại người vợ quá cố, vết thương lòng của Ju Seok cũng đã được chữa lành. Chắc anh đã sống khổ sở lắm. Không, anh không khổ một chút nào. Cánh cổng lãnh địa dần khép lại. Cuối cùng So Moon cũng có thể thực hiện lời hứa của mình. Tại căn cứ bí mật của nhóm săn quỷ, cả đội đang tích cực dọn dẹp tàn dư của cuộc chiến. Lúc này thư viện đột nhiên đưa tin cảnh sát đã tóm gọn Ju Seok. Để sự việc không bại lộ, Jeong Bong đã báo tin mình là người đã khuyên nhủ Ju Seok đầu thú. Đáng tiếc là khi TV đưa tin họ lại che mờ mặt Jeong Bong. Cơ hội duy nhất lên TV lấy le với hàng xóm láng giềng của Jeong Bong cũng đã vụt tắt. Jeong Bong cũng có chút chạnh lòng. Hôm sau So Moon dậy sớm chuẩn bị cho cả nhóm món bánh mì sở trường của mình. So Moon cảm thấy có lỗi về quyết định xuất ngoại của mình cho nên đã làm bánh để lấy lòng mọi người. Sau khi biết tin cả nhóm liền tới Dung tìm người đối chất. Cứ tưởng Jeong Bong và Mo Tắc đi theo mọi người vì muốn giữ chân So Moon nhưng không. Vì sao So Moon được xuất ngoại còn chúng tôi thì không? Hana và Ma ốc cho rằng So Moon vừa mới trải qua một cuộc chiến khốc liệt cần được nghỉ ngơi. Không ngờ chính So Moon là người muốn được xuất ngoại càng sớm càng tốt. So Moon cũng xuất hiện xác nhận sự thật. Anh muốn nhanh chóng giúp đỡ mọi người. So Moon không muốn nhiều người tốt như Ju Seok trở thành ác quỷ chỉ vì những sự việc không đáng có. Thấy vậy Jeong Bong và Mo Tắc cũng nhau nhẩu đòi đi theo nhưng lại bị mọi người từ chối. Giang Moon đích thân chuẩn bị hộ chiếu cho So Moon. Không những vậy, đại gia Giang Moon còn mua cho So Moon máy bay hạng thương gia cho oách xà lách. Nghe vậy hai con báo Jeong Bong và Mo Tắc không khỏi ghen tị. Thời gian trôi nhanh như đánh con đề mà bị tạch chớp mắt, đã 6 tháng trôi qua. Các thành viên trong nhóm đều đã trưởng thành hơn. Một hôm khi đang lang thang trên đường, Hana vô tình gặp lại Do-hee. Mặc dù Do-hee không nhận ra Hana nhưng vẫn mời cô tới tham gia lớp học piano của mình. Nhưng Hana lại còn ưỡn ẹo không từ chối cũng không đồng ý. Cô chỉ cười trừ rồi rời đi thật nhanh. Mo Tắc thì vẫn như xưa, vẫn phải làm việc tại đồn cảnh sát. Mo Tắc phải rình rập con cá mập trong nhà tắm công cộng 3 ngày 3 đêm để truy bắt tội phạm. Thấy đối tượng bước vào, Mo Tắc chỉ dùng một quả trứng đã khiến hắn gục ngay tại trận. Đồng nghiệp đứng bên chỉ biết há hốc mồm kinh ngạc trước khả năng đỉnh của chóp của Mo Tắc. Ma ốc cũng đã coi Im Jeon như con trai của mình. Hai người thường xuyên gặp mặt hàn huyên tâm sự. Im Jeon cũng đã quay lại con đường học hành, cũng đã đỗ tốt nghiệp. Trong lúc So Moon đi vắng, Jeong Bong đã thay anh chơi đùa với bà ngoại khiến bà cả ngày đều cảm thấy vui vẻ không còn ủ rũ. Trong chuyến xuất ngoại lần này, ngoài việc dạy các thành viên trong nhóm săn quỷ khác, So Moon vẫn còn việc quan trọng phải làm. Hôm đó trong một quán cà phê tại Đức, cô nàng chủ quán đã chủ động tới bắt chuyện với So Moon. Sau khi chào hỏi bà chủ quán xinh đẹp, So Moon kết nối với Wigen kêu bà nhắm mắt lại. Anh muốn tặng cho bà một bất ngờ lớn. Hóa ra cô chủ quán cà phê xinh đẹp lại chính là con gái của Wigen. Gặp lại cô con gái đã xa cách nhiều năm, Wigen không thể giấu nổi sự xúc động. Tối đó cả nhóm săn quỷ lên đường thực hiện nhiệm vụ. Nhiệm vụ của họ hôm nay chính là bắt một hang ổ quỷ con. Cả nhóm chuẩn bị động thủ thì đột nhiên lãnh địa được triệu hồi. Đám quỷ con cũng bị đánh lên bờ xuống ruộng, tên thì gãy xương ngực, tên thì bục xương sườn, tên thì rụng hết cả răng ăn cháo. Cuối cùng So Moon cũng đã quay trở về. Nhóm săn quỷ sẽ gặp những con quỷ tàn ác như thế nào trên con đường săn quỷ tìm lại cái thiện cho người dân? Chúng ta hãy cùng chờ đón ở phần tiếp theo nhé. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.